Phải biết rằng, bọn họ vốn không hòa thuận với Hạo Thiên. Dù sao thân là đồng tử kiêm đồ đệ bên cạnh đạo tổ, quan hệ vốn đã gần gũi hơn bọn họ. Nếu để hắn làm Thiên Đình chi chủ, tương lai mấy giáo phái của bọn họ cũng phải chịu sự quản lý của hắn, đến lúc đó uy nghiêm thánh nhân còn đâu. Hơn nữa, Thiên Đình có rất nhiều vị trí, đệ tử Tam giáo căn bản không đủ. Nếu Hạo Thiên làm Thiên Đình chi chủ, e rằng sẽ không còn việc gì cho bọn họ nữa. Chúng ngươi đều là thánh nhân, không được tùy tiện nhúng tay vào chuyện của Hồng Hoang. Đệ tử của các ngươi cũng phải nghe theo hiệu triệu của Thiên Đình. Hồng Quân nhìn 6 vị thánh nhân bên dưới. Hắn rất rõ ràng tâm tư của mấy người này, nên phải cảnh cáo trước, cũng coi như là dọn đường cho Hạo Thiên. 6 vị thánh nhân gật đầu, tuân theo thánh nhân pháp chỉ. Được rồi, chư vị thánh nhân. Hồng Quân nhìn sang Huyền Phương Thánh Tôn bên cạnh, Huyền Phương Thánh Tôn du lịch Hồng Hoang, có thu hoạch gì không? Hồng Quân mỉm cười nói. Từ Phương chắp tay nói, Hồng Hoang bao la, Cửu Châu rộng lớn, ta chỉ thấy trong Hồng Hoang, dưới thánh nhân. Hồng Quân vỗ tay, quả nhiên là Huyền Phương Thánh Tôn, kiến giải độc đáo, nói ra chân lý của thiên hạ. Hồng Hoang vốn là Hồng Hoang của thánh nhân, Hồng Hoang là Hồng Hoang của thiên đạo. Thánh nhân thay trời hành đạo, tự nhiên là tôn quý vô thượng, vạn vật đều là nô bộc, chẳng lẽ không đúng sao? Từ Phương lắc đầu, gặp bạn tri kỷ, ngàn chén rượu cũng không đủ, lời không hợp ý nửa câu nhiều. Hắn phát hiện góc độ suy nghĩ của hắn và những thánh nhân này hoàn toàn khác nhau. Đại khái là vậy, ta còn có việc, không làm phiền chư vị nghỉ ngơi nữa. Tạm biệt. Từ Phương xoay người rời đi. Bố cục đã gần hoàn thành, tiếp theo là du lịch Hồng Hoang, cười nhìn Hồng Trần. Đợi đến khi thời cơ chín muồi, hắn sẽ lại đến cùng chư vị thánh nhân thảo luận thế nào. Hồng Quân sững người. Hắn vốn định lôi kéo Từ Phương, nhưng không biết vì sao lại đắc tội với hắn, khiến hắn nhanh chóng rời đi như vậy. Hồng Quân bất đắc dĩ, vốn định cùng Huyền Phương Thánh Tôn ôn chuyện, nếu đã như vậy, Huyền Phương Thánh Tôn cứ tự nhiên. Các thánh nhân khác nhìn nhau, không biết vì sao hôm nay Hồng Quân lại thay đổi tính tình. Phải biết rằng, hắn luôn coi Huyền Phương Thánh Tôn là kẻ địch. Trong mắt chư thánh, không nghĩ cách âm chất hắn đã là Hồng Quân rộng lượng lắm rồi. Các ngươi lui xuống đi. Hồng Quân phẩy tay, bảo chư thánh rời đi. Sau khi đuổi hết mọi người, Thiên Đạo từ phía sau bước ra. Sắc mặt Hồng Quân cung kính, chủ nhân có nhìn ra điều gì không? Thiên Đạo vẻ mặt nghiêm trọng, tên Từ Phương này không đơn giản. Hắn liên tục tích lũy công đức trong Hồng Hoang, nhưng lại không phá hoại đại sự của Hồng Hoang. Gọi là thuận thế mà làm, toàn bộ hướng đi của Hồng Hoang đều phù hợp với bánh xe vận mệnh, nhưng lại hơi có chút dao động. Tuy ta không biết mục đích của hắn, nhưng có một điều ta có thể khẳng định, hắn vừa tồn tại ở tương lai, cũng tồn tại ở quá khứ. Chỉ là ta không chắc chắn, hắn hiện tại là thuộc về quá khứ hay tương lai. Thiên Đạo có chút bất lực. Đại sự Hồng Hoang, ngay cả hắn cũng không dám tùy tiện thay đổi. Bởi vì nếu hiện tại thay đổi những điều này, tương lai của hắn có còn tồn tại hay không cũng sẽ thành bọt nước. Sẽ có ảnh hưởng gì, ngay cả hắn cũng không dám chắc. Thiên Đạo xoay người rời đi, thôi, mặc kệ hắn đi. Hồng Quân gật đầu, hắn nhìn về phía Từ Phương biến mất, sát ý trong mắt nồng đậm. Ngay cả Thiên Đạo cũng kiêng kỵ hắn như vậy, có thể thấy tên này khó đối phó. Tương lai của tên này sẽ là một địch thủ đáng gờm của mình, nhưng cũng không sao, Lục Thánh đã quy vị. Không lâu nữa, chỉ cần hắn thành công dung hợp Thiên Đạo, vậy thì hắn sẽ thành tựu Hỗn Nguyên Thánh Nhân, thực lực sẽ vượt xa thánh nhân hợp đạo. Chỉ là bước này quá khó khăn, hắn đã đi rất lâu, vẫn chỉ mới sờ đến một chút manh mối. Tương lai nên làm như thế nào, hắn cũng đang từ từ thăm dò. Nhân vật ANT, đợi ta thành tựu Hỗn Nguyên, sẽ phong ấn tiểu tử ngươi lại. Hồng Quân thầm hận trong lòng. Hắn đã sớm bất mãn với Từ Phương, chỉ là hắn không cho rằng mình là đối thủ của hắn, bất đắc dĩ chỉ có thể giả vờ. 6 vị thánh nhân sau khi rời khỏi Tử Tiêu Cung liền tụ tập lại với nhau. Đạo Đức Thiên Tôn có chút kỳ quái nói, tên Huyền Phương Thánh Tôn này lại tiến cử Hạo Thiên làm Thiên Đình chi chủ, mà Hồng Quân lão sư lại đồng ý. Nguyên Thủy Thiên Tôn nghi hoặc hỏi, có gì kỳ quái? Tên Hạo Thiên đó là đồng tử dưới trướng Hồng Quân lão sư, tu vi không yếu, lại thân cận với Hồng Quân lão sư, để hắn làm thiên đế, có gì không ổn sao? Đạo Đức Thiên Tôn nhìn 6 vị thánh nhân, không ổn, rất không ổn. Các ngươi thử nghĩ xem, tên Huyền Phương Thánh Tôn đó tại sao không tiến cử người khác, tại sao không tự mình làm, tại sao lại tiến cử Hạo Thiên? Chúng thánh đều lắc đầu nghi hoặc, kính xin đại sư huynh chỉ giáo. Việc này bọn họ thật sự không hiểu. Nhưng xem ra, Đạo Đức Thiên Tôn dường như biết được mấu chốt trong đó. Ta từng thử thăm dò, trên người tên Hạo Thiên này có một luồng kim thuần sát khí. Luồng sát ý này, ta chỉ cảm nhận được trên người Ma Tổ La Hầu. Mà người có thể tiếp xúc với loại khí tức này, hơn nữa còn hoàn mỹ diễn nó, cũng chỉ có tên tự xưng Thánh Tôn, bất kính với thánh nhân, Huyền Phương kia. Nói cách khác, rất có thể tên Hạo Thiên đó chính là quân cờ trong tay Huyền Phương. Điểm này, chắc hẳn lão sư cũng nhìn ra, nhưng tại sao lão sư lại không phản đối? Chuẩn Đề đột nhiên nói, theo ta được biết, trên thánh nhân còn có cảnh giới cao hơn. Lão sư Hồng Quân vẫn luôn tìm kiếm biện pháp đột phá. Chư thánh bừng tỉnh đại ngộ. Ý của Chuẩn Đề thánh nhân là, lão sư đã đến bên bờ vực đột phá, cho nên vẫn luôn dung túng tên Huyền Phương Thánh Tôn kia.
Thông Thiên nghi hoặc hỏi, nhưng việc này có liên quan gì đến chúng ta? Đạo Đức Thiên Tôn nhìn hắn, vẻ mặt bất đắc dĩ, cơ hội tốt như vậy, chẳng lẽ ngươi còn không hiểu sao? Thánh vị của chúng ta là từ đâu mà có? Chư vị trong lòng không có chút nào cân nhắc sao? Nữ oa thở dài, chúng ta có thể thành thánh, đều nhờ lão sư đề bạt. Nếu không có hồng mông tử khí của lão sư, lấy công đức thành thánh là không thể nào. Chỉ là khi ta tạo người, từng chịu ân huệ của Huyền Phương Thánh Tôn. Đại sư huynh, các ngươi muốn đối phó với hắn, ta sẽ không tham gia. Chư vị sư huynh, cáo từ. Nữ oa bay lên, hướng về nữ oa cung. Đã quyết định không tham gia vào cuộc tranh đấu này, nàng liền quyết định đến nữ oa cung bế quan tu luyện, không dễ dàng xuất hiện nữa. Đạo Đức Thiên Tôn bất đắc dĩ nhìn nữ oa rời đi, lòng người không đồng lòng, biết làm sao bây giờ. Nguyên Thủy Thiên Tôn cười lớn, chúng ta là thánh nhân, bất tử bất diệt, sợ gì một đại la kim tiên nho nhỏ. Đại bất liễu chính là vứt bỏ cái thân xác này thôi. Chuẩn Đề tiếp dẫn cười lớn, hai người xoa tay, ba vị sư huynh, chuyện tốt như vậy đừng quên chúng ta nha. Nói xong, bọn họ có chút kỳ quái nhìn Thông Thiên giáo chủ, chỉ còn hắn chưa bày tỏ thái độ. Thông Thiên giáo chủ suy nghĩ hồi lâu, thôi bỏ đi. Ta và tên Huyền Phương Thánh Tôn kia không có xung đột gì. Nếu vì nịnh bợ lão sư mà cố ý đối địch với hắn, thật sự không phải ý nguyện của ta. Ta vẫn nên về Bích Du cung tu luyện thôi. Đạo Đức Thiên Tôn và Nguyên Thủy Thiên Tôn sững người. Tuy rằng cách làm của bọn họ quả thật có chút nịnh hót Hồng Quân lão tổ, nhưng dù sao đó cũng là lão sư của bọn họ, hai người cũng không cảm thấy có gì không ổn. Hơn nữa, người ta đối với bản cổ nhất mạch quả thật không tệ, ít nhất ba người bọn họ chính là người được lợi lớn nhất. Thôi, mặc kệ hắn, tương lai nếu hắn hối hận, cũng không có gì để hối hận bù đắp. Sau khi rời khỏi Tử Tiêu cung, Từ Phương bắt đầu du lịch Hồng Hoang, cảm ngộ thiên địa. Lần này, mục đích của hắn chỉ có một, đó là giúp bản thân đột phá. Hắn lang thang rất lâu, đột nhiên đến Bắc Câu Lô Châu. Hắn nhìn thấy những chiến sĩ yêu tộc đang khai hoang. Bắc Câu Lô Châu vốn là vùng đất hoang vu, nơi đây sinh sống đủ loại yêu thú, linh thú, mãnh thú. Nếu chỉ là những thứ này, cũng không thể ngăn cản sự sinh tồn của yêu tộc. Nhưng nơi đây lại có hung thú từ thời kỳ lượng kiếp đầu tiên của Hồng Hoang. Hung thú còn sống sót sau lượng kiếp, chỉ là những hung thú này đã không còn hung bạo như trước, chúng trở nên ôn hòa hơn rất nhiều. Có lẽ là nguy cơ diệt tộc khiến chúng cảm thấy sợ hãi, có lẽ là thiên đạo nhân tử, để lại cho chúng một tia sinh cơ. Tóm lại, sinh linh ở đây vẫn luôn tồn tại. Từ Phương biến thành một con trâu tinh, ta là Ngưu Ma Vương. Nơi này là bộ lạc yêu tộc sao? Hắn Swagger bước vào nơi tụ tập của yêu tộc. Bạch Trạch cùng các yêu soái khác bước ra. Phía sau hắn đi theo một tiểu yêu, chính là Thạch Thái Tử. Tiểu Kim Ô, ngươi là ai? Tại sao dám xông vào lãnh thổ yêu tộc? Từ Phương vẻ mặt kiêu ngạo, trông vô cùng ngông cuồng, nghe nói ở đây có một tiểu Kim Ô, là con trai của yêu hoàng. Ta rảnh rỗi, đặc biệt đến đây làm lão sư của hắn. Bạch Trạch nhíu mày nhìn hắn, ngươi chỉ là một đại la kim tiên nho nhỏ, cũng có thể làm lão sư của yêu hoàng. Ta không phải sống chán, tự tìm đường chết sao? Từ Phương nhìn Bạch Trạch trước mặt, cười lớn, ngươi chính là Bạch Trạch được xưng là người thông minh nhất yêu tộc sao? Hóa ra cũng là kẻ có mắt như mù, uổng phí cho tiên thiên thánh thể của ngươi. Vừa dứt lời, rất nhiều yêu tộc phẫn nộ. Ngươi là ai, dám nhục mạ yêu soái của chúng ta? Tìm chết! Yêu quái từ đâu đến, thật sự cho rằng yêu tộc chúng ta dễ bắt nạt sao? Mời yêu soái hạ lệnh, chúng ta nhất định sẽ nghiền nát tên này thành tro bụi. Cuồng vọng! Yêu tộc tuy đã suy tàn, nhưng cũng không phải ai cũng có thể tùy tiện bắt nạt. Đánh với hắn! Tên này quá kiêu ngạo, dám bắt nạt yêu tộc, thật sự cho rằng yêu tộc không có tính khí sao? Đáng tiếc, những yêu tộc này chỉ biết ồn ào, lại không có ai dám ra tay. Đúng lúc này, Lục Áp đột nhiên lấy ra một cái hồ lô, dùng giọng nói non nớt của mình hô lên, mời bảo bối chuyển thân. Tức thì, một luồng nhân quả chi lực từ Trảm Tiên Phi Đao truyền ra. Đáng tiếc, luồng lực lượng đó còn chưa chạm đến Từ Phương đã bị hắn lặng lẽ đánh tan. Từ Phương trông có vẻ bình thường, sơ sơ mặt, hóa ra là Trảm Tiên hồ lô của yêu hoàng Đế Tuấn. Không đúng, bây giờ nên gọi là Trảm Tiên Phi Đao rồi. Bảo bối là bảo bối tốt, chỉ là người sử dụng quá yếu, nếu không, ngay cả ta cũng phải bị chém dụng. Tất cả yêu tộc đều kinh ngạc. Bọn họ có thể đứng vững ở Bắc Câu Lô Châu này, ngoài dựa vào trí tuệ của Bạch Trạch, quan trọng nhất chính là Trảm Tiên Phi Đao trong tay yêu hoàng thái tử Lục Áp. Tất cả yêu tộc đều biết, chỉ cần Lục Áp lấy ra Trảm Tiên Phi Đao, nhẹ nhàng lắc, hô lên một tiếng mời bảo bối chuyển thân, đối thủ nhất định sẽ bị chém dụng thần hồn, nhất kích tất sát. Từ trước đến nay chưa từng thất bại, nhưng không ngờ lần này lại thất bại, không chỉ đối thủ hoàn toàn không việc gì, mà còn có vẻ rất quen thuộc với Trảm Tiên Phi Đao. Ngài rốt cuộc là cao nhân phương nào? Đã nhận ra yêu hoàng của chúng ta, chắc hẳn có chút duyên phận với yêu tộc. Đã ngài muốn giúp đỡ yêu tộc, tại sao không dám lộ diện? Bạch Trạch thở dài hỏi. Từ Phương cười lớn, không thể nói. Nếu hắn có thể dùng chân diện mục, hắn đã sớm lộ diện rồi. Có vài việc, vẫn nên âm thầm làm thì hơn. Bây giờ ta có thể làm lão sư của tiểu Kim Ô này chưa?
Từ Phương có chút không kiên nhẫn hỏi. Chúng yêu nhìn nhau, không ai dám dễ dàng trả lời câu hỏi của hắn. Mọi người đều nhìn về phía Bạch Trạch luôn làm chủ và Lục Áp có tâm trí hơi trưởng thành. Lúc này, tiểu gia hỏa khom người thật sâu, hành lễ, Lục Áp bái kiến lão sư. Quả nhiên là thời vụ giả vi tuấn kiệt. Lúc này còn làm những chuyện đó, suy nghĩ nhiều như vậy, thật sự là không biết điều. Rõ ràng Từ Phương là cao nhân không muốn lộ diện, thậm chí có thể là thánh nhân. Thánh nhân làm lão sư còn gì không được. Hảo đồ nhi, hảo đồ nhi. Từ Phương hài lòng gật đầu, có thể thu phục Lục Áp, cục diện của hắn mới coi như hoàn chỉnh. Có yêu tộc giúp đỡ, đến lúc đó hắn sẽ càng thêm phần thắng. Tuy không biết thiên đạo rốt cuộc đang nghĩ gì, nhưng chắc hẳn hắn cũng đã nhận ra hành động của Từ Phương. Chỉ là lòng người khó đoán, thiên đạo có thể nhận ra rất nhiều chuyện, thậm chí có thể biết tất cả quân cờ mà Từ Phương đặt xuống, nhưng hắn vĩnh viễn không đoán được lòng người. Mỗi người nghĩ gì, hắn căn bản không hiểu. Hoặc nói, ngay cả thiên đạo cũng không thể xử lý nhiều người, nhiều suy nghĩ như vậy. Từ Phương đưa Lục Áp đến một căn phòng riêng, bản tọa đã thu ngươi làm đồ đệ, sẽ toàn tâm toàn ý dạy dỗ ngươi. Bây giờ ngươi có yêu cầu gì cứ nói ra, nhưng sau này phải tuân theo quy củ của ta, không được tự ý làm chủ. Lục Áp gật đầu, không chút do dự nói, lão sư, hiện tại yêu tộc lưu lạc khắp nơi, ngay cả một nơi an cư lạc nghiệp cũng không có, thật sự rất đáng thương. Lão sư có biện pháp nào an trí yêu tộc không? Từ Phương gật đầu, việc này dễ thôi. Bắc Câu Lô Châu này là một nơi tốt, nhưng muốn khai phá vẫn cần thời gian. Mà yêu tộc muốn có một nơi an cư lạc nghiệp, nên tái lập yêu tộc, mở yêu giới, ngưng tụ thực lực, rồi quan sát thiên hạ hành sự. Lục Áp kinh ngạc nhìn Từ Phương, ý tưởng này quá táo bạo. Tái tạo thế giới, ngay cả bản cổ đại thần cũng không dám nói khai thiên tích địa dễ dàng như vậy. Khai thiên tích địa, chẳng phải là phải hy sinh một vị đại thần sao? Hơn nữa còn là đại thần như bản cổ, nhưng thực lực của chúng ta không đủ. Chẳng lẽ lão sư định? Lục Áp có chút kinh ngạc, không ngờ sư tôn lại có dũng khí lớn như vậy. Từ Phương liếc mắt một cái đã nhìn ra hắn hiểu lầm, không phải, không phải. Tái tạo yêu giới không cần phải tái tạo thế giới. Thế giới hồng hoang vô cùng vô tận, chúng ta hoàn toàn có thể dựa vào thế giới hồng hoang, lại khai phá một mảnh đất sinh tồn. Lục Áp hoang mang, nhưng phải làm thế nào? Với thực lực của bọn họ, làm sao có thể làm được? Việc này nói đơn giản cũng đơn giản. Trong hỗn độn có hỗn độn chi nguyên, hỗn độn châu có thể làm thế giới hạch tâm. Có thế giới hạch tâm này, chúng ta có thể dựa vào đó, kiến lập một nơi an toàn thích hợp cho yêu giới sinh tồn. Hơn nữa, ngươi không cảm thấy tài nguyên trong hồng hoang quá nhiều sao? Chúng ta chỉ cần lấy một chút cũng không sao. Từ Phương nháy mắt với Lục Áp. Lục Áp có chút hoang mang xen lẫn vui mừng. Tuy hắn không hoàn toàn hiểu ý của lão sư, nhưng xem ra việc này có lẽ không quá khó. Kính xin lão sư giải thích, ở đâu mới có thể lấy được hỗn độn châu? Từ Phương lắc đầu, việc này cũng đơn giản, trong tay ta có một viên hỗn độn châu, có thể làm thế giới hạch tâm. Lục Áp mừng rỡ, như vậy thì đa tạ lão sư. Đại ân của lão sư, yêu tộc vô cùng cảm kích. Từ Phương đột nhiên muốn nói đùa, sao ngươi biết ta không phải yêu tộc? Lục Áp bình tĩnh nói, dưới gầm trời này, thánh nhân coi chúng ta như ANT, ngay cả nữ oa nương nương cũng không thèm để ý đến yêu tộc, bỏ mặc chúng ta đến Bắc Câu Lô Châu này. Trong toàn bộ hồng hoang, ngươi có thể toàn tâm toàn ý giúp chúng ta, e rằng chỉ có Huyền Phương Thánh Tôn trong truyền thuyết. Tuy ta không chắc chắn sư tôn có phải hay không, nhưng sư tôn nhất định không phải yêu tộc. Trong toàn bộ yêu tộc, ta rất quen thuộc với Côn Bằng, đó là một tên tiểu nhân gian xảo. Năm đó, hắn đã trộm Hà Đồ Lạc Thư của phụ thân ta, khiến Chu Thiên Tinh đấu đại trận của yêu tộc thất bại, thập đại yêu soái gần như toàn bộ tử trận, yêu tộc chỉ còn lại một số tán tu. Tam đại vương tộc năm xưa, Long tộc, Phượng tộc, Kỳ Lân tộc cũng đều ẩn cư trong hồng hoang, không dễ dàng xuất hiện. Trong tình huống như vậy, ta không cho rằng yêu tộc còn có đại năng nào có thể tận tâm tận lực giúp chúng ta như vậy. Từ Phương nghe xong, im lặng không nói. Hắn đột nhiên cười, hảo đồ nhi, ngươi có thể lý trí như vậy, thật sự là phúc của yêu tộc. Hắn không nói ra thân phận của mình, đôi khi nói ra lại thành dư thừa. Đã Lục Áp có thể đoán được thân phận của hắn, vậy thì càng thuận tiện hơn. Tuy ta có hỗn độn châu, nhưng muốn khai phá yêu giới cũng không phải dễ dàng như vậy. Yêu giới phải tràn ngập yêu khí, như vậy mới thích hợp cho yêu tộc sinh tồn. Mà yêu khí sinh ra, mấu chốt nằm ở yêu linh thụ. Chỉ có cây ghép yêu linh thụ, thứ có thể chuyển hóa linh khí thành yêu khí, và đó mới coi như thành công. Hơn nữa, chỉ có hỗn châu vẫn chưa đủ, còn cần Cửu Thiên Tịch Nhưỡng. Cái này ta có, ngươi không cần chuẩn bị, còn cần long mạch. Nếu không có long mạch trấn áp địa mạch, quy tắc thế giới sẽ không hoàn chỉnh, yêu giới cũng sẽ không ổn định. Quan trọng nhất là cần phải có một kiện tiên thiên linh bảo trấn áp khí vận của yêu giới, như vậy mới có thể vạn vô nhất thất. Lục Áp nhíu mày hỏi, trấn áp khí vận yêu giới, không biết Trảm Tiên Phi Đao này của ta có được không? Chỉ là Trảm Tiên Phi Đao nho nhỏ, đừng coi nó là bảo bối. Dưới chuẩn thánh, nhất kích tất sát, trên chuẩn thánh, khó mà có tác dụng. Từ Phương lắc đầu. Thật sự là thủ đoạn của yêu hoàng đế Tuấn quá kém cỏi, hắn vốn không giỏi luyện khí,
lại luyện Trảm Tiên Hồ Lô thành Trảm Tiên Phi Đao tồi tàn như vậy. Tuy rằng dưới thánh nhân rất nổi bật, nhưng trung quy vẫn không đạt đến trình độ tiên thiên chí bảo, hơn nữa cũng không có công đức chi lực nuôi dưỡng, bảo vật này coi như bị hủy hoại. Lục Áp sắp khóc, vậy phải làm sao bây giờ? Chúng ta cũng không có bảo vật nào quá lợi hại. Từ Phương bất đắc dĩ, bảo vật của ta trước kia còn rất nhiều, đáng tiếc đều đã cho mượn cả rồi. Thế này đi, ta có thể chia một nửa bảo vật của ta làm trấn giới chi bảo của yêu giới. Chỉ là có một ngày ta trở về, bảo vật này ta sẽ lấy lại. Lục Áp tò mò hỏi, là bảo vật gì? Chỉ một nửa đã có thể trấn áp yêu giới. Chỉ thấy Từ Phương lấy ra một con dao phay gãy, chia nó làm hai phần, đưa cho Lục Áp, bảo vật của ta, độc nhất vô nhị trên thế gian, ngay cả thiên đạo cũng không dám dễ dàng động vào. Lục Áp có chút cạn lời, ngươi tùy tiện bẻ gãy nó, ngươi chắc chắn đây không phải là một con dao phay gãy sao? Được rồi, tuy rằng trông có vẻ hơi tồi tàn. Từ Phương bất đắc dĩ. Tuy rằng hình dáng có hơi kém một chút, nhưng tuyệt đối là bảo bối tốt. Con dao phay này sau khi dung hợp với Sĩ Thần Thương vẫn giữ nguyên hình dáng dao phay. Vốn tưởng rằng nó sẽ tỏa sáng lấp lánh, chấn nhiếp tất cả cường giả, đáng tiếc nó lại rất khiêm tốn, vẫn chỉ là hình dáng một con dao phay, làm thế nào cũng không thay đổi được. Sau khi hai người bàn bạc xong, liền gọi những yêu soái còn lại đến. Bản thái tử đã thương lượng với lão sư, quyết định yêu tộc sẽ dốc toàn lực khai phá yêu giới, vì yêu tộc ta định vạn thế chi căn cơ, vì con cháu đời sau khai phá một nơi sinh tồn. Bạch Trạch cùng những người khác kích động không thôi, không ngờ Lục Áp thái tử lại có chi khí như vậy. Chúng ta sẽ đi theo thái tử, vạn tử bất tử nan. Mệnh lệnh của thái tử chính là mục tiêu của chúng ta, dù tan xương nát thịt cũng phải hoàn thành. Sau đó, Từ Phương lấy ra những bảo vật này. Hắn có chút cạn lời nhìn Lục Áp, hóa ra những bảo vật này đều là do hắn tự mình bỏ ra. Biết vậy đã không chơi cùng yêu tộc rồi, hắn hoàn toàn có thể tự mình khai phá một thế giới. Khai phá yêu giới cần yêu lực làm dẫn, việc này không ai khác ngoài Bạch Trạch. Từ Phương biết Bạch Trạch rất đặc biệt, ngoài thông minh ra, bản thân hắn còn là tường thụy chi yêu, tự mang khí vận nồng đậm. Chỉ có yêu quái như hắn mới có thể chân chính che chở toàn bộ yêu tộc. Bạch Trạch gật đầu, trực tiếp nắm lấy Hỗn Độn Châu, ta đến. Sau đó, hắn lấy Hỗn Độn Châu làm hạch tâm, khai phá yêu giới. Kỳ thực, bọn họ không biết rằng, Hỗn Độn Châu này tên là Hỗn Độn Châu, kỳ thực là Hỗn Độn Trung, còn có tên là Đông Hoàng Trung. Năm đó, sau khi Đông Hoàng Thái Nhất tự bạo, bảo vật này đã bị hắn lấy đi. Giao việc này cho yêu tộc, cũng coi như là vật về đúng chỗ. Hơn nữa, dựa vào Hỗn Độn Trung khai phá yêu giới, che chở toàn bộ yêu tộc, so với Đông Hoàng Thái Nhất, nhất định cũng sẽ rất tán thành. Dưới yêu lực không ngừng của Bạch Trạch, cộng thêm sự gia trì của Cửu Thiên Tịch Nhưỡng, yêu giới được nhanh chóng khai phá. Yêu giới dần dần hình thành, Từ Phương còn liên tục gieo xuống các loại hạt giống yêu linh thụ. Một ngày nào đó, yêu linh thụ mọc đầy yêu giới, yêu tộc sẽ có một nơi sinh tồn thực sự. Nơi đây chim hót hoa thơm, giống như tiên cảnh nhân gian. Theo thời gian trôi qua, yêu giới dần dần thành hình, mà khí vận của Bạch Trạch cũng dần dần dung nhập vào đó. Thực lực của hắn cũng theo sự khai phá của yêu giới mà tăng trưởng. Hắn coi như là nhờ khai phá yêu giới mà khai phá yêu giới, khiến hắn lĩnh ngộ thiên đạo càng thêm viên mãn, đồng thời cũng quen thuộc hơn với quy tắc của toàn bộ Hồng Hoang. Cộng thêm bản thân tu vi không tệ, hắn lại nhờ vào lần hành động này mà trực tiếp đột phá đến chuẩn thánh đỉnh phong. Từ Phương vẻ mặt nghiêm trọng, một mũi dao bị hắn ném ra, chính là nửa con dao phay của hắn. Sát khí của Sĩ Thần Thương ngưng tụ, dần dần hình thành một tầng bảo hộ, dần dần xuất hiện trong yêu giới. Tuy chỉ có một nửa uy năng, nhưng sát khí khủng bố này, e rằng không ai trong Hồng Hoang có thể đỡ được. Bảo vật như vậy, thật đáng sợ. Cho dù là Bạch Trạch, Lục Áp hay là những yêu tộc khác, đều chấn động không thôi. Bọn họ chưa từng nghĩ tới, một bảo vật chỉ có một nửa uy năng lại có thể trấn áp khí vận của cả một thế giới. Tuy rằng thế giới này mới được khai phá, còn chưa hình thành quy tắc của riêng mình, rất nhiều nơi còn chưa hoàn thiện, thậm chí yêu khí còn rất ít, nhưng vẫn không thể ngăn cản ánh mắt kinh ngạc của mọi người. Rơi vào yêu giới, trong nhân tộc, chuẩn đề đến bộ lạc Hiên Viên, theo ta được biết, Huyền Phương Thánh Tôn từng sống ở đây một thời gian với danh nghĩa Từ Tử, không biết có manh mối gì không. Khi hắn bước vào bộ lạc Hiên Viên, lập tức nhìn thấy Diệu Thiện và lưu ly Tịnh Bình Ngọc Tịnh Bình trong tay nàng. Lúc này, Diệu Thiện đang dùng bình tưới hoa, nàng căn bản không ý thức được bảo vật này lợi hại đến mức nào. Nàng chỉ biết một điều, đó là nước trong lưu ly Tịnh Bình Ngọc Tịnh Bình dường như vô tận, có thể chảy ra mãi. Tiểu cô nương, ngươi tên gì? Cái bình này có thể cho lão đạo xem qua không? Diệu Thiện cảnh giác nhìn hắn, ngươi là ai? Cái bình này là của ta, không thể cho ngươi. Tuy nàng đã sống ở bộ lạc Hiên Viên nhiều năm, nhưng vẫn giữ được sự cảnh giác. Nhưng chưa từng bước ra khỏi bộ lạc, tâm trí vẫn chưa thực sự trưởng thành. Đại ca chỉ thấy cái bình của ngươi rất tốt, chắc là pháp bảo nhỉ? Diệu Thiện cười khẽ, kiêu ngạo nói, đương nhiên, đây là bảo vật sư huynh tặng ta, do chính tay huynh ấy luyện chế. Chuẩn đề đang đưa tay ra bỗng khựng lại. Sư huynh, có thể tặng bảo vật tiên thiên công đức linh bảo, người này còn có thể là ai? Nhất định là Huyền Phương Thánh Tôn. Chỉ là Diệu Thiện này có gì đặc biệt mà lại được ban tặng bảo vật như vậy?
Hắn chăm chú nhìn Diệu Thiện, suy tính làm sao đưa nàng về Phật môn. Đúng lúc này, Nguyên Thủy Thiên Tôn đột nhiên xuất hiện, ngươi là Diệu Thiện, ngươi có duyên với ta, có nguyện bái ta làm thầy. Diệu Thiện ngẩn người, ngươi là ai? Có tư cách gì làm sư phụ ta? Người này xuất hiện đột ngột, lại muốn thu nàng làm đồ đệ, thật khó hiểu. Nguyên Thủy Thiên Tôn cười lớn, hồng hoang thiên địa, ta là lớn nhất. Thuyết giảng kinh điển, ta là tôn quý nhất. Bản tôn là Nguyên Thủy Thiên Tôn, một trong 6 vị thánh nhân hồng hoang, chính tông bản cổ, người mạnh nhất tam thành. Ngươi có biết? Diệu Thiện sững sờ, tiểu nữ tử bái kiến thánh nhân. Tiểu nữ tử tài hèn sức mọn, sao có thể làm đồ đệ của thánh nhân? Xin thánh nhân đừng trách, tiểu nữ tử phúc mỏng, e là không có duyên làm đệ tử của ngài. Nguyên Thủy Thiên Tôn hừ lạnh, ngươi có biết thánh nhân nổi giận, nhân tộc cũng có thể bị diệt vong. Tên này thật không biết điều, mình thu nhận hắn làm đồ đệ đã là ban ân huệ lớn, vậy mà dám từ chối trước mặt mọi người. Thật không thể nhịn được, dù có quan hệ với Huyền Phương Thánh Tôn, cũng phải diệt trừ hắn để giải mối hận trong lòng. Diệu Thiện nước mắt lưng tròng, nàng lập tức nhận ra ý tứ uy hiếp của thánh nhân. Nàng cảm thấy uất ức, bản thân chỉ muốn yên lặng chờ sư huynh trở về, không ngờ thánh nhân này lại vô sỉ như vậy, ép nàng làm đồ đệ, lại còn không thể từ chối. Diệu Thiện nhìn về phía Bộ Lạc Hiên Viên, nhìn những người quen thuộc, đặc biệt là Linh Tập. Đệ tử Diệu Thiện, bái kiến sư tôn. Mặc dù họ không có phản ứng gì với nàng, như thể không nhìn thấy nàng. Tốt, tốt, tốt. Đồ nhi, sau này theo ta tu hành, nhất định sẽ giúp ngươi sớm đạt tới cảnh giới cao. Nguyên Thủy Thiên Tôn hài lòng gật đầu. Lúc này, Chuẩn Đề đã ngây người, trong lòng thầm hận Nguyên Thủy Thiên Tôn mặt dày, cưỡng ép thu Diệu Thiện làm đồ đệ. Hành động cướp đoạt này quá rõ ràng. Đúng lúc hai người tranh giành, Từ Phương cảm ứng được, thi triển đại pháp lực, một con mắt linh khí xuất hiện tại Bộ Lạc Hiên Viên. Hai người đang làm gì? Giọng nói của hắn truyền ra từ con mắt linh khí. Nguyên Thủy Thiên Tôn và Chuẩn Đề sững sờ, lắp bắp, Huyền Phương Thánh Tôn, sao ngươi lại ở đây? Cả hai cảm thấy bất ổn, lập tức quay đầu bỏ chạy về Tam Thập Tam Thiên. Từ Phương không trả lời, cũng không ngăn cản, mà bấm đốt ngón tay tính toán. Hắn nhíu mày nhìn kết quả, lửa giận bốc lên trong lòng. Thánh nhân vô sỉ, dám tính kế ta. Nếu không phải ta lưu lại thủ đoạn trên người Diệu Thiện, e rằng đã để các ngươi được như ý. Đáng chớt. Thân là thánh nhân, bất tử bất diệt, liền thật sự có thể không sợ hãi, muốn làm gì thì làm sao, thật không thể nhẫn nhịn. Hắn nhìn về phía yêu tộc phía sau, từ nay về sau, các ngươi hãy hảo hảo tu luyện trong yêu giới, không được tùy tiện ra ngoài, nếu không sẽ gặp đại kiếp nạn. Đồ nhi tốt, vi sư phải đi rồi. Ngày nào đó, khi vi sư trở về, yêu tộc sẽ nghe theo hiệu lệnh của ta, tái chiến hồng hoang. Thạch Thái tử Lục Áp cung kính quỳ xuống. Tuy vị sư phụ trên danh nghĩa này không làm tròn bổn phận của một người thầy, nhưng những gì hắn làm cho yêu tộc có thể nói là bảo vệ yêu tộc, cho yêu tộc thời gian nghỉ ngơi vô số năm. Tin rằng với yêu giới, sự lớn mạnh của yêu tộc sẽ không thể ngăn cản. Ngày sau, ta sẽ trở thành yêu hoàng, dẫn dắt yêu tộc, tái chiến hồng hoang. Từ Phương gật đầu, đồ nhi tốt, nếu có thể, đừng đi theo con đường công đức thành thánh, cũng đừng chảm tam thi chứng đạo. Ngươi có đủ năng lực phá vỡ con đường của đạo, tương lai tiền đồ vô lượng. Thời gian không còn nhiều, hắn chỉ có thể khuyên nhủ một câu. Cái gọi là công đức thành thánh, chảm tam thi chứng đạo, chẳng qua là cái bẫy của thiên đạo. Hắn xưa nay không để tâm, đồ đệ của hắn tự nhiên cũng không thể đi theo con đường này. Lục Áp cung kính gật đầu, lệnh của sư tôn, đồ nhi ghi nhớ. Từ Phương đeo mặt nạ, giống hệt Huyền Phương Thánh Tôn. Hôm nay, vi sư sẽ cho thiên đạo một bài học, để bọn chúng biết tôn nghiêm của bản Thánh Tôn không thể khiêu khích. Hắn lấy ra nửa con dao phay, hướng về Tam Thập Tam Thiên. Lúc này, Nguyên Thủy Thiên Tôn và Chuẩn Đề đã chạy tới Tử Tiêu cung ở Tam Thập Tam Thiên. Sư tôn, sư huynh, cứu mạng! Huyền Phương Thánh Tôn đuổi tới rồi. Nguyên Thủy Thiên Tôn và Chuẩn Đề sợ hãi, với thực lực của họ, đến Tử Tiêu cung chỉ trong chốc lát. Nhưng dù nhanh như vậy, Huyền Phương Thánh Tôn cũng sắp đuổi kịp. Tình hình này rõ ràng là liều mạng. Đạo Đức Thiên Tôn và tiếp dẫn đạo nhân đang ẩn nấp cũng lộ diện, cùng hai người chạy về Tử Tiêu cung. Ai biết Huyền Phương Thánh Tôn có thủ đoạn gì, lỡ như có thể bem cả thánh nhân thì sao? Họ không muốn mạo hiểm, chỉ có ở Tử Tiêu cung mới đảm bảo an toàn tuyệt đối. Khi bốn người đến Tử Tiêu cung, nhìn nhau, bắt đầu bố trí pháp trận. Bốn người đã tính toán trước, tuy không ngờ Huyền Phương Thánh Tôn phản ứng mạnh như vậy, nhưng cũng đã tính toán địa điểm vây khốn Huyền Phương Thánh Tôn. Suy đi tính lại, chỉ có Tử Tiêu cung là thích hợp nhất. Nguyên Thủy, Chuẩn Đề, hai người vô sỉ, hôm nay ta sẽ đánh chết hai người mới có thể hả giận. Giọng nói của Từ Phương truyền đến, đao mang của nửa con dao phay đáng sợ đã tới trước mặt hai người. Sát khí khủng bố xuyên qua chân thân của hai người. Hai người chưa kịp phản ứng đã bị trọng thương, sắc mặt đại biến, đồng thời quát, tứ tượng hàng ma trận, khởi. Bốn vị thánh nhân chiếm cứ bốn phương vị, vây Từ Phương ở trung tâm. Tứ tượng hàng ma trận có một đặc điểm, đó là khí hợp nhất thể, hơi thở của họ hòa quyện vào nhau, bốn người như một. Đồng thời, bốn người cùng thi triển tam thi thần trảm. Tam thi thành thánh, mỗi người đều có 3 phân thân,
lần lượt là thiện thi, ác thi và tự tại thi. 12 tam thi thần xuất hiện, vây công Từ Phương. 12 tam thi thần thay phiên tấn công Từ Phương. Lúc này, Hồng Quân lão tổ và Thiên Đạo đã đứng xem từ lâu. Thiên Đạo thở dài, bốn người này không phải đối thủ của Từ Phương. Hồng Quân lão tổ gật đầu, hắn cũng cảm nhận được điều đó. Tuy nhìn bề ngoài Từ Phương đang ở thế hạ phong, bị đánh không có sức hoàn thủ, nhưng phải biết rằng Từ Phương từ đầu đến cuối chỉ dùng nửa con dao phay, hơn nữa chưa từng ra tay. Hắn chỉ dựa vào thân thể đã chống đỡ được công kích của 12 người. Phải biết rằng, thực lực của 12 người này tương đương với 12 vị thánh nhân. Có thể dựa vào thực lực bản thân chống đỡ công kích của 12 vị thánh nhân, có thể tưởng tượng thực lực của Từ Phương mạnh mẽ đến mức nào. Chúng ta phải làm sao? Có cần ta ra tay không? Hồng Quân cẩn thận nhìn Thiên Đạo. Hắn cũng phát hiện ra một điều, Thiên Đạo đối với Từ Phương đặc biệt thận trọng, dường như e sợ Từ Phương có thủ đoạn ẩn giấu nào đó. Nhưng theo quan sát và tìm hiểu bấy lâu nay, tuy không biết thực lực của Từ Phương mạnh đến đâu, nhưng thực lực hắn thể hiện ra không đủ để chấn nhiếp Thiên Đạo. Vấn đề nằm ở đâu? Hồng Quân vẫn luôn suy nghĩ vấn đề này. Ra tay cũng vô nghĩa, hắn có thể chạy bất cứ lúc nào, mà chúng ta lại không thể truy kích. Thiên Đạo nói ra câu này, Hồng Quân có chút hiểu mà không hiểu gật đầu. Đã Thiên Đạo nói vậy, chắc hẳn đã nhìn ra thủ đoạn ẩn giấu của Từ Phương. Xem ra muốn bem hắn là không thể, nhưng muốn đuổi hắn đi chắc không thành vấn đề. Đã Thiên Đạo không muốn dễ dàng đắc tội với hắn, việc đắc tội này đành giao cho hắn làm. Hồng Quân nói xong, trong tay xuất hiện điểm điểm tinh quang, sau đó giải về phía chiến trường của Từ Phương. Đuổi hắn đi cũng được. Thiên Đạo thờ ơ gật đầu. Tinh quang rơi xuống người các thánh nhân, pháp lực của họ lập tức tăng mạnh, thực lực tiến thêm một bước. Tinh quang rơi xuống người Từ Phương, hắn lập tức cảm thấy một cỗ lực lượng thiêu đốt truyền đến, bắt đầu phản phệ thân thể. Từ Phương ngẩng đầu nhìn về phía hai người đang ẩn nấp, bản thân đang không có chỗ xả giận, cảm thấy Hồng Quân và Thiên Đạo đều đang nhắm vào mình, tự nhiên càng thêm tức giận. Hừ, các ngươi đã không biết điều, vậy đừng trách ta tàn nhẫn. Từ Phương nói xong, nửa con dao phay trong tay đột nhiên trở nên sắc bén vô cùng. Theo động tác vung lên của hắn, nó ngày càng dài ra, cuối cùng biến thành một thanh trường đao rỉ sét. Tùy phong chảm. Từ Phương tùy ý vung đao, lực lượng quy tắc khủng bố bám vào lưỡi đao, xé rách không gian. Tứ tượng hàng ma trận còn chưa kịp phát huy uy lực đã sụp đổ. Mấy vị thánh nhân biến sắc, không thể nào. Bốn người chúng ta hợp lực, vốn đã rất mạnh, lại thêm trận pháp gia trì, ngay cả Hồng Quân cũng chưa chắc là đối thủ. Thế mà đối mặt với Từ Phương, tứ tượng hàng ma trận của chúng ta lại bị phá trong nháy mắt. Hồng Quân sốt ruột, bốn tên ngốc này lại đi so đấu lực lượng quy tắc với hắn. Đông người mà không dùng chiến thuật đông người. Hắn vội vàng nhắc nhở. Bốn vị thánh nhân nghe thấy giọng nói này, tinh thần chấn động, lập tức hiểu ra. Trận chiến này, họ có hậu thuẫn, họ không thể thua. Sau lưng họ có Thiên Đạo, có Hồng Quân, Huyền Phương Thánh Tôn, ngươi không thể thắng. Nhân quả tuần hoàn, thiện ác hữu báo, lực lượng nhân quả gia trì Thiên Đạo. Bớt chỗ thừa, bù chỗ thiếu. Ngươi mạnh, ngươi càng mạnh, Thiên Đạo càng suy yếu ngươi. Bốn vị thánh nhân đồng thời gia trì lực lượng pháp tắc của mình, bốn món tiên thiên linh bảo đồng thời gia trì, bốn loại lực lượng khác nhau vây khốn Từ Phương, khiến hắn nhất thời không thể thoát ra. Từ Phương cười lạnh, lũ tiểu nhân, xem ta thu pháp bảo của các ngươi. Từ Phương vung tay, phất tay áo, bốn món công đức pháp bảo trong tay bốn vị thánh nhân lập tức bị Từ Phương thu vào tay áo. A, bàn cổ phiên của ta, đáng chớt, lại thu cả thái cực đồ của ta, công đức kim liên của ta, pháp bảo của họ đều bị thu vào tay áo. Đúng lúc này, một thanh đại đao khổng lồ xuất hiện trên không trung, với tốc độ vô song chém về phía Từ Phương. Từ Phương cảm ứng nhạy bén lại không hề hay biết. Hắn đang cười lạnh nhìn bốn vị thánh nhân, nắm chắc phần thắng, bỗng nhiên thấy ánh mắt bốn vị thánh nhân lóe lên vẻ khác thường. Linh cảm mách bảo hắn có nguy hiểm. Hắn quay đầu lại, vội vàng giơ thanh trường đao rỉ sét lên. Hai thanh đao va chạm vào nhau, đao mang khủng bố suýt chút nữa chém đứt thanh trường đao rỉ sét của Từ Phương. Nửa con dao phay vượt xa tiên thiên chí bảo, miễn cưỡng đỡ được thiên đao đáng sợ kia. Thiên Đạo, ngươi không nên nhúng tay vào chuyện này. Đã nhúng tay, vậy là kết nhân quả, dính líu trần thế. Ngươi có từng nghĩ, một ngày nào đó thiên đạo sụp đổ, thế giới này sẽ ra sao? Từ Phương bình tĩnh nhìn về một hướng, lẩm bẩm. Thiên Đạo ẩn nấp dường như nghe thấy lời hắn, nói, sụp đổ thì sao? Ta chỉ muốn biết, ngươi rốt cuộc là thứ gì? Đến từ đâu? Vì sao mà đến? Ánh mắt hai người va chạm vào nhau, vô hình chung như có sấm sét nổ vang. Bỗng nhiên, bốn vị thánh nhân ánh mắt lóe lên hồng quang, trong tay xuất hiện bốn thanh kiếm vô hình, trong nháy mắt đâm về phía Từ Phương. Một kích này vừa nhanh vừa mạnh, chủ yếu là nằm ngoài dự liệu của Từ Phương. Hắn chưa từng nghĩ, thân là thánh nhân, lại có thể bị thiên đạo ý chí khống chế. Bốn thanh phi kiếm xuyên qua thân thể Từ Phương, khiến hắn phun máu. Đáng chớt. Từ Phương hung hăng nhìn về phía Hồng Quân và Thiên Đạo. Bốn vị thánh nhân chớp thời cơ, 12 tam thi thần, 12 loại lực lượng pháp tắc xuất hiện, đánh mạnh vào người Từ Phương. Tìm chớt. Từ Phương phun máu, cầm dao phay vung lên, đao mang khủng bố chém xuống.
12 tam thi thần hoàn toàn không ngờ Từ Phương còn thực lực mạnh mẽ như vậy, lập tức bị chém làm đôi. Tuy vậy, 12 người này vẫn chưa chết, dù sao họ cũng là phân thân của thánh nhân, khả năng tự lành cực mạnh. Đáng tiếc, Từ Phương là ai? Là đại ma đầu thân kinh bách chiến, sao có thể để bọn chúng dễ dàng thoát thân. Dao phay trong tay hắn vung lên, từng trận cuồng phong xuất hiện, lực lượng quy tắc khủng bố phong tỏa bốn phía. Cuồng phong chém xuống, một tam thi thần bị tiêu diệt. Những tam thi thần còn lại cảm nhận được bóng ma tử vong, lần lượt tự bạo. Dư ba khủng bố san bằng Tử Tiêu Cung. Đó là phân thân của thánh nhân, lại còn liên tiếp tự bạo, không ai kịp phòng ngự. Chỉ trong chốc lát, 4 vị thánh nhân đã sợ hãi. 12 phân thân của họ chưa đến một khắc đã bị Từ Phương tiêu diệt sạch sẽ. 4 người cũng nổi giận, muốn liều mạng với Từ Phương. Lực lượng trong cơ thể 4 người dâng trào, cũng muốn tự bạo. Bởi vì với thực lực hiện tại, trừ tự bạo ra, nếu không căn bản không thể làm Từ Phương bị thương. Từ Phương biến sắc, hắn đột nhiên thi triển luân hồi pháp tắc. Tự bạo của thánh nhân còn khủng bố hơn tam thi thần nhiều. Hồng Quân và Thiên Đạo ẩn nấp sáng mắt lên, lại là luân hồi pháp tắc. Khó trách vẫn không nhìn ra lai lịch của hắn. Tên này chẳng lẽ tồn tại ở quá khứ, hoặc là tồn tại ở tương lai. Hồng Quân và Thiên Đạo đều đang suy nghĩ vấn đề này. Đây là đâu? Từ Phương lắc đầu, có chút mơ màng. Hắn vừa mới hoàn hồn, nhìn xung quanh, bỗng nhiên cảm thấy một luồng sáng sắc bén lóe lên. Tiếp dẫn thánh nhân đột nhiên xuất hiện trước mặt hắn. Đúng lúc này, nhìn thấy tiếp dẫn thánh nhân, hắn bỗng cảm thấy một cảm giác vừa quen thuộc vừa xa lạ. Lực lượng luân hồi pháp tắc trong cơ thể hắn lặng lẽ biến đổi. Từ Phương có thể cảm nhận rõ ràng, thực lực của mình đang dần tăng lên. Lúc này, tiếp dẫn thánh nhân lạnh lùng nói, Từ Phương, ngươi chỉ là một đại la kim tiên nho nhỏ, cũng dám chống lại thánh nhân. Biến thành cho bụi đi. Lúc này, Từ Phương không rảnh để ý đến hắn. Hắn cảm nhận rõ ràng lực lượng luân hồi pháp tắc của mình đã gần như hoàn mỹ. Cộng thêm việc được vô số công đức khí vận nuôi dưỡng ở thời kỳ hồng hoang, có thể nói hiện tại hắn đã đạt tới đỉnh cao mà hắn có thể đạt tới. Tốt, Từ Phương quát lớn, đấm lên trời. Cơ thể hắn như muốn nổ tung, năng lượng bên trong không ngừng đảo ngược, va chạm. Cộng thêm việc vừa mới từ quá khứ đến, quá khứ, hiện tại, tương lai, ba thứ dung hợp còn thiếu chút nữa. Xem ra đã đến lúc thu hồi tam hồn rồi. Từ Phương lẩm bẩm, cảm ứng vị trí tam hồn, sau đó khẽ vươn tay, tam hồn bị chia cắt lập tức xuất hiện trong tay hắn. Đây chính là xá lợi tử được ở Tế Tái Quốc. Sau đó, hắn dung hợp xá lợi tử, tam hồn hợp nhất, thân thể dần dần viên mãn. Đồng thời, toàn bộ thiên địa hồng hoang chấn động. Hồng Quân lão tổ ở Tử Tiêu Cung, cùng với các thánh nhân ở bốn phương, Thiên Đạo ẩn nấp trong hồng hoang, đồng thời kinh hãi. Trong hồng hoang lại có người sắp thành thánh, không thể nào. Trong hồng hoang đã không còn thánh vị, cảm giác này từ đâu mà đến? Thay đổi rồi, thay đổi rồi. Vận mệnh bắt đầu thay đổi. Vận mệnh trở nên khó lường, là biến số. Trong hồng hoang xuất hiện biến số. Rốt cuộc là chuyện gì? Thánh nhân ngoài thánh vị hồng hoang, chẳng lẽ là dùng sức mạnh ép buộc thành thánh? Vô số đại năng hồng hoang hướng về phía này. Chỉ có tiếp dẫn ở ngay tại đây lại không có bất kỳ cảm giác nào. Hắn dường như không nhận ra sự thay đổi của Từ Phương, hoặc nói là hắn đã bị Từ Phương chấn nhiếp đến mức không muốn chấp nhận hiện thực. Từ Phương công đức viên mãn, hắn ngồi xếp bằng, dần dần bay lên không trung, luân hồi pháp tắc trong tay không ngừng hiển hiện. Từng tiếng phá vang lên, phá vỡ tất cả ràng buộc của thiên đạo hồng hoang. Sau đó, trong cơ thể hắn, công đức khí vận và xá lợi tử dần dần dung hợp, dần dần tiến thăng đến hỗn nguyên. Theo thời gian trôi qua, thực lực của hắn vượt qua đỉnh phong. Đột nhiên, hắn cảm thấy thân thể và linh hồn đều trở nên thanh minh. Đây chính là hỗn nguyên đại la sao? Hồng hoang thiên địa, ta nắm quyền hành. Từ Phương khẽ vươn tay, tuyên bố sự xuất hiện của mình với toàn bộ hồng hoang. Lúc này, tiếp dẫn đang định ra tay với Từ Phương mới phản ứng lại. Rõ ràng vừa rồi còn là đại la kim tiên, đột nhiên đã trở thành thánh nhân. Tiếp dẫn cười nói, hiểu lầm, đều là hiểu lầm. Hắn có thể cảm nhận rõ ràng thực lực cường đại của Từ Phương. Thực lực của Từ Phương mênh mông vô bờ, rộng lớn hơn cả biển cả vô tận. Tiếp dẫn như đứng bên cạnh người khổng lồ, nhìn hắn cũng phải ngước lên. Hiểu lầm sao? Ngươi đã 2 lần muốn bem ta, sao đến bây giờ vẫn không nhận ra ta? Trong tay Từ Phương đột nhiên xuất hiện nửa con dao phay, sau đó khẽ vung lên. Lưỡi đao nhìn như bình thường lại trực tiếp chém vào thân thể tiếp dẫn. Tốc độ quá nhanh, hắn căn bản chưa kịp phản ứng. Lúc này, tiếp dẫn cũng cảm ứng được thực lực của Từ Phương. Chờ đã, hơi thở của ngươi, ngươi là... Không thể nào. Nhiều năm như vậy trôi qua, ngươi chưa từng xuất hiện, tại sao lại xuất hiện ở đây? Giả, tất cả đều là giả. Tiếp dẫn vẻ mặt không thể tin được, hắn thật sự không thể chấp nhận, Từ Phương chính là người đó. Ngay cả hóa danh của ta cũng không dám nói sao? Để ta nói cho ngươi biết ta là ai. Từ Phương nói xong, lấy ra một cái mặt nạ. Khi hắn đeo mặt nạ, cả người hoàn toàn hòa làm một với Huyền Phương Thánh Tôn. Thánh Tôn tha mạng, ta không dám nữa. Tiếp dẫn khóc, hắn thật sự bị dọa khóc. Huyền Phương năm đó còn là đại la kim tiên,
đã có thể dùng thân phận Đại La Kim Tiên chém tam thi thần của 4 vị thánh nhân. Nay thực lực đã đạt tới thánh nhân, e rằng thực lực của hắn càng mạnh hơn. Tiếp dẫn vẫn luôn không hiểu, rõ ràng chỉ là một Đại La Kim Tiên, tại sao có thể một hơi chém bem phân thân của thánh nhân. Lúc này, mấy vị thánh nhân đã chạy tới. Khoan đã, có gì từ từ nói, nhưng Từ Phương không có ý định tha thứ. Tiếp dẫn chính là vật hy sinh đầu tiên của hắn khi đến Hồng Hoang. Hừ, bem. Từ Phương vung tay, trực tiếp bóp nát Tiếp dẫn. Thực lực khủng bố của hắn cũng thể hiện ra. Thực lực của thánh nhân vốn đã cường hãn vô cùng, có thể nói là người mạnh nhất, đứng đầu Hồng Hoang. Vậy mà lại bị hắn bóp nát như con kiến. Thực lực khủng bố như vậy khiến người ta chấn động. Chuẩn Đề, Tam Thanh đều kinh hãi. Tiếp dẫn thánh nhân bị bem trong một kích, điều này có nghĩa là bọn họ cũng chỉ là địch thủ trong một hiệp. Lúc này, Hồng Quân lão tổ cũng đã đến. Hắn nhìn Từ Phương, cung kính hành lễ, chúc mừng Huyền Phương Thánh Tôn trở về. Xem ra luân hồi pháp tắc đã đại thành, trong Hồng Hoang không còn đối thủ. Từ Phương cười lớn, Hồng Quân đạo hữu, ngươi không cần thăm dò, thực lực của ta như thế nào, ngươi chẳng phải đã thấy rồi sao? Bản tọa lấy luân hồi pháp tắc thành tựu hỗn nguyên, lập chính đạo, thực lực đã sánh ngang bản cổ đại thần khai thiên tích địa. Thiên đạo thì sao? Cũng chỉ là con kiến trong tay ta mà thôi. Giọng điệu của Từ Phương vô cùng bá đạo. Với thực lực của hắn, căn bản không cần lo lắng, không ai có thể làm hắn bị thương. Trên mặt Hồng Quân hiện lên vẻ kinh hãi. Hắn tưởng mình đã đánh giá cao thực lực của Từ Phương, nhưng không ngờ giọng điệu của Từ Phương lại cuồng vọng như vậy. Nhưng đằng sau sự cuồng vọng này cũng khiến hắn kinh hãi. Ngay cả thiên đạo cũng không để vào mắt, vậy thực lực của Từ Phương rốt cuộc mạnh đến mức nào? E rằng thực lực của hắn thật sự đã vượt qua thánh nhân. Chúc mừng Huyền Phương Thánh Tôn. Thành Vương bại khấu, cá lớn nuốt cá bé, chúng ta cam bái hạ phong. Hồng Quân cúi đầu, hắn biết từ nay về sau, Hồng Hoang không còn là thời đại do hắn làm chủ nữa. Tốt, quả nhiên là Hồng Quân đạo tổ, có thể co có thể duỗi, nhưng ngươi không thể giấu được ta. Theo ta được biết, Hồng Quân đạo tổ năm đó đã đi con đường thông thiên, tìm được một tia sinh cơ, chắc hẳn đã tìm được cách đột phá thánh nhân. Không biết thiên đạo lúc này có còn là thiên đạo không? Hồng Quân đạo tổ lúc này lại là ai? Từ Phương nói xong, cảnh giác nhìn người trước mặt. Thật sự tưởng hắn không biết bố cục của tên này sao? Hồng Quân không nhịn được cười lớn, quả nhiên là Huyền Phương Thánh Tôn, ngay cả điểm này cũng nhìn ra. Không biết trong Hồng Hoang còn chuyện gì có thể giấu được ngươi. Đã vậy, bản tọa không giấu nữa, chúng ta thẳng thắn với nhau, chia nhau Hồng Hoang vậy. Hồng Quân toàn thân chấn động, sau đó toàn bộ Hồng Hoang phát ra tiếng kêu bi thảm. Không biết từ khi nào, thiên đạo ẩn nấp lại sụp đổ. Không thể nào, sao có thể như vậy? Ta không phải con rối, ta là thiên đạo, ta từ đầu đến cuối đều là thiên đạo. Thiên đạo không cam lòng gào thét, nhưng tiếng gào thét của hắn không ai nghe thấy. Cả người hắn hóa thành điểm điểm tinh quang, sau đó bay vào cơ thể Hồng Quân lão tổ. Lúc này, Hồng Quân dần dần bị hắc hóa, hắn nuốt chửng thiên đạo, cuối cùng cũng bước ra bước đó, vượt qua cảnh giới thánh nhân, đạt tới hỗn nguyên chưa từng có. Lực lượng thánh nhân này quá mạnh, mạnh đến mức ta nghi ngờ thế giới này có phải là giả hay không. Tại sao ta có thể trở nên mạnh như vậy? Tất cả đều là nhờ ngươi, Huyền Phương Thánh Tôn, ta rất muốn bem ngươi. Bao nhiêu năm rồi, trong lòng ta luôn đè nặng một tảng đá, khiến ta không thở nổi. Tất cả mọi thứ trên người ta đều không phải của ta. Nhưng ta là Hồng Quân, là đạo tổ một đời. Tại sao lại xảy ra chuyện này? Vì vậy, ta vẫn luôn tìm cách đột phá, nhưng nhiều năm như vậy, ta không tìm được cách. Ta có thể làm sao? Lúc này, Từ Phương đột nhiên chen miệng, cho nên, ngươi chính là... Ta không phải, ta chỉ là dung hợp với thiên đạo. Ta không muốn tiếp tục làm quân cờ của thiên đạo nữa. Ta muốn làm chủ nhân của thiên đạo. Ta muốn trở thành tồn tại mạnh mẽ hơn thiên đạo. Các ngươi xem, ta thành công rồi. Ta thật sự thành công rồi. Bây giờ ta còn mạnh hơn thiên đạo. Ta là hỗn nguyên thánh nhân. Ta là tồn tại mạnh nhất. Từ Phương lắc đầu, hắn đã nhìn ra, tên này sắp bị mình bức điên rồi. Hắn không chỉ là, mà cả người cũng sắp điên rồi. Các thánh nhân khác đều ngơ ngác. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tại sao lại cảm thấy Hồng Quân có chút tẩu hỏa nhập ma? Các thánh nhân khác đều tránh xa hai người này. Họ không muốn bị liên lụy. Chỉ là lúc này, sao có thể để mặc họ? Hồng Quân đỏ mắt nhìn bọn họ, còn không tỉnh lại. Hắn gầm lên, sóng âm khủng bố đánh vào người mấy vị thánh nhân. Ánh mắt mấy vị thánh nhân lập tức đỏ ngầu. Nhìn thấy cảnh này, Từ Phương sáng mắt lên, thì ra ngươi mới là kẻ chủ mưu thực sự. Ngươi mới là kẻ khống chế tất cả. Ngươi thật tàn nhẫn. Từ Phương cảm thấy buồn nôn, sự vô sỉ của tên này đã vượt quá giới hạn của hắn. Là đã đành, vậy mà ngay cả đồ đệ của mình cũng không buông tha. Là ta thì sao? Đáng tiếc năm đó không bem được ngươi, để ngươi chạy thoát, nếu không luân hồi pháp tắc của ngươi sao có thể đại thành. Từ Phương đột nhiên cười, ta cũng thật là, nói chuyện với một tên điên làm gì. Cuối cùng vẫn phải dùng vũ lực. Hắn vươn tay về phía bắc, trở về. Nửa con dao phay từ yêu giới bay ra, trong nháy mắt đến tay Từ Phương, dung hợp với nửa con dao phay trong tay hắn.
Vừa hay, những năm nay ta cũng bố trí không ít thủ đoạn. Chúng ta mạnh đấu mạnh, vương đấu vương, ta muốn xem ngươi rốt cuộc có bản lĩnh gì. Từ Phương định liều mạng với Hồng Quân lão tổ một phen, nhưng chưa kịp ra tay, Hồng Quân lão tổ đột nhiên ôm đầu, lăn lộn trên đất. Cút ra, ngươi rốt cuộc là ai? Cút ra cho ta. Trên người hắn tuôn ra vô số ma khí. Từ Phương dừng động tác, có chút nghi hoặc nhìn hắn. Chuyện gì đây? Hai ta đang đánh nhau, ngươi đến góp vui à? Từ Phương lại cảm nhận được hơi thở của ma tổ La Hầu trên người Hồng Quân lão tổ. Đừng cản ta sắp thành công rồi. Hồng Quân phát ra tiếng gào thét khàn đặc. Từ Phương cảm thấy tình hình có chút không ổn, hắn chậm rãi lùi lại, định rời khỏi đây rồi tính. Tên này rõ ràng là bị người ta chơi xỏ. Từ Phương đột nhiên nhớ tới một chuyện, thiên đao thật sự là thiên đạo sao? Thiên đạo, từ trước đến nay đều là suy đoán của bọn họ, chưa từng được xác nhận. Ma tổ La Hầu, từ sau khi chiến đấu thất bại với Hồng Quân đạo tổ, vẫn luôn muốn sống lại. Đáng tiếc, trong Hồng Hoang, nhiều lần sống lại đều bị Từ Phương phá hoại. Không ngờ lần này, hắn lại thắng Hồng Quân lão tổ một ván. Thật không biết hắn đã dùng thủ đoạn gì mới làm được điều này. Hai người cứ chơi đi, ta đi trước. Từ Phương xoay người bỏ đi. Rõ ràng lúc này La Hầu và Hồng Quân đang giao tranh, nếu ra tay lúc này, không phải là giúp Hồng Quân thì cũng là giúp La Hầu. Cả hai đều không phải là điều hắn muốn. Hơn nữa, hắn thành tựu Hỗn Nguyên Đại La còn chưa giao thủ với cường giả đỉnh cấp như vậy, nếu cứ như vậy mà bem chết bọn họ từ trong trứng nước, thật đáng tiếc. Vì vậy, dưới suy nghĩ này, hắn quyết định tạm tha cho hai người này, tiếp theo sẽ chơi đùa với bọn họ. Nếu hắn đoán không nhầm, lượng kiếp trong Hồng Hoang lại tích lũy gần đủ rồi, sớm muộn gì cũng sẽ bùng nổ. Nhân cơ hội này, để hai người bọn họ dẫn xuất lượng kiếp vô lượng này, cũng để cho việc hắn thống trị Hồng Hoang sau này dễ dàng hơn. Hơn nữa, trong Hồng Hoang còn rất nhiều bí mật, bàn cổ ý chí có sống lại hay không, bên ngoài Hồng Hoang là gì, hắn đều muốn đi xem. Tiếp theo xử lý Hồng Quân đã điên và La Hầu đang mượn xác trọng sinh, mọi chuyện ở Hồng Hoang coi như hoàn mỹ. Từ Phương đi trên đại địa Hồng Hoang, hai tiểu đồ đệ của hắn, Kim Sĩ Đại Bằng Điêu và Khổng Tước Đại Minh Vương Khổng Tuyên đều bị Phật giáo thu vào môn hạ. Đã đến lúc để bọn họ nhận tổ quy tông. Hắn đến chân núi Linh Sơn, tiếp dẫn thánh nhân bị bem, thánh vị Hồng Hoang đã khuyết một. Chuẩn đề thánh nhân bị khống chế, hai thánh nhân Phật môn đã mất đi sức uy hiếp. Phật môn lúc này lại không hề ý thức được nguy hiểm. Từ Phương nhìn các quốc gia dưới trướng Phật môn. Cái gì gọi là nhân gian địa ngục? Đây chính là nhân gian địa ngục. Từ Phương đặt chân lên Linh Sơn, toàn bộ Linh Sơn lại chấn động. Tại sao Ngộ Pháp lại đến nữa? Trời ạ, tiếp dẫn thánh nhân không phải đi đối phó với hắn sao? Chẳng lẽ tiếp dẫn thánh nhân thất bại rồi? A Di Đà Phật. Phật môn e rằng sắp có tai họa giáng xuống. Rốt cuộc là chuyện gì xảy ra? Ngay cả Phật tổ Như Lai cũng ngơ ngác. Nói tiếp dẫn thánh nhân chết, đó là tuyệt đối không thể. Dù sao hắn cũng có thiên đạo công đức nhân quả. Nếu hắn chết, lỗ hổng công đức lớn như vậy ai sẽ bù đắp? Nhưng nếu thánh nhân không chết, vậy ngộ pháp này từ đâu mà đến? Phật môn hoàn toàn không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Phật môn có tai họa hay không ta không biết, nhưng ta biết ngươi có tai họa. Nghe thấy giọng nói này, Như Lai biến sắc, ngươi rốt cuộc là ai? Nếu là Ngộ Pháp, tuyệt đối không có thực lực mạnh như vậy. Từ Phương không cho hắn cơ hội. Như Lai vốn là đa bảo đạo nhân, phản bội sư môn, không biết trên dưới, vô tài vô đức, lòng dạ hẹp hòi. Hôm nay bản tọa thay thánh nhân xử lý ngươi, còn không hiện nguyên hình. Từ Phương quát lớn, bàn tay khẽ nắm, bắt Như Lai vào tay, sau đó nhẹ nhàng dùng lực, thu hết pháp lực của Như Lai, đánh hắn về nguyên hình. Nể tình ngươi chủ trì Phật giáo nhiều năm, không có công lao cũng có khổ lao, tuy tội ác tày trời, nhưng cũng có lòng dạ Bồ Tát, tha cho ngươi một mạng. Bản tọa thu hồi pháp lực của ngươi, ngươi phải làm việc thiện mỗi ngày, ngày sau ắt có cơ hội tu thành chính quả. Nhưng nếu ngươi không biết trân trọng, vậy thì đừng trách ta. Con chuột nhỏ sợ đến mức mềm nhũn ra đất. Hắn tu luyện vô số năm, tìm kiếm vô số bảo vật, mới có được danh hiệu đa bảo Như Lai. Nghĩ đến bao nhiêu năm chịu uất ức, vất vả lắm mới nhịn được, vậy mà bị đánh về nguyên hình trong một chiêu. Sao có thể nhịn được chứ? Con chuột nhỏ đa bảo khóc òa, nhưng khi thấy ánh mắt Từ Phương lộ vẻ không vui, nước mắt lập tức ngừng lại. Đồng thời, hận ý trong lòng dâng cao. Hắn thầm nghĩ, ngày nào đó nhất định sẽ bem tên này, báo thù sỉ nhục hôm nay. Bị đánh về nguyên hình trước mặt bao nhiêu người, bị thu hồi pháp lực, đây quả thực là sỉ nhục hắn. Con chuột nhỏ chui vào giữa các đệ tử Phật giáo. Cảnh tượng này khiến tất cả đệ tử Phật môn đều im lặng. Quả nhiên cây to đón gió. Tuy đa bảo đạo nhân đã mất pháp lực, nhưng uy thế vẫn còn. Đúng lúc này, một tín đồ Phật giáo đứng dậy, đệ tử Già Nan tôn giả bái kiến thánh nhân. Dám hỏi thánh nhân, ta và đa bảo có thù lớn, ta nguyện từ bỏ tu vi, có thể để ta báo thù không? Từ Phương ngạc nhiên nhìn hắn, các ngươi có thù gì? Tuy hắn khinh thường tính cách của đa bảo, nhưng cũng biết tên này rất giàu hoạt, bình thường cẩn thận, không dễ dàng đắc tội với ai. Năm đó, nếu không phải tên này, sư tôn của ta sao lại bại thảm như vậy? Hôm nay dù liều mạng, ta cũng phải bem tên này,
báo thù cho sư tôn. Thì ra Giàn An tôn giả là đệ tử của Thông Thiên giáo chủ, chỉ là bị Phật môn lôi kéo, trở thành đệ tử Phật môn. Có thể nói là bị ép buộc, làm sao có thể cam tâm tình nguyện, vì vậy mới có màn hôm nay. Nhìn thấy Đa Bảo đạo nhân bị thu hồi pháp lực dễ dàng, hắn biết cơ hội đã đến. Nếu nắm bắt được cơ hội này, đại thù ắt được báo, không cần từ bỏ pháp lực. Các ngươi có thù báo thù, có oán báo oán, ta sẽ không quản. Dù sao đây cũng là chuyện nội bộ của Phật môn các ngươi. Đồng thời, ta muốn nói rõ với các ngươi một chuyện, lần này ta đến chính là để chỉnh đốn Phật môn. Kẻ nào gây họa cho Hồng Hoang, kẻ nào gian dâm cướp bóc trong Hồng Hoang, đều bem. Từ Phương nói xong, lạnh lùng nhìn những người này. Nơi này nhìn như thanh tịnh, nhưng lại là nơi chứa chấp ô uế. Những kẻ mượn danh Phật môn làm chuyện trộm cắp, có kẻ mượn danh Phật môn làm những chuyện tà ma ngoại đạo cũng không, đúng là rác rưởi của Phật môn. Một giọng nói vang lên từ giữa các đệ tử Phật môn, khiến mọi người đều ngạc nhiên. Ngươi là ai? Cũng dám quản chuyện của Phật môn? Chẳng lẽ thật sự tưởng Phật môn không có thánh nhân sao? Tuy không biết ngươi đã làm gì tiếp dẫn thánh nhân, nhưng ngươi phải biết, thánh nhân bất tử bất diệt, sớm muộn gì thánh nhân cũng sẽ trở về. Hơn nữa, Phật môn chúng ta còn có chuẩn đề đại thánh, Phật môn chúng ta và đạo môn Tam Thanh, Nữ Oa nương nương đều có quan hệ rất tốt, còn có tổ sư che chở, lại có thiên đạo quan tâm, ngươi dựa vào cái gì mà quản chuyện của Phật môn? Từ Phương nhìn kỹ, người nói không phải ai khác, chính là Di Lặc Phật Tổ. Thì ra là Phật tương lai. Ngươi tuy là đệ tử của Như Lai, nhưng hành sự ta vẫn khá thích. Hôm nay tha cho ngươi một mạng, không bem người tại chỗ. Nhưng ngươi dám cãi lời thánh nhân, sỉ nhục ta, chúng ta đã kết nhân quả. Hôm nay ta sẽ cắt bỏ đỉnh đầu tam hoa của ngươi, cũng để ngươi biết Tam Thanh, Nữ Oa, chuẩn đề có dám làm địch với ta hay không. Cái gọi là bem gà dọa khỉ, tên này chính là con gà tự dâng lên. A Di Đà Phật, ta không vào địa ngục thì ai vào địa ngục? Ngộ Pháp thánh nhân, ngươi đã thành thánh, tại sao lại cố chấp với Phật môn chúng ta như vậy? Tây phương linh mạch vốn đã tổn hại lớn, là do thiên địa. Hôm nay ngươi hủy diệt Phật môn ta, tương lai ắt có tai họa giáng xuống. Di Lặc Phật lại dùng tương lai nguyền rủa hắn. Tên này thật đáng ghét. Từ Phương mơ hồ cảm thấy nếu mình không hành động, e rằng thật sự sẽ bị hắn liên lụy. Bản tọa là Hỗn Nguyên Đại La, vượt xa thánh nhân, không ở trong thiên địa, lại ở ngoài ngũ hành, vượt qua hồng hoang và hỗn độn, vô địch. Ngươi là ai? Cũng dám lôi kéo bản tọa vào? Từ Phương nói xong, toàn thân chấn động. Hắn vốn công đức vô lượng, thực lực thông thiên, một câu nói khiến Di Lặc Phật Tổ chấn động, đồng thời phun máu. Hắn là nhân quả chi đạo, trong nháy mắt sụp đổ. Hắn vậy mà lại hoài nghi cả đạo của mình. Không thể nào, sao ngươi có thể mạnh như vậy? Từ Phương không để ý đến hắn. Cút. Hắn trực tiếp phất tay áo đánh Di Lặc ra khỏi Linh Sơn. Cút ra ngoài mà xem cho kỹ Tây phương Phật giới này, xem trong Phật quốc khắp nơi đều là ác quỷ, xem Tây phương thế giới khắp nơi đều là tà ma hoành hành, không khác gì nhân gian địa ngục. Mở to mắt ra mà xem Phật giới ô uế này, tại sao lại trở nên như vậy? Tên này vẫn còn chút linh căn, nếu không cũng sẽ không được Phật Tổ thu làm đồ đệ. Đúng lúc này, một bóng người xoay người bỏ chạy. Ha ha, Định Quang Hoan Hỷ Phật, ngươi nghĩ ngươi chạy thoát được sao? Từ Phương cười lớn, bàn tay khẽ mở, Định Quang Hoan Hỷ Phật đã nằm trong tay hắn. Trưởng Trung Phật Quốc, sao ngươi lại? Định Quang Hoan Hỷ Phật kinh hãi. Nói đến Trường Nhĩ Định Quang Tiên, năm đó trong Vạn Tiên trận đã chủ động phản bội Tiệt giáo, mới có địa vị hôm nay. Hơn nữa, hắn dâm tà vô độ, ngày nào cũng phải có đàn bà mới vui. Mà Phật môn vì muốn giữ hắn lại, vậy mà lại để mặc hắn làm chuyện ô uế trong đất Phật thanh tịnh. Có thể nói, hắn chính là khối u ác tính lớn nhất, nếu không loại bỏ, Phật môn sẽ không bao giờ khôi phục lại nguyên trạng. Hừ, Phật môn thanh tịnh đều bị lũ rác rưởi các ngươi làm ô uế. Dao phay trong tay Từ Phương bay ra, trực tiếp chém Trường Nhĩ Định Quang Tiên làm đôi. Tên này chớt đi, hiện ra nguyên hình, chính là một con thỏ tai dài khổng lồ. Phật môn vốn nên dẫn người hướng thiện, lại bị một số người lợi dụng làm công cụ thành thánh, xuyên tạc ý nghĩa của thiên đạo. Như vậy, sao có thể làm lãnh tụ Phật môn? Vì vậy, ta đã bem chớt thánh nhân tiếp dẫn. Tuy thánh nhân được cho là bất tử bất diệt, nhưng việc hồi sinh cũng cần thời gian. Nếu tiếp dẫn không hiểu được nỗi khổ tâm của ta nhất định sẽ triệt để tiêu diệt hắn, đánh rớt xuống khỏi thánh vị. Thánh nhân có thể đảm bảo bản thân bất tử, nhưng một khi bị đánh rớt khỏi thánh vị thì cũng chỉ là một kẻ mạnh mà thôi, không thể trường sinh, cuối cùng cũng không tránh khỏi quy luật sinh lão bệnh tử. Nghe Từ Phương nói vậy, toàn bộ Linh Sơn Phật giới đều im lặng, không ai dám thở mạnh, bởi vì uy thế của Từ Phương quá mạnh mẽ. Hắn ta ngay cả thánh nhân cũng nói bem là bem, hơn nữa còn chỉ để đưa ra lời cảnh cáo. Nếu thánh nhân vẫn không biết hối cải, hắn ta còn tuyên bố sẽ đánh rớt thánh nhân khỏi thánh vị. Lời nói này thật sự quá sức uy hiếp. Phải biết rằng, tại sao thánh nhân lại cao cao tại thượng? Chẳng phải là vì họ đã hợp đạo. Sau khi hợp đạo, họ tương đương với việc có được thân bất tử bất diệt, cùng trời đồng thọ, cùng thế giới đồng sinh. Nếu bị đánh rớt khỏi thánh vị, họ cũng coi như phế rồi. Có thể tưởng tượng, lúc này uy thế của Từ Phương mạnh mẽ đến mức nào.
Hôm nay ta đến Linh Sơn này chính là để chỉnh đốn Tây phương Phật giới. Từ hôm nay trở đi, tất cả kinh sách Phật môn sẽ được diễn giải lại, tất cả các ngươi đều phải tham gia. Những gì không phù hợp với thiên đạo đều phải loại bỏ. Những gì không quan tâm đến chúng sinh đều phải loại bỏ. Những gì dẫn người ta làm ác đều phải loại bỏ. Những gì khiến người ta lười biếng đều phải loại bỏ. Theo lệnh của Từ Phương, tất cả các bậc đại năng Phật môn, bất kể là 36 vị Phật tổ, 108 vị Kim Cương La Hán, hay chư vị Bồ Tát, chân nhân, đều mở kinh sách ra, tỉ mỉ diễn giải lại từng chữ một. Phật môn lý tưởng của hắn là hướng thiện, giúp người, phổ độ chúng sinh, chứ không phải như bây giờ. Dưới chân Linh Sơn lại là nơi yêu ma tụ tập, kẻ ác làm điều ác. Cái gọi là Sư Đà quốc 800 dặm, vì để làm một kiếp nạn trong Tây Du, lại tàn sát cả Sư Đà quốc, thật sự diễn giải được cái gọi là coi chúng sinh như cỏ rác. Tất cả những gì có lợi cho sự bành trướng của Phật môn đều có thể làm, đều dám làm. Đây gọi là Phật môn gì chứ? Chẳng ra gì cả. Trong đại điện Linh Sơn, Huỳnh Mi cầu kiến Ngộ Pháp thánh nhân. Từ Phương đang nghiên cứu Phật pháp trong Linh Sơn, nghe thấy tiếng động bên ngoài, liền sững sờ, không thể nào, đã nhận ra ta rồi sao? Từ Phương lẩm bẩm, phải biết rằng, với thực lực của hắn, việc che giấu tung tích không phải là khó. Hơn nữa, khi đến đây, hắn không định gặp Huỳnh Mi, bởi vì hiện tại Huỳnh Mi là người của Phật môn, còn hắn lại muốn đại khai sát giới ở Phật giới. Nếu vậy, chẳng phải sẽ khiến Huỳnh Mi khó xử sao? Vì vậy, hắn liền che giấu tung tích, căn bản không định gặp nàng. Cho nàng vào đi. Từ Phương bất đắc dĩ. Mặc dù không biết nàng làm thế nào nhận ra mình, nhưng nếu không cho gặp, e rằng trong lòng nàng càng thêm bất bình. Huỳnh Mi nhanh chóng đến đại điện. Sư huynh, đã đi vài tháng rồi, tại sao hôm nay xuất hiện lại không muốn gặp sư muội? Chẳng lẽ là vì thân phận Phật môn của Huỳnh Mi sao? Nếu vậy, Huỳnh Mi nguyện hoàn tục, rời khỏi Phật môn, trở lại thế gian. Nghe nàng nói, Từ Phương có chút bất đắc dĩ, không phải ta không muốn gặp, chỉ là lúc này không tiện gặp. Nhưng nếu ngươi đã nhận ra, ta sẽ nói cho ngươi biết thân phận của ta. Trước khi bản cổ khai thiên, ta đã tồn tại. Sau khi bản cổ khai thiên, ta vẫn mạnh mẽ. Thời kỳ viễn cổ, ta tên là Huyền Phương. Ta từng giảng đạo, khai sáng pháp môn tu luyện cho chúng sinh. Ta thích được gọi là Thánh Tôn, vì vậy chúng sinh huyền hoàng gọi ta là Huyền Phương Thánh Tôn. Đó chính là ta, một kẻ mạnh từ xưa đến nay vẫn luôn vô địch. Huỳnh Mi kinh ngạc nhìn Từ Phương. Nàng đã đoán được thân phận đại khái của Từ Phương, nhưng chưa bao giờ nghĩ tới thân phận của hắn lại chấn động đến vậy. Trước khi bản cổ khai thiên đã tồn tại, chẳng phải là nói hắn thuộc về hỗn độn ma thần. Hồi tưởng lại truyền thuyết lưu truyền trong Hồng Hoang, Huyền Phương Thánh Tôn, ngay cả Hồng Quân đạo tổ cũng phải dè chừng. Vậy tại sao huynh lại trở thành Từ Tử? Huỳnh Mi có chút không cam lòng hỏi. Từ Phương hồi tưởng, ta trở thành Từ Tử là vì năm đó đã nhìn ra sự phi phàm của Huỳnh Mi, vì vậy mới kết thiện duyên, truyền đạo trong nhân tộc. Khi nhìn thấy ngươi, ta đã nhìn thấy tương lai của ngươi. Huỳnh Mi nghi hoặc, nói như vậy, sư huynh là cố ý tiếp cận ta. Tại sao phải tiếp cận ta? Từ Phương xoa xoa đầu, biên một câu chuyện trọn vẹn thật khó. Vì ta đã nhìn thấy ngươi, tương lai ngươi sẽ có giao thoa với thân bất diệt của ta, vì vậy ta mới kết thiện duyên. Chúng ta gặp nhau, sẽ có cảm giác thanh tịnh. Như vậy, cũng coi như là cho chuyển thế của ta một sự bảo đảm. Như vậy cũng coi như nói được. Huỳnh Mi trong lòng trăm mối cảm xúc ngổn ngang, nàng có chút mờ mịt bước ra khỏi đại điện, lảo đảo rời khỏi Linh Sơn, một đường hướng đông, đi về phía Đông Thắng Thần Châu. Năm đó sau khi hắn chết, Huỳnh Mi đã chôn cất hắn ở Kinh Cước Lĩnh, chính là vì nàng đã đoán ra thân phận của Từ Phương. Chỉ là không ngờ, kẻ vô địch ở Hồng Hoang đó lại không thực sự chết, hắn chỉ là chuyển thế luân hồi. Nhưng sự chờ đợi bao nhiêu năm của nàng lại là gì? Chẳng lẽ nàng thật sự chẳng đáng giá gì sao? Không đúng, nhất định là không đúng. Nàng cần phải trở về nơi đó, nàng cần phải sắp xếp lại trái tim mình, nàng cần phải tìm thấy suy nghĩ thực sự của mình. Từ Phương nhìn nàng rời đi, cũng không ngăn cản. Một kiếp luân hồi, mấy vạn năm rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì, hắn cũng không biết. Nhưng tất cả đều không sao cả, hiện tại hắn đã thành thánh, bất cứ điều gì trái với ý hắn, đều sẽ là trở ngại lớn nhất của hắn sẽ triệt để loại bỏ chúng. Ít nhất trong ký ức của hắn, sau khi hắn sử dụng luân hồi pháp tắc, liền trực tiếp đến hiện tại, khoảng thời gian này, hắn chỉ có ký ức khi ở dưới trướng tu Bồ đề. Còn khoảng thời gian ở giữa hắn đã đi đâu, khoảng thời gian này của hắn như bị xóa sạch. Nếu là do luân hồi pháp tắc, thì hắn không còn gì để nói. Nhưng bất cứ sự việc nào phát triển đều có quy luật, hắn không thể vô duyên vô cớ xuất hiện ở tương lai. Vì vậy nhất định có một khoảng thời gian nào đó là sai, là khác với trải nghiệm và ký ức của hắn. Không còn Huỳnh Mi ở đây, con quỷ trong lòng Từ Phương dần thức tỉnh. Hắn tập trung tất cả tu sĩ Phật giáo Linh Sơn lại. Bất kỳ tu sĩ Phật môn nào có tội, đều có thể chủ động tố cáo, ta nguyện miễn trừ hình phạt, cho hắn một cơ hội làm lại cuộc đời. Nếu không, sau khi bị ta bắt được, nhất định sẽ để hắn tan xác. Tất cả tu sĩ Phật môn đều run sợ. Từ Phương nhìn bọn họ, trong lòng chợt nghĩ, ta và Thông Thiên giáo chủ không có thù oán, ngược lại chúng ta từng luận đạo, coi như có chút giao tình.
Nếu các ngươi nguyện ý từ bỏ thân phận Phật môn, trở về bên cạnh Thông Thiên giáo chủ, ta lập tức cho phép. Đột nhiên nghĩ đến đây, cũng cảm thấy Phật môn quá hỗn loạn, yêu ma quỷ quái quá nhiều, không dễ quản lý. Bẩm báo thánh nhân, tại hạ từng là đệ tử dưới trướng Thông Thiên giáo chủ, chỉ là vô tình bị bắt trong Vạn Tiên trận, mới trở thành Phật tổ của Phật môn. Tại hạ rất nhớ ân sư, xin thánh nhân cho phép tại hạ rời đi. Từ Phương phẩy tay, tùy ý, đi đi. Cuối cùng, từng đệ tử Phật môn lần lượt rời đi. Những người này đều bị tiếp dẫn, chuẩn đề lừa gạt, cưỡng đoạt mà đến, không tính là đệ tử Phật môn chân chính, giữ lại cũng vô dụng. Những người còn lại đều là tăng nhân thực sự ăn chay niệm Phật. Từ Phương phát hiện toàn bộ Phật môn đã bị dọn sạch, chỉ còn lại lác đác vài người. Hai người tại sao không đi? Từ Phương nhìn Kim Sĩ Đại Bằng Điểu và Khổng Tước Đại Minh Vương Bồ Tát đang ngồi. Hai người nhìn nhau, đồng thời tiến lên. Huyền Phương, chẳng phải là ân sư sao? Kim Sĩ Đại Bằng bái kiến, Huyền Phương Thánh Tôn, ân sư, người để con tìm khổ sở quá. Khổng Tước Đại Minh Vương Bồ Tát Khổng Tuyên bái kiến, ân sư. Từ Phương cười ha hả, tốt, tốt, hai ngươi vậy mà còn nhận ra ân sư, cũng không uổng công ta năm đó dạy dỗ các ngươi. Sau đó, nét mặt hắn lộ ra vẻ ngưng trọng, Khổng Tuyên những năm này làm không tệ, không bem bừa người vô tội, vẫn luôn tích lũy công đức, không làm mất mặt vi sư, cũng không làm mất mặt Nguyên Phượng. Còn ngươi, Kim Sĩ Đại Bằng, những năm này ăn không ít người a. Nghe nói ngươi ngay cả Phật tổ cũng ăn, thực lực không tăng bao nhiêu, sát khí đầy người lại tăng lên không ít. Ở nơi thanh tịnh của Phật môn này, chẳng lẽ không ai có thể cảm hóa ngươi sao? Kim Sĩ Đại Bằng vội vàng dập đầu, ân sư tại thượng, những việc tiểu tử làm những năm này đều là bị ép buộc. Như Lai Phật tổ thật vô sỉ, hắn có rất nhiều chuyện mờ ám đều để con làm, còn phái con xuống hạ giới đến Sư Đà Lĩnh, vì tạo kiếp nạn cho Đường Tăng, nuốt cả thành bách tính. Đều là hắn ép con. Từ Phương khẽ lắc đầu, vẫn chưa biết hối cải. Ngươi vốn đã hung hăng, bây giờ lại càng làm càn, không hề có chút hối hận. Đã như vậy, ta sẽ thu ngươi lại, ngươi đi bế quan sám hối đi. Nếu không nghĩ thông suốt thì đừng ra ngoài. Nói xong, hắn ném Kim Sĩ Đại Bằng vào không gian pháp trận. Bên trong có nhà tù tối tăm, tin rằng tên này không lâu sau sẽ không chịu nổi, tự mình chui ra. Khổng Tuyên ở bên cạnh cười gượng, ân sư tại thượng, Đại Bằng từ nhỏ đã quen nghịch ngợm, đều là do con không quản giáo tốt, mong ân sư tha thứ. Từ Phương lắc đầu, yên tâm, dù sao cũng là đồ đệ của ta, hổ dữ không ăn thịt con. Chỉ là giam hắn vài ngày thôi. Trong lòng Từ Phương tự có an bài. Đa tạ ân sư, lần này ân sư chỉnh đốn Phật giáo, Khổng Tuyên nguyện giúp ân sư. Khổng Tuyên vẻ mặt kích động. Những năm này hắn đối với Phật giáo có rất nhiều bất mãn, Phật tổ đã giam cầm hắn ở Linh Sơn nhiều năm, căn bản không trả lại tự do cho hắn. Lần này hắn nhất định phải báo thù giam cầm này. Vừa hay, những kẻ có tội trong Phật môn, ngươi đến phân biệt, kẻ nào đáng bem thì bem, kẻ nào đáng thả thì thả. Nơi thanh tịnh của Phật môn, nhất định phải dọn dẹp sạch sẽ cho ta. Dọn dẹp xong Linh Sơn, sau đó dần dần lan ra toàn bộ Tây Ngưu Hạ Châu. Ta muốn trả lại cho Tây Thiên một bầu trời trong sáng. Nhớ kỹ, trong Phật quốc, phàm là kẻ có tội, đều bem sạch. Theo lệnh của Từ Phương, Khổng Tuyên vẻ mặt hưng phấn. Tuân lệnh. Có thánh nhân chống lưng, cảm giác thật tuyệt vời. Khổng Tuyên đã gây nên một cơn sóng gió lớn trong toàn bộ Linh Sơn. Dưới trướng hắn cũng có một nhóm Phật tử Phật môn, những người này tự nhiên là nước lên thì thuyền lên, không chỉ có đủ loại đan dược tu luyện cung cấp, địa vị cũng cao không thể với tới. Mà trong Tây Thiên Phật quốc, phàm là yêu ma đều bị trừ khử. Những kẻ có thể làm yêu quái ở đây, cơ bản đều từng sát sinh. Đã như vậy, thì chỉ có thể tiêu diệt toàn bộ bọn chúng, những kẻ khác thì còn đỡ. Trong Tử Tiêu cung, Chuẩn Đề đang quỳ trong đại điện khóc lóc, đạo tổ, xin người làm chủ a. Huyền Phương Thánh Tôn kia chiếm Linh Sơn Tây Thiên của con, làm càn, còn thả rất nhiều đệ tử Phật tổ của Phật môn con, khiến Phật môn con tổn thất nặng nề. Càng đáng giận hơn là, tên này ở nơi thanh tịnh của Phật môn, lại đại khai sát giới với các chủng tộc khác, thật sự là tội ác tày trời. Hồng Quân đạo tổ có chút bất đắc dĩ. Hắn mới vừa tỉnh lại, hơn nữa vì thiếu một vị thánh nhân, thực lực của bọn họ có phần suy yếu, hắn càng không dám đi trêu chọc Huyền Phương Thánh Tôn. Chuẩn Đề, đừng nóng vội. Bây giờ Phật môn đã loạn thành đoàn, bây giờ dù có trở về cũng không làm gì được. Hay là như vậy, đợi thực lực của ta khôi phục một chút, đợi tiếp dẫn thánh nhân trở về, chúng ta lại đi đòi lại công đạo. Chuẩn Đề sững sờ, rồi bất đắc dĩ gật đầu. Mặc dù hắn biết, Hồng Quân đạo tổ phần lớn sẽ không dễ dàng động thủ với Từ Phương, nhưng nếu thật sự là như vậy, trong lòng hắn vẫn có chút khó chịu. Lúc này Hồng Quân đã ở trên thiên đạo, là Hỗn Nguyên Thánh Nhân. Hắn nhìn về phía Tam Thanh, có động tĩnh gì của ma tộc không? Bẩm báo sư tôn, ma tổ La Hầu từ khi sống lại, vẫn luôn không có động tĩnh, dường như đang âm mưu điều gì đó ở ma giới. Luôn phải theo dõi động tĩnh của ma giới. Ma tổ La Hầu đã đến bên bờ dòng sông Định Mệnh. Tuy hắn mượn thân thể của Hồng Quân trọng sinh, dựa vào thân thể Hỗn Nguyên Thánh Nhân của hắn, bản thân cũng đã đạt đến cảnh giới Hỗn Nguyên Ma Tôn, nhưng thực lực vẫn hơi kém một chút. Vì vậy, hắn nghĩ đến việc tìm người giúp đỡ. Năm đó bàn cổ khai thiên,
chém bem 3.000 thần ma, những thần ma đó sao có thể cam tâm chịu chết. Vì vậy, từ khi bị bản cổ chém bem, từng người oán khí ngưng tụ, cuối cùng ở bên bờ dòng sông Định Mệnh, sinh ra một oán thể, tên là Nguyên Sát. Thực lực của hắn có thể sánh ngang với Hỗn Nguyên. Chỉ cần có thể lôi kéo hắn về phe ma giới, lần tranh đấu đạo ma này, hắn nhất định có thể giành chiến thắng, đè Hồng Quân đạo tổ dưới thân. Nguyên Sát đạo huynh, Ma Tổ La Hầu cầu kiến. Dòng sông Định Mệnh hư vô, cũng chỉ có Nguyên Sát mới có thể tự do qua lại. Lần này hắn tìm đến đây, cũng không thực sự nhìn thấy dòng sông Định Mệnh, hắn chỉ mơ hồ cảm thấy, nơi này mới là đích đến của hắn. Ma Tổ La Hầu, ngươi có bản lĩnh gì mà dám xưng tổ? Một giọng nói vang lên từ phía sau Ma Tổ La Hầu. Nghe thấy giọng nói này, Ma Tổ La Hầu giật mình. Giọng nói này không nam không nữ, không âm không dương, giống như tiếng máy móc khàn khàn, nghe khiến người ta run sợ. Ta có bản lĩnh gì, chỉ có thử mới biết. Ma Tổ La Hầu không hề sợ hãi. Hắn vung quạt trong tay, áo đen bay phấp phới, từng tia sáng đen lóe lên, đánh vào người Nguyên Sát. Đòn này trực tiếp dùng toàn lực. Dù sao cũng là Hỗn Nguyên Thánh Nhân, uy lực khủng khiếp khiến Nguyên Sát cũng phải biến sắc. Tốt, ngươi dám? Nguyên Sát gầm lên giận dữ, lại không hề né tránh, trực tiếp dùng thân thể đón đỡ đòn này. Chịu một đòn này, thân thể Nguyên Sát sụp đổ, trực tiếp hóa thành tro bụi. Ma Tổ La Hầu có chút kinh ngạc, khinh thường nói, không chịu nổi một kích. Hắn cũng không ngờ, cái gọi là Nguyên Sát này thực lực lại yếu như vậy. Vốn tưởng rằng muốn đánh bại hắn cần rất nhiều chiêu thức. Lúc này hắn thậm chí đang nghĩ tìm hắn rốt cuộc có tác dụng hay không. Nguyên Sát là kẻ duy nhất hắn biết đạt đến cảnh giới Hỗn Nguyên. Đột nhiên hắn cảm thấy một cỗ lực lượng mạnh mẽ truyền đến từ phía sau. Ma Tổ La Hầu bị một quyền đánh đến thổ huyết. Hắn kinh hãi nhìn về phía sau, rõ ràng không có ai, không có bất kỳ khí tức nào, nhưng đòn tấn công hắn phải chịu đến từ đâu. Lúc này Nguyên Sát lại xuất hiện, hắn vẫn ở vị trí đó, vẫn khoanh tay như vậy, hoàn toàn không để ý đến Ma Tổ La Hầu, căn bản không coi hắn ra gì. Ma Tổ La Hầu nhíu mày, sắc mặt xanh mét. Hắn hiểu mình bị đùa giỡn rồi. Không hổ là Nguyên Sát, đạo huynh thật là thần xuất quỷ mặt. Đạo huynh có thể cùng ta xuất sơn không? Ma Tổ La Hầu thăm dò hỏi. Lúc này hắn không còn tự tin, nói chuyện cũng cẩn thận. Nguyên Sát này rất quỷ dị, hắn cũng không rõ đòn tấn công của mình có tác dụng với hắn hay không. Hơn nữa, hắn lại bị đánh đến thổ huyết một cách khó hiểu. Tuy thương thế không nặng, nhưng lại có vẻ rất lợi hại. Tại sao? Nguyên Sát lạnh lùng hỏi, dường như khinh thường mọi thứ. Ma Tổ La Hầu sững sờ. Đúng vậy, tại sao? Hắn có lý do gì để xuất sơn? Hắn suy nghĩ cẩn thận, đột nhiên mắt sáng lên, hiện tại Hồng Hoang, đại chiến Hỗn Nguyên sắp nổ ra. Nếu tìm đúng thời cơ, chúng ta có cơ hội hủy diệt hoàn toàn Hồng Hoang, báo thù cho việc bản cổ tàn sát chúng thần. Mục đích của hắn cũng chỉ là báo thù mà thôi. Nói như vậy, sự hủy diệt của Hồng Hoang hoàn toàn không liên quan gì đến hắn. Nguyên Sát nhìn chằm chằm Ma Tổ La Hầu, nếu ngươi lừa ta, sẽ bem ngươi. Nói xong, Nguyên Sát liền xông về phía Hồng Hoang. Lúc này Ma Tổ La Hầu mới phản ứng lại, hắn vỗ tay reo lên, thành công rồi. Đúng vậy, hắn căn bản không ngờ Nguyên Sát lại dễ nói chuyện như vậy. Nếu hắn biết, đã trực tiếp đến đây thuyết phục hắn rồi, mất công nói nhiều như vậy. Thực ra, Nguyên Sát đối với Hồng Hoang oán hận sâu sắc đến vậy, vừa nhắc đến việc hủy diệt Hồng Hoang, hắn mơ hồ cảm thấy tên này sẽ đồng ý lời mời của mình. Quả nhiên thành công rồi, chỉ là Ma Tổ La Hầu cũng có chút đau đầu. Nói là hủy diệt Hồng Hoang, tái tạo địa phong thủy hỏa, nhưng nào có dễ dàng như vậy. Thông Thiên giáo chủ năm đó bị tứ thánh vây công, cũng là muốn tái tạo địa phong thủy hỏa, chỉ là không ngờ bị Hồng Quân đạo tổ biết được, trực tiếp bị giam cầm. Lần này, đừng nói là tái tạo thế giới, ngay cả đi ra ngoài cũng không được. Nhưng may mắn là, hiện tại bọn họ có 2 vị Hỗn Nguyên thánh nhân. Thực lực của Nguyên Sát không yếu, lại có truyền thừa của 3.000 ma thần, oán niệm sâu nặng, có thể nói, sự tồn tại của hắn chính là để quấy rối toàn bộ Hồng Hoang. Khi bọn họ trở về Hồng Hoang, Nguyên Sát không quay đầu lại, đi về phía ma giới. Hắn dường như biết đường đi đến ma giới. Ma Tổ La Hầu có chút nghi hoặc hỏi, Nguyên Sát, chẳng lẽ huynh đã từng đến Hồng Hoang? Tại sao huynh lại quen thuộc đường đi ở đây như vậy? Nguyên Sát lắc đầu, hướng đó là đi đâu? Ta mơ hồ cảm thấy, nơi đó oán khí rất thích hợp với ta. Ma Tổ La Hầu trong lòng giật mình. Hướng đó chính là ma giới. Nguyên Sát cười ha hả, tốt, rất tốt. Trong nụ cười của hắn mang theo một tia điên cuồng. Ma Tổ La Hầu cảm thấy một dự cảm không lành. Trong Hồng Hoang, tại Linh Sơn, Từ Phương đang chỉnh đốn Phật giáo. Lần này hắn đại khai sát giới, dọn dẹp sạch sẽ toàn bộ yêu ma quỷ quái ở Tây Phương Phật giới. Có thể nói, Phật giáo lúc này mới thực sự khôi phục lại chân lý của Phật môn. Mà đúng lúc này, Từ Phương đột nhiên giật mình ngồi dậy, là ai có oán khí lớn như vậy, dường như muốn nuốt chửng cả Hồng Hoang. Không chỉ Từ Phương, ngay cả Hồng Quân ở Tử Tiêu cung ngoài 33 tầng trời cũng giật mình, La Hầu tên chướng này, vậy mà lại mời lão già này ra. Hắn không sợ Hồng Hoang bị hủy diệt sao? Ma Tổ La Hầu rốt cuộc muốn làm gì? Phải biết rằng, đó chính là 3.000 ma thần. Năm đó có thể sánh ngang với bản cổ,
tồn tại siêu cấp. Bàn cổ rốt cuộc mạnh đến mức nào? So sánh như vậy sẽ hiểu. Ma Tổ La Hầu thân là Hỗn Nguyên Thánh Nhân, trước mặt bàn cổ đại thần, ngay cả một chưởng cũng không đỡ nổi. Đồng thời cũng có thể tưởng tượng, 3000 thần ma bị chém bem, rốt cuộc là tồn tại mạnh mẽ đến mức nào. Phải biết rằng, Hồng Quân lúc đó cũng chỉ là một con giun đất, dãy dụa cầu sinh trong hỗn độn, cho đến khi gặp bàn cổ, chứng kiến bàn cổ khai thiên, mới giác ngộ, bắt đầu con đường tu luyện mở hách nhân sinh. Dưới sự chỉ dẫn của thiên đạo, một hơi tu luyện thành thánh nhân, sau đó lại trấn áp thiên đạo, thành tựu Hỗn Nguyên, trở thành Hỗn Nguyên Thánh Nhân có thể tồn tại vĩnh hằng ngay cả khi rời khỏi Hồng Hoang. Đây mới là tồn tại đỉnh cấp chân chính. Đạo Đức Thiên Tôn vẻ mặt kinh ngạc, sư tôn, là ai vậy? Sao lại có oán khí mạnh mẽ như vậy? Mà đúng lúc này, vài vị thánh nhân cũng đồng thời nhận ra oán khí ngập trời đó. Hồng Quân thở dài, tên này không dễ đối phó. Lai lịch của hắn quá kinh người, ngay cả vi sư cũng rất kiêng kỵ. Sau đó, hắn liền kể lại thân phận của Nguyên Sát. Vài vị thánh nhân cũng giật mình, vậy mà lại là oán khí ngưng tụ từ 3000 ma thần sau khi chết. Vậy chẳng phải thực lực của hắn vượt xa thánh nhân sao? Bây giờ Hồng Hoang quá nguy hiểm, ngay cả thánh nhân cũng phải cẩn thận. Nếu là oán khí, không biết công pháp Phật môn của ta có tác dụng mạnh hơn với oán khí đó không? Chuẩn Đề sư đệ quả là nhân tài. Giáo nghĩa của Phật môn là tốt, dẫn người hướng thiện, nhất định có uy hiếp lớn hơn đối với tà ma ngoại đạo. Hồng Quân gật đầu, đúng là có tác dụng. Dù sao cũng là oán khí, đối mặt với Phật môn chính đạo, nhất định không thể phát huy hết uy lực. Chỉ là thực lực của Nguyên Sát quá mạnh, đã không còn là vấn đề oán khí đơn giản nữa. Hồng Quân thở dài. Phải biết rằng, bàn cổ khai thiên đã lấy đạo của 3000 thần ma đó, tương đương với việc lấy mạng của bọn họ, lấy căn cơ của bọn họ. Có thể nói, sự hình thành của Hồng Hoang là dựa trên máu thịt của bọn họ. Tất cả sinh linh ở Hồng Hoang đều nợ Nguyên Sát. Nhân quả lớn như vậy, căn bản không thể trả nổi. Hồng Quân bó tay, dường như mọi chuyện đã rơi vào ngõ cụt, dường như sự hủy diệt của Hồng Hoang chỉ còn trong gang tấc. Ở Linh Sơn Tây Phương, Từ Phương nhìn Phật giáo đã được chỉnh đốn xong. Toàn bộ Phật giáo cơ bản đã bị dọn sạch. Trên Phật giáo, La Hán Kim Cương đi mất một nửa, Bồ Tát chỉ còn lại Địa Tạng Vương Bồ Tát, Văn Thù Bồ Tát. 36 vị Phật tổ đi mất một nửa, chỉ còn lại hơn 10 vị. Từ Phương nhìn những người này, Kim Sĩ Đại Bằng, Khổng Tước Đại Minh Vương, hai người từ hôm nay trở đi chính là Phật tổ hộ pháp của Phật giáo, chủ trì toàn bộ công việc của Phật giáo. Các Phật tổ, Bồ Tát, Kim Cương khác kỳ chức, chỉ khuyến khích Phật tử Phật môn nhập thế tu hành, quan sát nỗi khổ của nhân gian, hành đạo chính nghĩa của nhân gian. Sắp xếp xong mọi việc của Phật môn, Từ Phương nhìn sinh linh Hồng Hoang không có đường tiến lên, trong lòng cũng có chút bất mãn. Ngươi định giảng đạo nữa sao? 300 năm sau, ta sẽ giảng đạo trên Linh Sơn Phật giáo, giảng đạo kéo dài 3000 năm. Lần giảng đạo này bao gồm Hỗn Nguyên Đại La chi đạo, Hỗn Nguyên Thánh Nhân chi đạo, Hỗn Nguyên Ma đạo, vân vân. Sinh linh Hồng Hoang, người hữu duyên đều có thể đến nghe. Phải biết rằng, thánh vị là do trời định, không nhất định đại diện cho việc ngươi mạnh đến mức nào. Cái gọi là công đức thành thánh, có thể coi là thiên đạo ban cho những người có công đức thâm hậu một quyền hạn quản lý. Ngươi có thể trở thành người quản lý, nhưng chưa chắc đã trở thành kẻ mạnh. Vì vậy, thánh nhân cũng không có tác dụng gì lớn. Mà đại đạo Từ Phương giảng lại bao gồm cả con đường tiến giai của Đại La Kim Tiên, bao gồm cả con đường tiến giai của thánh nhân, con đường tiến giai của ma thánh. Tại sao lại liệt kê ma giới ra riêng? Chính là muốn để chúng sinh hiểu được tính đặc thù của ma giới. Từ khi Ma Tổ La Hầu thành tựu Hỗn Nguyên Thánh Nhân, cũng có nghĩa là ma đạo nước lên thì thuyền lên, trở thành một đạo có thể chống lại thiên đạo. Trong tình huống như vậy, sao có thể không xử lý riêng? Phải biết rằng, Ma Tổ La Hầu là kẻ không cam chịu cô đơn, từ khi Hồng Hoang khai, hắn vẫn luôn gây chuyện. Lần này lại còn mời Nguyên Sát đến. Những tồn tại đỉnh cấp như bọn họ, ngay lập tức đã cảm ứng được, tự nhiên là hiểu rõ lẫn nhau. Nhưng những người bên dưới lại không hiểu. Vì vậy, nếu giảng rõ những đạo này, sẽ có lợi hơn cho tương lai, nếu ma giới xâm lược, bọn họ cũng có thể có thủ đoạn phòng ngự. Trong Hồng Hoang, kẻ mạnh nhiều vô số kể, nhưng từ khi thiên đình được thành lập, động lực tu luyện của chúng sinh đã không còn mạnh mẽ như vậy. Trường sinh bất lão, thành tựu tiên nhân đã là mục tiêu theo đuổi của đa số sinh linh. Còn sau khi thành tiên, đối với mọi người mà nói, sức hấp dẫn đã không còn mạnh mẽ như vậy. Dù sao chỉ cần mọi người hòa thuận, cơ bản sẽ không xảy ra chuyện tiên nhân lạc. Lúc này chúng sinh càng có xu hướng hòa bình cộng xử. Nhưng ma giới lại hoàn toàn khác, đó là một thế giới rất đặc biệt. Năm đó khi du lịch Hồng Hoang, Từ Phương cũng từng du lịch qua ma giới. Tuy không tìm hiểu quá nhiều, nhưng hắn cũng biết được sự rộng lớn của ma giới. Ma giới chia làm Tam Nguyên Lục Vực 82 thành. Diện tích của mỗi thành trì gần bằng với một quốc gia của Phật giáo. Có thể nói, diện tích của ma giới đã có thể bằng một nửa Hồng Hoang. Một nửa này là chỉ diện tích đất liền, dù sao biển cả vô tận, căn bản không thể đo lường được. Tam Nguyên Lục Vực là chỉ giới vực do 3 vị cổ ma nguyên thủy thống trị. 3 vị cổ ma nguyên thủy cùng thống trị 6 đại vực của ma giới, Long Nam Ma Vực, Long Lân Ma Vực, Mật Trạch Ma Vực, Cam Nam Ma Vực, Thiết Sơn Ma Vực, Đồng Cổ Ma Vực, tổng cộng 6 đại vực.
Ba vị cổ ma nguyên thủy phân biệt là Thôn Hải Long Ma, Hắc Vân Tà Thần, Vô Pháp Vô Thiên. Thôn Hải Long Ma từng là tọa kỵ của Ma Tổ La Hầu, sau khi Ma Tổ La Hầu lạc liền tiến vào ma giới, thống trị ma tộc hàng tỷ năm. Hắc Vân Tà Thần là do ma sát của ma giới ngưng tụ, nguyên lý hình thành gần giống với nguyên sát, chỉ là thực lực kém xa nguyên sát. Hắn và Ma Tổ La Hầu coi như là ma tộc cùng thời đại, hoặc nói hắn cũng không phải là ma tộc thuần túy, chỉ là nhân lúc Ma Tổ La Hầu rời khỏi ma giới, bắt đầu thống trị ma tộc. Cuối cùng là Vô Pháp Vô Thiên. Hắn là ma tộc đời đầu tiên, tu luyện hàng tỷ năm đắc đạo, thành tựu ma thánh chi vị trong ma giới. Chỉ là vì ma giới dù sao cũng chỉ là một thế giới phụ thuộc trong hồng hoang, vì vậy lực lượng của hắn không thể sánh ngang với thánh nhân, nhưng cũng mạnh hơn chuẩn thánh rất nhiều. Trong số bọn họ, hắn coi như là kẻ yếu nhất, nhưng lại là kẻ chính thống nhất. Dưới trướng hắn toàn là ma tộc nguyên thủy, huyết mạch thuần khiết, hoàn toàn khác với những ma tộc tạp nham dưới trướng các cổ ma khác. Toàn bộ ma giới dưới sự thống trị của ba người bọn họ, vững như bàn thạch, không có bất kỳ ngoại địch nào dám đến khiêu khích. Đó chính là ma giới. Từ Phương khẽ thở dài, ma giới yên bình nhiều năm như vậy, thực lực tích lũy của bọn họ e rằng đã đạt đến mức độ khủng khiếp. Nếu vì ma tổ trở về, lực lượng của bọn họ tập trung lại với nhau, lại thêm nguyên sát ở hồng hoang, thật sự là một đại kiếp nạn. Đây cũng là lý do hắn ngay lập tức đến chỉnh đốn Phật giáo. Hắn dự đoán, tương lai chủ lực đối kháng với ma giới nhất định là Phật giáo. Chỉ có dùng chân thiện mỹ mới có thể khắc chế tà ác đó. Đúng lúc này, Đại Bằng Điểu xông vào Linh Sơn, không xong rồi sư tôn, toàn bộ Tây Phương đều loạn cả rồi. Từ Phương im lặng, xảy ra chuyện gì? Ngươi đã lớn như vậy rồi, đừng kinh tiểu quái. Sư tôn, không xong rồi. Nghe nói sư tôn muốn giảng đạo, các cường giả ở các châu khác chạy đến, ào ào đổ vào Tây Phương. Bây giờ toàn bộ Tây Ngưu Hạ Châu đều loạn cả rồi, khắp nơi đều là cường giả hồng hoang. Từ Phương hoàn toàn im lặng, khả năng của Khổng Tuyên và Kim Sĩ Đại Bằng thật sự không được. Nếu là Tu Bồ Đề năm đó tổ chức giảng đạo, nhất định sẽ sắp xếp những việc này đâu ra đấy. Phải biết rằng, uy danh của Huyền Phương Thánh Tôn hắn là vô địch thiên hạ. Biết hắn muốn giảng đạo, những cường giả từng được hắn chỉ điểm lại cố tình chạy đến. May mà hắn chừa thời gian rất nhiều, tin rằng 300 năm đủ để bọn họ đến Linh Sơn. Ngươi đi hỏi Địa Tạng Vương Bồ Tát. Tên này tuy tính tình hơi cứng nhắc, làm người hơi kém, nhưng vẫn có một trái tim hướng thiện. Đương nhiên, năng lực cũng không tệ. Hiện tại trong toàn bộ Phật giáo, cũng chỉ có Địa Tạng Vương Bồ Tát còn dùng được. Các Phật tổ khác hoặc là không quản việc, hoặc là chỉ chuyên tâm tu hành, hoặc là tính tình quá nóng này, tóm lại mỗi người đều có khuyết điểm riêng. Cũng chỉ có Địa Tạng Vương Bồ Tát này, tuy tính tình hơi cứng nhắc, nhưng lại rất biết quan sát. Hồng hoang vô nguyệt, thời gian thấm thoát trôi qua. Trong những năm Phật giáo chỉnh đốn, Hồng Quân đạo tổ cũng không dừng lại. Hắn vừa củng cố tu vi, vừa để Lục Thánh truyền đạo. Đáng nói là, để tăng cường lực lượng phe mình, Hồng Quân đạo tổ đã tiêu tốn rất nhiều linh tài linh dược, đích thân hồi sinh tiếp dẫn thánh nhân. Điều này cũng khiến Lục Thánh tề tựu. Để mở rộng thực lực của Thiên Đình, Hạo Thiên không tiếc bất cứ giá nào, không ngừng mở rộng quy mô thiên binh thiên tướng. Thực lực dưới trướng Hạo Thiên từng bước tăng cường. Tọa kỵ, đại tướng của hắn hầu như ai cũng có hàng chục vạn binh mã. Đồng thời, Ngũ Phương Tứ Dự, vân vân, các đại năng của Thiên Đình cũng đang âm thầm tăng cường thực lực. Bầu không khí của toàn bộ Hồng Hoang trở nên nghiêm trọng. Mọi người đều cảm thấy, tương lai Hồng Hoang nhất định sẽ có một trận chiến. Trận chiến này sẽ quyết định đại thế của toàn bộ Hồng Hoang. Còn ma giới, kẻ cầm đầu gây rối, đang làm gì? Sau khi Ma Tổ La Hầu và Nguyên Sát trở về ma giới, Nguyên Sát ngay lập tức chiếm hoàng cung của Hắc Vân Tà Thần. Lý do rất đơn giản, khí nơi đây ngưng tụ, quanh năm không tan, là nơi tu luyện tuyệt vời. Đối với hắn mà nói, nơi đây chính là nơi tốt nhất. Vì vậy, hắn liền chiếm cứ ở đó. Hắc Vân Tà Thần thì dẫn theo thuộc hạ rời khỏi hoàng cung, quay về dưới trướng Ma Tổ La Hầu. Còn Ma Tổ La Hầu trở về ma giới, lập tức khiến ma tộc quy tâm. Có thể tưởng tượng, uy vọng của Ma Tổ La Hầu trong toàn bộ ma giới lớn đến mức nào. Cho dù là Vô Pháp Vô Thiên hay là tọa kỵ Long Ma, đều ngay lập tức quỳ rạp dưới chân La Hầu. Người ma giới nổi tiếng là bạc tình bạc nghĩa, đa số bọn họ đều chỉ nghĩ cho bản thân mình. Mà chính vì như vậy, mới khiến không ai dám chống lại ma tổ. Ma tổ ở ma giới nói không hay. Ma Tổ La Hầu ngồi trên vương tọa tối cao của ma giới, nói đi, những năm này ma giới đã xảy ra chuyện gì? Hắn trở về, cũng rất muốn trực tiếp chỉnh đốn binh mã, tấn công Hồng Hoang, nhưng hắn cũng không phải kẻ ngốc. Bề ngoài, ma thánh cung kính với hắn, nhưng trên thực tế, bọn họ không hề giao ra binh quyền trong tay. Tuy ma tộc không thể tạo thành bất kỳ đả kích nào đối với Ma Tổ La Hầu, dù bọn họ liên thủ cũng không thể làm gì Ma Tổ La Hầu, nhưng dù sao ma giới rộng lớn như vậy, ma tộc nhiều như vậy, hắn vẫn cần. Ba người nhìn nhau, cuối cùng vẫn là Long Ma đứng ra, chủ nhân tôn kính, khi ngài trở về vòng tay của ma thần, chúng tôi trở về ma giới, liền thống nhất ma giới thay ngài. Tất cả sinh linh ma giới đều tôn ngài làm chủ. Nhưng từ khi ngài rời đi, trong ma giới xuất hiện một số ma tộc đặc biệt. Bọn họ phản kháng sự thống trị của ma tổ ngài, muốn có được thân tự do. Nhưng sau nhiều năm vây quét,
đã sắp tiêu diệt sạch sẽ những ma tộc này. Ma Tổ La Hầu lần đầu tiên nghe thấy chuyện này, có chút nghi hoặc hỏi, tự do? Bọn họ cần tự do gì? Trong ma tộc, sau nhiều năm phát triển, mọi người tuy đã quen với sự thống trị hà khắc, nhưng trong lòng tự nhiên cũng có oán hận vô cùng đối với kẻ thống trị. Tuy nhiên, thực lực của ba vị cổ ma nguyên thủy rất mạnh, mọi người căn bản không thể làm gì bọn họ. Vì vậy, trong bóng tối đã xuất hiện quân phản kháng. Bọn họ lấy danh nghĩa tự do kêu gọi ma tộc phản kháng. Ma tộc vốn bạc tình bạc nghĩa, không trung thành với bất kỳ ai, nhưng bọn họ cũng không phải hoàn toàn là con rối, có suy nghĩ của riêng mình. Trong sự thống trị vô số năm này, số lượng ma tộc ngày càng đông, tiếng nói bất mãn cũng ngày càng nhiều. Quân phản kháng chính là lợi dụng điểm này, dựa vào những cường giả ma tộc đó ngày càng lớn mạnh. Có thể nói, trong toàn bộ ma tộc, tổng cộng có 4 thế lực, 3 vị cổ ma và quân phản kháng. Thủ lĩnh của quân phản kháng tên là Ma La. Ma La này không hề đơn giản. Hắn vốn là con cháu của Ma Tổ La Hầu, huyết mạch hoàng tộc ma tộc thuần khiết. Tuy vậy, dưới sự áp bức của 3 vị cổ ma, hắn lại không thể trở thành ma tộc hoàng giả. Hắn cũng có thể trở thành thuộc hạ của 3 vị cổ ma, nhưng lòng kiêu hãnh của hoàng tộc khiến hắn từ bỏ. Hắn muốn thống nhất ma giới, phải dùng thực lực của chính mình. Vì vậy, mới có quân phản kháng. Sau khi nghe câu chuyện này, Ma Tổ La Hầu có chút giờ khóc giờ cười, đồng thời ấn tượng về 3 vị cổ ma trong lòng lập tức thay đổi rất nhiều. Không tệ, không diệt trừ Ma La, còn bồi dưỡng hắn nhiều năm như vậy, 3 người các ngươi vất vả rồi. 3 người cũng giờ khóc giờ cười. Bọn họ năm đó nào có ý nghĩ này. Con cháu của Ma Tổ La Hầu bọn họ cũng bem không ít. Nếu không phải vì tên này quá xảo quyệt, quân phản kháng đã sớm bị tiêu diệt rồi. Nhưng Ma Tổ La Hầu lại tin tưởng bọn họ như vậy, nghĩ bọn họ tốt như vậy, bọn họ tự nhiên là mừng rỡ. Đa tạ Ma Tổ khen ngợi, chỉ là bây giờ nên xử lý quân phản kháng như thế nào? Hắc Vân Tà Thần có chút bất đắc dĩ hỏi. Ma Tổ La Hầu mỉm cười, đi đi, thông báo toàn bộ ma giới, ta đã trở về. Ma giới sau này sẽ chỉ có một chủ nhân, đó chính là ta. Cổng ma giới, nơi này thông đến lối vào của Hồng Hoang và ma giới. Lúc này, Ma La đang dẫn quân phản kháng rời khỏi ma giới, đi về phía Hồng Hoang. Mục tiêu của bọn họ rất đơn giản, đó là tìm kiếm một nơi sinh tồn ở Nam Thiệm Bộ Châu của Hồng Hoang. Bọn họ nghe nói Ma Tổ ma giới trở về, điều đầu tiên nghĩ đến không phải là đi đầu quân, mà là kinh hãi tuyệt vọng. Cho dù là Ma La hay là quân phản kháng, đều rất sợ Ma Tổ. Còn tại sao? Tự nhiên là vì Ma Tổ La Hầu vốn là một kẻ tiểu nhân bỉ ổi. Lý tưởng của bọn họ căn bản không hợp nhau. Theo Ma La, lão tổ tông này sát khí quá nặng, sự xuất hiện của hắn sẽ mang đến vô số tai họa cho ma giới và Hồng Hoang. Vì vậy, liền dẫn theo quân phản kháng tiến hành một cuộc đào vong lớn. Đã không thể sinh tồn ở ma giới, vậy thì đi cầu sinh ở Hồng Hoang. Sau khi biết chuyện này, Ma Tổ La Hầu tự nhiên là nổi trận lôi đình, con cháu bất hiếu, chẳng lẽ cho rằng ta vô tình vô nghĩa như vậy sao? Long Ma nghe lệnh, Vô Pháp Vô Thiên nghe lệnh, Hắc Vân Tà Thần nghe lệnh, 3 người các ngươi từ hôm nay trở đi, bắt đầu dọn dẹp toàn bộ quân phản kháng trong ma giới. Tất cả ma tộc phản kháng sự thống trị của ta đều tiêu diệt sạch. Nội chiến của ma tộc cứ như vậy bùng nổ. Mà Nguyên Sát trốn trong cung điện Hắc Vân cười ha hả, loạn rồi, cuối cùng cũng loạn rồi. Kế hoạch của ta có thể thực hiện rồi. Hắn đã đợi ngày này từ lâu rồi. Ma tộc vốn là một chủng tộc hỗn loạn, khí nơi đây quá nặng, khiến sinh linh ở đây vốn đã hỗn loạn vô cùng. Đồng thời, điều này cũng khiến Nguyên Sát tìm thấy một chút cơ hội. Tất cả ma tộc đều không biết, trong lúc ma tộc nội chiến, một công pháp đặc biệt đã được truyền bá trong toàn bộ ma tộc. Trong một bộ lạc ma tộc nhỏ bé ở Cam Nam Ma vực, ma công này quả nhiên bất phàm, vậy mà có thể thôn phệ ma tộc, không ngừng mạnh lên. Chỉ trong vài ngày, ta vậy mà đã trở thành cường giả cấp ma tướng rồi. Một ma tộc đầu sừng dữ tợn, toàn thân khí nồng đậm, đang nhìn bộ lạc này với ánh mắt khát máu. Hắn đã thôn phệ 3-4 bộ lạc tương tự, thực lực cũng từ một ma binh nhỏ bé, chỉ trong vài ngày đã tăng lên đến cấp ma tướng. Trong toàn bộ ma tộc, có thiên phú như vậy cũng chỉ có vài người. Trong ma giới cũng có phân chia cảnh giới, ma binh, ma tướng, ma soái, ma vương, ma thần, ma thánh, ma tổ. Đẳng cấp rất nghiêm ngặt, chỉ cần thôn phệ bộ lạc này, ta có thể cảm nhận được ta sẽ tiến giai đến ma soái. Đó chính là ma soái a. Trong toàn bộ ma giới cũng chỉ có một phần nhỏ thôi. Đúng lúc ma tướng này phấn chấn, chuẩn bị thôn phệ toàn bộ bộ lạc, bỗng nhiên, hắn cảm thấy một luồng nguy hiểm. Bản năng mách bảo hắn phải lập tức bỏ chạy, nhưng toàn thân hắn như bị đóng đinh tại chỗ. Cùng với nỗi kinh hãi, một tia sợ hãi len lỏi trong lòng. Đại nhân tha mạng, ta nguyện dâng bảo vật, nhưng lời cầu xin không lay chuyển được đối phương. Vừa dứt lời, đầu hắn đã lìa khỏi cổ. Một bóng người xuất hiện. Đó là một ma vương. Tên ma tướng này thật không biết điều. Tưởng làm việc kín đáo là không ai hay biết sao. Hắn khinh miệt nuốt chửng tên ma tướng, tu vi cũng nhờ đó tăng tiến vượt bậc, đạt đến cấp ma vương. Tuy nhiên, hắn vẫn chưa thỏa mãn. Thực lực của hắn đã lâu không đột phá, tốc độ tu luyện chậm chạp thế này khiến hắn sốt ruột. Đúng lúc này, ma giới đại loạn, quân phản kháng trốn thoát, khiến Ma Tổ La Hầu nổi giận,
bắt đầu thanh trừng toàn bộ ma giới. Nhân cơ hội này, đám ma tộc tu luyện tà ma công đồng loạt ra tay. Bất kể là quân phản kháng hay không, chỉ cần có ích cho việc tu luyện, tất cả đều trở thành vong hồn dưới tay chúng. Hành động của chúng nhanh chóng, nhưng tốc độ của những kẻ khác cũng không chậm. Sự hỗn loạn lan rộng khắp ma giới, cuộc tàn sát ngày càng leo thang, không còn chỉ là quân phản kháng nữa. Ma tộc dưới trướng ba đại ma cổ bắt đầu chém bem lẫn nhau vì đủ loại lý do. Ngay cả cường giả ma tộc cũng bị cuốn vào vòng xoáy bem chóc. Thời gian trôi qua, ma tổ La Hầu dần nhận ra sự bất thường. Chuyện gì đang xảy ra? Tại sao thuộc hạ của các ngươi lại tàn sát lẫn nhau? Ma tổ La Hầu chất vấn ba đại ma cổ. Ba đại ma cổ đều ngây người. Chúng ta cũng không biết. Tự nhiên bọn họ đánh nhau loạn cả lên, ai cũng nổi máu hung tàn, không thể ngăn cản. Ta cũng vậy. Ban đầu chỉ là dẹp loạn quân phản kháng, nhưng sau đó chúng lại quay sang chém bem lẫn nhau, ngay cả ma tướng cũng chết không ít. Giờ thì cuộc tàn sát đã lan ra khắp ma giới rồi. Ma tổ đại nhân, xin người hãy nghĩ cách. Ma tổ La Hầu chợt nghĩ đến một người. Chẳng lẽ là ngươi? Nếu đúng là ngươi, thì ngươi ẩn nấp cũng kỹ đấy. Ma tổ La Hầu bay thẳng đến Hắc Vân Cung. Khi đến nơi, hắn kinh hãi nhìn thấy vô số ma vương, ma thánh tụ tập bên dưới. Hắn nhìn Nguyên Sát, chất vấn, tại sao lại có nhiều ma vương, ma thánh ở đây như vậy? Ngươi đã làm gì ở ma giới? Nguyên Sát lạnh lùng nhìn ma tổ La Hầu. Nhiều ma tộc như vậy để làm gì? Chỉ là lũ kiến hôi thôi. Ta dùng chúng làm binh khí thì có gì sai? Ngươi nhìn những ma vương, ma thánh này xem, ngươi nghĩ Hồng Hoang có ai chống lại được không? La Hầu, hiến tế toàn bộ ma giới cho ta sẽ cho ngươi vô số chiến binh như thế này. Ma tổ La Hầu kinh ngạc đến mức không nói nên lời. Hắn vốn là kẻ máu lạnh, ngay cả con cháu mình cũng không màng, huống chi là đám ma tướng này. Hắn không thấy tiếc, ít nhất đám ma tướng này còn có chút tác dụng. Điều khiến hắn tiếc nuối là tại sao Nguyên Sát không nói cho hắn biết sớm hơn. Nguyên Sát, ngươi xem thường ta quá rồi. Chỉ là đám ma tộc thôi, ngươi tưởng ta quan tâm sao? Nếu ta biết ngươi có biện pháp này, ta đã làm từ lâu rồi, cần gì phải đợi đến bây giờ? Hai người nhìn nhau, đồng thời cười lớn. Đều là kẻ tiểu nhân, vậy mà cũng tốt. Vậy thì cứ triển khai tà ma công đi. Ta muốn biến toàn bộ ma giới thành căn cứ tấn công Hồng Hoang. Ta muốn cho toàn bộ Hồng Hoang phải run sợ, phải diệt vong. Nguyên Sát giang rộng hai tay, hướng về phía Hồng Hoang, như đang tận hưởng cảm giác bem chóc, tưởng tượng cảnh Hồng Hoang hỗn loạn. Ma tổ La Hầu chợt nhớ ra một việc, nếu muốn triển khai kế hoạch này ở ma giới, phải bem một người. Nguyên Sát ngẩn người. Ai? Thôn Hải Long Ma. Ma tổ La Hầu nói ra cái tên. Nguyên Sát nhìn hắn. Ngươi quả xứng danh ma tổ. Ngay cả tọa kỵ của mình cũng muốn bem. Nó đã canh giữ ma kiếm cho ngươi bao nhiêu năm, ngươi lại đối xử với nó như vậy sao? Nhưng ta thích. Nguyên Sát cười lớn như điên dại, đã tìm được đồng loại. Hai người cùng cười khoái trá. Thôn Hải Long Ma không hề hay biết, tử kỳ của mình sắp đến. Ma tổ La Hầu trở về vương tọa, đi gọi Long Ma đến, bổn tọa có việc cần bàn. Thôn Hải Long Ma đến đại điện. Chủ nhân vĩ đại, ngài tìm ta có việc gì? Ma tổ La Hầu thở dài hỏi, bao nhiêu năm qua, ngươi canh giữ ma giới vất vả rồi. Nếu không có ngươi, ma giới e rằng đã loạn từ lâu, thậm chí ma tộc có thể đã diệt vong. Long Ma gật đầu, cảm khái, vì chủ nhân, ta nguyện làm tất cả. Nếu không có chủ nhân, ma giới đã không còn tồn tại, thậm chí ma tộc cũng sẽ không xuất hiện. Ma giới này chứa đựng tâm huyết cả đời ta, chỉ mong có thể giúp đỡ chủ nhân, không uổng phí kiếp này. Hắn cảm thấy một tia cô tịch. Hắn biết ma tổ La Hầu là người thế nào, e rằng sắp tới hắn sẽ bị đoạt quyền. Dù đã chuẩn bị sẵn sàng giao lại tất cả, nhưng trong lòng vẫn có chút sợ hãi và lo lắng. Ai biết được sau khi giao ra những thứ này, hắn sẽ ra sao? Bị bem chớt, bị giáng xuống làm lính quèn, hay tiếp tục làm tọa kỵ? Hắn nghĩ đến đủ loại kết cục. Dù có chuyện gì xảy ra, hắn cũng cam lòng. Gần đây trong ma tộc xuất hiện một loại tà ma công, ngươi có nghe nói chưa? Ma tổ La Hầu hỏi bâng quơ. Long Ma biến sắc. Bẩm báo chủ nhân, đó là ma công, là ma công chân chính. Nó sẽ hủy diệt toàn bộ ma tộc. Xin chủ nhân cấm ma tộc tu luyện. Đột nhiên hắn nghĩ đến điều gì đó, lắp bắp nhìn ma tổ La Hầu. Ngươi, không sai, Long Ma, ngươi theo ta bao nhiêu năm, vất vả rồi. Hôm nay hãy hòa làm một thể với ta, coi như là phần thưởng cho ngươi. Ngay cả ma tổ La Hầu cũng tu luyện tà ma công. Công pháp này tuy kỳ dị nhưng không có hại, chỉ ảnh hưởng đến tâm trí. Mà ma tổ cho rằng mình hoàn toàn có thể khống chế được, hắn là hỗn nguyên ma thánh cơ mà. Ma tổ La Hầu không chút do dự, định nuốt chửng Long Ma, nhưng hắn đã đánh giá thấp Long Ma. Thống trị ma giới bao nhiêu năm, dù là kẻ ngốc cũng sẽ có chuẩn bị, huống chi hắn đã sớm đoán được ma tổ La Hầu sẽ làm gì. Ngay khi ma tổ La Hầu định ra tay, Long Ma hét lớn, ta biết một cách đối phó với thánh nhân. Ta có ích. Long Ma biết rõ điều gì quan trọng nhất với ma tổ La Hầu, đó chính là giá trị. Chỉ cần hắn còn giá trị, ma tổ La Hầu sẽ không dễ dàng bem hắn. Tại sao ma tổ La Hầu lại vô tình với ma tộc như vậy?
Chẳng phải vì ma tộc quá vô dụng, giá trị lợi dụng quá nhỏ sao? Nhưng nếu ma tộc còn giá trị hơn nữa, ma tổ La Hầu sẽ không dễ dàng từ bỏ. Đó chính là hiện thực. Ồ, nói ta nghe. Ma tổ La Hầu nhìn hắn, ngạc nhiên. Đao đã rút ra một nửa, nếu không có lời giải thích hợp lý, e rằng con long ma này sẽ bị hành hạ đến chết. Theo ta được biết, năm xưa sau khi Hồng Quân chứng đạo, từng có người giao chiến với hắn. Người này hơn Hồng Quân nửa chiêu, hơn nữa, nghe nói trong tay người này còn có bảo vật đối phó với thánh nhân, tên là Diệt Thánh Đan. Nếu chúng ta có thể liên thủ với người này, nhất định sẽ dễ dàng hơn, diệt trừ Hồng Quân cũng không phải là không thể. Long Ma nói xong, thở hổn hển nhìn La Hầu. Đây cũng coi như là linh cơ của hắn. Dù sao truyền thuyết này cũng đã lưu truyền trong Hồng Hoang từ lâu. Ma tổ La Hầu nhìn Long Ma, cười như không cười. Hắn đã từng chịu nhiều thiệt thòi dưới tay Huyền Phương Thánh Tôn, vậy mà tên này lại muốn hắn liên thủ với kẻ thù. Tên này đúng là hết thuốc chữa. Lần này Long Ma lại lắc đầu. Không phải Huyền Phương Thánh Tôn, vị kia là nhân vật trong truyền thuyết, ta không quen biết. Ta từng đến hỗn độn, may mắn được gặp một vị đại tiên. Thực lực của người này phi phàm, vượt xa nhiều thánh nhân. Ta nghi ngờ người này đã đạt đến cảnh giới cao hơn cả thánh nhân. La Hầu nhíu mày. Ồ, đó là ai? Chẳng lẽ còn có người đạt đến cảnh giới đó sớm hơn chúng ta sao? Long Ma trịnh trọng nói ra một cái tên, người này bản thể là cây liễu rỗng ruột thành đạo, đạo hiệu Dương Mi Đại Tiên, là tiên thiên ma thần tồn tại từ trước khi Hồng Hoang khai thiên lập địa. Ma tổ La Hầu chợt hiểu ra, thì ra là Dương Mi Đại Tiên. Dương Mi Đại Tiên đúng là có mâu thuẫn với Hồng Quân, bị Hồng Quân đuổi khỏi Hồng Hoang. Chỉ là nếu muốn mời người này đến, e rằng không dễ dàng. Long Ma gật đầu, chủ nhân nói đúng. Chỉ là Huyền Phương Thánh Tôn thực lực quá khủng bố, cộng thêm Hồng Quân lão tổ, chỉ dựa vào người, e rằng không phải đối thủ của bọn họ. Ma tổ La Hầu vuốt cằm, suy nghĩ về khả năng thành công của việc này. Nếu hắn đoán không nhầm, Dương Mi Đại Tiên đúng là người có thể lôi kéo. Hắn không có tình cảm với Hồng Hoang. Năm xưa, trước khi bản cổ khai thiên, từng muốn chém bem 3000 ma thần, dung hợp đại đạo, trong đó có cả Dương Mi Đại Tiên. Chỉ là Dương Mi Đại Tiên quá đặc biệt, bản thể của hắn là cây liễu rỗng ruột, hắn nắm giữ không gian bản nguyên, nếu muốn chạy, không ai cản được. Một cường giả như vậy, bị bản cổ truy đuổi đến mức lên trời không đường, xuống đất không cửa, suýt chút nữa đã trở thành một trong 3000 ma thần của hắn. Nếu không phải hắn chủ động dâng lên một chút không gian bản nguyên, e rằng đã xong đời rồi. Chủ nhân, ta biết nơi Dương Mi Đại Tiên bế quan tu luyện. Nếu chúng ta đến đó, nhất định có thể mời người ra. Ma tổ La Hầu nghi ngờ nhìn hắn. Ngươi nói cách của ngươi trước đi. Ngay cả hắn cũng không chắc chắn có thể thành công, con long ma này dựa vào đâu mà dám nói chắc như vậy. Thôn Hải Long Ma trịnh trọng nói, ta từng giúp Dương Mi Đại Tiên làm nhiều việc ở đạo tràng của người. Dương Mi Đại Tiên đã hứa giúp ta làm một việc. Ma tổ La Hầu giật mình. Nếu vậy thì tên này đúng là không dễ bem. Dù sao nếu bem hắn, lỡ như kết oán với Dương Mi, thật sự không đáng. Chỉ là ai biết hắn nói thật hay giả. Chủ nhân nếu không tin, có thể kiểm tra sau gáy ta. Ở đó có một ấn ký của Dương Mi Đại Tiên. Đại Tiên từng nói, thấy ấn ký như thấy người. Ma tổ La Hầu gật đầu. Hắn không cần nhìn cũng cảm nhận được. Tên long ma này nói đúng. Ngươi đúng là may mắn, lại có thể chuột xa chĩnh gạo, dính líu đến Dương Mi. Đã vậy thì tạm thời tha cho ngươi một mạng. Nhưng ngươi phải nhớ, mạng này là ta ban cho. Nếu có ngày ngươi dám phản bội ta, bổn ma tổ sẽ cho ngươi biết thế nào là sống không bằng chết. Trong ma giới, không ai dám trái lệnh ma tổ, điều này khiến hắn hình thành tính cách ngang ngược từ lâu. Long Ma cung kính đáp, tuân lệnh chủ nhân, không ai dám trái lệnh. Đột nhiên, Long Ma cảm thấy đau đớn tột cùng. Hóa ra ma tổ La Hầu đã đánh lén hắn một chưởng vào lưng. Long Ma cảm thấy mình sắp chết, nhưng hắn biết mình sẽ không chết. Đây là thủ đoạn khống chế của ma tổ La Hầu. Hắn không nhịn được, hét lên điên cuồng. Lúc này, chỉ có khiến ma tổ La Hầu thoải mái, hắn mới có cơ hội sống sót. Quả nhiên ma tổ La Hầu rất vui vẻ. Đây là Hàn Băng Trưởng ấn, ẩn chứa đạo chi pháp tắc. Nếu ngươi dám phản bội ta, linh hồn bị đóng băng, thân thể tiêu tán sẽ là kết cục duy nhất của ngươi. Chủ nhân tha mạng, ta tuyệt đối sẽ không phản bội chủ nhân. Xin chủ nhân tha cho ta. Long Ma đau đớn kêu gào. Tiếng động bên trong kinh động đến lính canh bên ngoài, nhưng không ai dám xen vào. Dù sao bọn họ còn bận tu luyện Tà Ma công. Từ đó về sau, Long Ma không còn quản lý ma tộc nữa. Hắn hoàn toàn buông bỏ gánh nặng, cùng ma tổ La Hầu đi đến hỗn độn. Ma tổ La Hầu không hề báo cho Nguyên Sát biết. Hắn đã phát hiện ra Nguyên Sát còn tà ác hơn cả hắn. Mọi việc hắn làm đều mang tính hủy diệt. Nếu có thể mời được Dương Mi Đại Tiên, cũng coi như là một sự kiềm chế đối với hắn. Sau khi bọn họ rời đi, cuộc tàn sát như bão táp càn quét khắp ma giới. Càng ngày càng nhiều ma thánh, ma vương xuất hiện, số lượng đông đảo đến mức đáng sợ. Kể từ khi quân phản kháng rời khỏi ma giới, trong ma giới không còn một người hồng hoang nào. Chuyện xảy ra ở ma giới không có ai biết, không có cường giả nào hay biết. Nhưng sau khi quân phản kháng đến Hồng Hoang, đã khiến Hồng Quân chú ý. Cánh cổng ma giới đã mở.
Chúng đến Nam Thiệm Bộ Châu, ta phát hiện ra đám người này đều là ma tộc. Thông báo Thiên Đình, đi xử lý ma tộc ở Nam Thiệm Bộ Châu. Những việc này cứ giao cho Thiên Đình xử lý là tốt nhất. Dù sao đám ma tộc này cũng coi như là xâm lược Hồng Hoang. Trong lòng Hồng Quân có chút bất an, hắn luôn cảm thấy sắp có chuyện lớn xảy ra ở Hồng Hoang. Trên Linh Sơn, Phật giáo đã được chỉnh đốn hoàn toàn. Tất cả những nơi Phật giáo quản lý đều được đổi mới, trở thành thánh địa Phật môn chân chính. Phật môn cứu giúp chúng sinh, hướng thiện, có thể nói là loại bỏ hết mọi tư lợi, chỉ vì thiện mà làm thiện. Cảm thấy Phật môn đã đủ mạnh, Từ Phương nói, ta phải đến Kinh Cước Lĩnh một chuyến, tiện thể gọi các đệ tử của ta trở về. Ngươi hãy tìm người thay ta quản lý Phật môn. Trên Linh Sơn, ta đã thiết lập kết giới, ngay cả chuẩn đề, tiếp dẫn trở về cũng không dễ dàng phá vỡ. Nếu có nguy hiểm, các ngươi chỉ cần cố thủ chờ viện binh là được. Nhớ lời ta, trong Linh Sơn, các ngươi đều an toàn. Ngoài Linh Sơn, không ai cứu được các ngươi. Kim Sĩ Đại Bằng và Khổng Tước gật đầu, đã rõ, sư phụ cứ yên tâm. Từ Phương nhìn Kim Sĩ Đại Bằng và Khổng Tước, hai người này có chút ngốc nghếch. Đánh nhau thì giỏi, nhưng quản lý thì không biết gì. Không ngờ toàn bộ Tây Phương phải dựa vào Địa Tạng Vương Bồ Tát mới có thể quản lý đâu ra đấy. Đúng là thế sự vô thường. Năm xưa nếu lỡ tay bem Địa Tạng Vương Bồ Tát, chẳng phải bây giờ sẽ phiền phức chứ sao. Giờ thì tốt rồi, có người quản lý, có người giám sát, Phật môn coi như vững như bàn thạch. Thực ra Địa Tạng Vương Bồ Tát đầu hàng cũng có lý do của nó. Dù sao hắn cũng không được coi trọng trong Phật môn, nếu không cũng sẽ không bị đày xuống U Minh Địa Phủ. U Minh Địa Phủ là nơi nào? Là nơi người chết đi. Hắn đến đó có lợi ích gì? Nếu không phải tu vi cao, thực lực mạnh, còn nợ nhân quả với Hồng Hoang, hắn đã sớm bị đánh thành tro bụi. Lần này nhân cơ hội đầu hàng Từ Phương, một bước lên mây. Tuy danh nghĩa vẫn là Bồ Tát, nhưng thực tế hắn đã là người thứ ba trong Phật môn, chỉ sau Kim Sĩ Đại Bằng và Khổng Tước. Hắn cũng coi như toại nguyện, Địa Tạng, ngươi hãy hỗ trợ hai người bọn họ quản lý Phật môn. Tương lai sẽ có lợi cho ngươi. Tên này không cần phải nhắc nhở nhiều, hắn là người lý trí, hiểu rõ những việc Từ Phương làm. A Di Đà Phật, tuân lệnh thánh nhân. Từ Phương sắp xếp xong mọi việc, liền vội vã đi đến Kinh Cước Lĩnh. Tục ngữ nói, gần quê hương lòng càng sợ. Càng đến gần Kinh Cước Lĩnh, hắn càng cảm thấy vừa quen thuộc vừa xa lạ. Đã lâu không trở về, Kinh Cước Lĩnh đã mọc đầy cỏ dại. Đương nhiên, đây không phải là Kinh Cước Lĩnh thật sự, chỉ là một ngọn núi bình thường. Đúng lúc này, hắn bỗng thấy một pho tượng Phật bằng vàng xuất hiện trên một ngọn núi bình thường. Hắn mơ hồ cảm thấy pho tượng Phật này có duyên với mình. Hắn đi về phía đó. Khi đến gần, hắn mới phát hiện pho tượng Phật bằng vàng này không phải ai khác, mà chính là hắn. Quan trọng hơn là trước pho tượng còn có một tấm bia, trên đó viết Huyền Thiên Thánh Tôn trì mộ. Từ Phương cảm thấy hơi khó hiểu. Ai lập bia, khắc chữ cho ta vậy? Lúc này, một giọng nói vang lên từ phía sau hắn, ta lập bia cho ngươi. Ai bảo ngươi năm xưa ngu ngốc đi chống lại 4 vị thánh nhân, cuối cùng lại mất tích. Ngươi chớt thì chớt, lại khiến chúng ta lo lắng bao nhiêu năm. Nếu không lập bia, lưu lại kỷ niệm, làm sao sống qua từng ấy năm. À đúng rồi, trong tượng Phật còn có một con dao phay của ngươi, nghe nói là bảo vật của ngươi. Từ Phương quay đầu lại, nhíu mày. Người này không ai khác chính là Diệu Thiện. Chỉ là lúc này nàng đã trở lại hình dáng người thường, không còn ăn mặc như Bồ Tát nữa. Dao phay gì? Ngươi nói là cái này sao? Từ Phương tiện tay lấy ra con dao phay, trông đã rỉ sét. Hắn không ngạc nhiên trước hành động của Diệu Thiện, điều khiến hắn ngạc nhiên là lời nói của nàng. Nếu hắn nhớ không nhầm, dao phay đã theo hắn luân hồi, nhưng bọn họ lấy dao phay từ đâu ra? Chẳng lẽ dao phay này có nhiều bản sao? Từ Phương vung tay lên, pho tượng vỡ thành đá vụn. Quả nhiên, một con dao phay giống hệt xuất hiện. Hắn có thể cảm nhận được đây chính là dao phay của mình. Nhưng rõ ràng hắn đã mang theo bên mình, tại sao ở quá khứ lại có? Chẳng lẽ thời gian, không gian, luân hồi pháp tắc của hắn đã xảy ra vấn đề? Hay nơi này không phải là thật, mà là một ảo cảnh nào đó? Thậm chí nơi này là một thế giới song song, hay là hắn là giả? Hắn là thứ do một tồn tại nào đó tạo ra. Có lẽ năm xưa hắn đã chết rồi, nếu không tại sao Diệu Thiện lại chôn cất hắn ở đây? Càng nghĩ càng thấy rối loạn, Từ Phương thậm chí cảm thấy đầu đau như muốn nứt ra. Hắn cảm thấy mọi thứ đều hỗn loạn, vô trật tự, tuyệt vọng. Khoảnh khắc này, tóc Từ Phương bạc trắng. Hắn đã suy nghĩ quá nhiều, thậm chí ảnh hưởng đến cả tóc. Từ Phương cảm thấy cả người như muốn nổ tung, như sắp tẩu hỏa nhập ma, phát ra tiếng gầm rú như dã thú. Diệu Thiện đứng bên cạnh sợ ngây người. Nàng nhìn Từ Phương, kinh hãi hét lên, ngươi làm sao vậy? Từ Phương sư huynh, ngươi làm sao vậy? Đã xảy ra chuyện gì? Từ Phương bỗng nhiên trở nên như vậy, nàng hoàn toàn không biết tại sao. Nàng vốn định tạo bất ngờ cho Từ Phương, không ngờ lại khiến hắn trở nên như thế này. Nghe thật chấn động. Thánh Tôn, ngươi hãy tỉnh táo lại. Mọi thứ đều là thật. Sao người vẫn chưa hiểu? Nghe thấy câu này, Từ Phương đang chìm trong nghi ngờ bỗng tỉnh lại. Hắn nhìn người trước mặt, hơi ngẩn người. Đây là đệ tử của hắn, cũng là sư phụ của hắn, thật là rối rắm.
Tu Bồ Đề. Hắn nhìn người trước mặt, có chút ngơ ngác. Hắn có điều không hiểu. Tại sao đồ của ta rõ ràng ta đang mang theo bên mình, mà ở quá khứ lại tồn tại? Chẳng lẽ năm xưa ta chưa chết? Hay ta bây giờ không phải là ta của năm xưa? Thế giới này cũng không phải là thế giới của năm xưa. Tu Bồ Đề lắc đầu. Năm xưa, tin dữ truyền đến, mọi người đều tưởng người đã mất, nên mới lập bia mộ cho người. Nhưng rốt cuộc năm xưa đã xảy ra chuyện gì? Sư phụ tại sao lại xuất hiện ở đây? Tu Bồ Đề không trực tiếp an ủi hắn, mà hỏi vài việc. Từ Phương kể lại toàn bộ trải nghiệm của mình. Vậy là năm xưa sư phụ đã sử dụng luân hồi pháp tắc ở thời đại đó nên mới trở về quá khứ, rồi lại thi triển pháp tắc đến hiện tại. Nếu sư phụ đến từ tương lai, vậy dấu vết ở quá khứ được lưu lại như thế nào? Vậy nên ở thời đại quá khứ đó, sư phụ cũng đã từng tồn tại, chỉ là vì lý do nào đó mà bị thời đại xóa bỏ. Theo ta đoán, con dao phay này rất đặc biệt. Nó lưu lại dấu vết ở quá khứ rồi lại biến mất, nhưng lại bị thời đại đó ghi lại, khắc ấn một phần. Nghe Tu Bồ Đề nói, Từ Phương dần bình tĩnh lại. Hắn cẩn thận nhớ lại tiền kiếp và kiếp này của mình. Có thể nói, hắn đến thế giới này là một sự tình cờ. Nói cách khác, hắn vốn không tồn tại trên thế giới này. Vậy nên, hắn chỉ nên tồn tại sau khi bái sư Tu Bồ Đề, trước đó không nên tồn tại. Còn lý do hắn lưu lại dấu vết ở quá khứ, nguyên nhân căn bản nhất vẫn là luân hồi pháp tắc. Nhưng tiến trình của thế giới là cố định, thế giới có khả năng tự phục hồi. Sau một khoảng thời gian, thế giới dần dần phục hồi lịch sử, nhưng dấu vết của dao phay thì không thể xóa bỏ. Vì vậy, bọn họ chỉ có thể lấy hơi thở từ dao phay, sao chép một cái, khiến sự xuất hiện của nó trở nên hợp lý hơn. Từ Phương dần dần hiểu ra, khúc mắc trong lòng cũng dần được tháo gỡ. Hắn phát hiện mình đã nghĩ quá nhiều. Dù sao thì mọi thứ trên thế giới này đều có thể thay đổi, ít nhất là sau khi hắn bái sư Phương Thốn Sơn, thế giới này đã khác. Nhưng đoạn lịch sử trước đó, dù hắn sử dụng luân hồi pháp tắc trở về quá khứ, cũng bị thế giới phục hồi và bài xích. E rằng đây mới là nguyên nhân căn bản khiến thánh nhân có ác ý với hắn. Như vậy, đoạn lịch sử mà hắn đang trải qua, có phải cũng đang trải qua quá trình phục hồi? Hơn nữa, càng thay đổi nhiều, lực phục hồi này càng mạnh. E rằng đây chính là lý do Hồng Quân có thể chứng đạo, Ma Tổ La Hầu bất ngờ sống lại. Thậm chí cả chủ nhân của oán khí thông thiên xuất hiện ở Hồng Hoang, đều là do lực phục hồi của thế giới gây ra. Tuy không biết suy đoán của mình có đúng hay không, nhưng Từ Phương biết mình phải bắt đầu ẩn mình, không thể tiếp tục phá hoại như vậy nữa. Nghĩ thông suốt những điều này, Từ Phương cũng thở phào nhẹ nhõm. Đoạn tự nghi ngờ đó, ai có thể chắc chắn không phải là do lực phục hồi của thế giới gây ra. Từ Phương nhìn Tu Bồ Đề, cảm thấy người này rất đặc biệt. Tuy trước kia, hắn đã thu nhận hắn làm đồ đệ, nhưng ở thời đại này, hắn lại là đồ đệ của hắn. Quan hệ của bọn họ thật rối rắm. Tu Bồ Đề tổ sư, đa tạ đã giải. Sao người lại đột nhiên xuất hiện ở đây? Từ Phương có chút nghi ngờ, đồng thời cảnh giác nhìn hắn. Tu Bồ Đề nhìn xung quanh, có chút hoang mang. Đây là nơi ta từng xuất sư. Sư phụ quên rồi sao? Từ Phương giật mình. Hắn nhìn Tu Bồ Đề. Ngươi còn nhớ vừa rồi ngươi đã nói gì với ta không? Tu Bồ Đề hoang mang. Ta vừa đến mà. Ta đã nói gì sao? Trông hắn không giống như đang giả vờ. Hắn hình như thật sự quên mất trí nhớ và sự tinh danh vừa rồi của mình. Từ Phương nhìn sang Diệu Thiện. Ngươi còn nhớ vừa rồi Tu Bồ Đề tổ sư đã nói gì không? Diệu Thiện vẻ mặt nghi hoặc. Hắn vừa đến mà. Chưa nói gì cả. Ngươi làm sao vậy? Nói năng lộn xộn gì thế? Từ Phương im lặng. Hắn nhìn xung quanh, không phát hiện điều gì bất thường. Nhưng hắn biết, ngay bên cạnh hắn, ở một nơi nào đó, một góc nào đó, hoặc là một không gian chiều nào đó, kẻ này đã mượn tay Tu Bồ Đề cố ý nhắc nhở hắn, giải cho hắn, đồng thời cố ý để lộ sơ hở, để hắn biết đến sự tồn tại của hắn. Vậy thì kẻ này rốt cuộc có mục đích gì? Từ Phương nghĩ mãi cũng không hiểu. Cuối cùng, hắn đành bỏ qua chuyện này. Đã người ta không lộ diện, chứng tỏ hắn sẽ không gặp nguy hiểm gì. Được rồi, ta sẽ mở lại đạo tràng, chuẩn bị cho việc giảng đạo sau này. Từ Phương vung tay lên, mở ra cánh cổng ẩn của Kinh Cức Lĩnh. Chỉ cần bước vào đây mới là Kinh Cức Lĩnh thật sự. Hắn thong thả bước vào. Bao nhiêu năm không ai đến, không biết đã mọc bao nhiêu cỏ dại, biến thành dạng gì rồi. Vừa bước vào Kinh Cức Lĩnh, Từ Phương lập tức lùi lại. Chẳng lẽ ta đến nhầm chỗ? Từ Phương vẻ mặt ngớ ngẩn xoa đầu. Hắn nhìn xung quanh, xác định không sai mới bước vào. Vào trong đạo tràng Kinh Cức Lĩnh, Từ Phương phát hiện nơi đây toàn là kỳ hoa dị thảo, chim muông cá thú, hơn nữa con nào cũng thành tinh, giống như một vương quốc yêu tinh. Linh khí ở đây dồi dào đến mức khó tin, còn có vô số yêu tinh đi lại, giống như một khu chợ tự do. Chúng rất không quen với sự xuất hiện của Từ Phương, đều tò mò nhìn hắn, như chưa từng thấy sinh vật hình người. Từ Phương lịch sự bước vào. Xin hỏi, đây là Kinh Cức Lĩnh sao? Hắn cũng chưa từng nghĩ đến việc có ngày mình về nhà mà còn phải xác nhận. Nhưng đúng là kỳ lạ, đám yêu tinh ở đây có con thì nhút nhát trốn sau núi, có con thì tò mò lại gần Từ Phương. Xin chào người lạ, trông ngươi có vẻ quen mặt. Chúng ta đã gặp nhau ở đâu chưa? Từ Phương ngẩn người. Hình như là chưa,
Ta đã lâu không trở về rồi. Đột nhiên, một yêu tinh bên cạnh hét lên. Đó là một thảo yêu, trông giống như một loại cỏ cầm máu. Ta nhận ra nàng. Nàng là tổ sư gia. Sau khi giọng nói này vang lên, tất cả yêu tinh đều sôi sục. Oa, đúng là tổ sư gia. Không phải người đã chết rồi sao? Tổ tiên nói tổ sư gia đã viên tịch rồi. Rốt cuộc là sao? Không phải là ảo thuật chứ? Không quản nữa, mau đi mời lão tổ tông. Đám yêu tinh, kẻ thì lén lút nhìn, kẻ thì bỏ chạy, có con thì chui xuống đất, có con thì bay lên trời. Chẳng mấy chốc, sinh vật ở đây đã chạy tán loạn. Từ Phương ngẩn người, rồi mỉm cười. Đám yêu tinh này tuy trông hỗn loạn, nhưng thực chất lại rất có tổ chức. Có kẻ phụ trách theo dõi, có kẻ phụ trách giám sát, có kẻ phụ trách báo cáo, thậm chí có kẻ quay về tổ chức đội hình. Tóm lại, chúng trông giống như một đội quân được huấn luyện bài bản. Từ Phương thầm nghi ngờ, rốt cuộc là ai đã làm được điều này, huấn luyện đám hoa cỏ nhỏ bé này bài bản như vậy. Từ Phương không làm bất kỳ hành động đe dọa nào, hắn trực tiếp ngồi xuống đất, chờ đợi vị lão tổ tông mà đám yêu tinh này nhắc đến. Không lâu sau, Tu Bồ Đề và Diệu Thiện cũng đi vào. Đến đây ngồi đi, chúng ta chờ ở đây. Từ Phương vội vàng kéo bọn họ lại gần. Đã xảy ra chuyện gì vậy, Thánh Tôn? Tu Bồ Đề có chút bối rối hỏi. Thực ra hiện tại hắn không biết nên đối xử với Từ Phương như thế nào. Vốn tưởng hắn chỉ là đồ đệ của mình, nhưng hắn lại thức tỉnh một thân phận khác, là sư phụ của mình. Qua lại như vậy khiến hắn không biết nên xưng hô thế nào. Vì vậy, hiện tại hắn chỉ gọi Từ Phương là Thánh Tôn. Diệu Thiện cũng nghi hoặc, xung quanh sao lại có nhiều tiểu yêu như vậy, trông chúng hình như mới sinh ra không lâu. Tuy đã rời khỏi Phật môn, nhưng nàng vẫn có sự tôn trọng đặc biệt đối với sinh mệnh. Từ Phương gật đầu, đúng vậy, đám nhóc này vừa nhìn thấy ta đã gọi ta là tổ sư gia, cảm giác thật kỳ lạ. Đang lúc ba người trò chuyện, một bóng dáng quen thuộc nhanh chóng bay đến trước mặt bọn họ. Bán Sinh Trúc bái kiến sư phụ. Hắn quỳ xuống đất, khóc nức nở. Con tưởng cả đời này cũng không được gặp lại sư phụ nữa, chỉ mong đây không phải là giấc mơ. Bán Sinh Trúc nước mắt lưng tròng, gần như khóc hết tất cả uất ức. Từ Phương cũng xúc động, nhiều đồ đệ như vậy, e rằng chỉ có hắn mới thật lòng như thế. Được rồi, sư phụ không phải đã trở về rồi sao? Khóc như con nít vậy, làm ta cũng sắp không nhịn được nữa. Từ Phương cười nói, ở đây là sao? Nơi này được xây dựng cũng khá đấy. Từ Phương tò mò hỏi. Hắn thật sự không hiểu, năm xưa hắn đã phong ấn nơi này, tuy không dùng thủ đoạn gì đặc biệt, nhưng lẽ ra hắn không thể vào được. Bẩm sư phụ, năm xưa sư phụ đại náo tam thập tam trọng thiên, độc chiến thánh nhân, khiến thiên hạ kinh ngạc. Đồng thời, vì sư môn của sư phụ, các sư huynh đệ cũng phẫn nộ, định báo thù cho sư phụ. Nhưng năm đó, chúng con đã ngăn cản bọn họ. Kẻ địch là thánh nhân, chúng con bất lực, chỉ có thể chăm chỉ tu luyện, chờ đợi tương lai. Năm đó con vân du hồng hoang, phát hiện thánh vị đã định, dựa vào công đức thành thánh gần như không thể. Thay vì tiếp tục vân du, chi bằng trở về Kinh Cức Lĩnh giữ mộ cho sư phụ. Không biết tại sao, sau khi lập bia, tạc tượng cho sư phụ, kết giới phòng ngự của Kinh Cức Lĩnh đã được mở ra. Vì vậy, con đã vào đây, coi như là nơi ẩn cư, đồng thời cũng là canh giữ nhà cho sư phụ. Bao nhiêu năm trôi qua, nhờ tam quang thần thủy của sư phụ, Cửu Thiên Tịch Nhưỡng, sinh vật ở Kinh Cức Lĩnh đều tu luyện thành tinh, khiến nơi đây trở nên tươi tốt lạ thường. Vì vậy, con liền giảng đạo ở đây. Thời gian thấm thoát trôi qua, đã thành ra như bây giờ. Nghe hắn nói, Từ Phương cũng cảm khái vạn phần. Nói đến, năm xưa hắn độc chiến 4 thánh, chém tam thi của 4 người bọn họ, coi như là đả kích không nhỏ đối với bọn họ. Nếu không phải những năm này kiêng kỵ thực lực của hắn, dù là Tu Bồ Đề hay Bán Sinh Trúc, e rằng đã sớm trở thành thức ăn trong miệng, món ăn trong tay bọn họ rồi. Cũng may năm đó bọn họ không manh động, nếu không, e rằng thật sự không gặp lại được nữa. Trời cao đãi ta không bạc, các ngươi vẫn còn ở đây. Từ Phương cảm khái nói. Tâm trạng của hắn đã bình tĩnh hơn rất nhiều, không còn bốc đồng như trước nữa. Hắn bây giờ nếu không có nắm chắc tuyệt đối, sẽ không dễ dàng ra tay. Hơn nữa, với thực lực hiện tại của hắn, cũng chỉ hơi kiêng kỵ một chút. Đạo tràng còn chứ? Từ Phương hỏi. Bán Sinh Trúc kích động gật đầu. Con ạ. Những năm này con thường xuyên quét dọn, cộng thêm sự giúp đỡ của đám tiểu yêu, con đã sửa sang lại nơi này khá tốt. Từ Phương gật đầu. Tên đồ đệ này của hắn rất khiêm tốn. Nếu hắn nói khá tốt, vậy chắc chắn là đã sắp xếp đâu ra đấy, thậm chí còn vượt ngoài mong đợi của hắn. Quả nhiên, khi bọn họ đến đạo tràng Kinh Cức Lĩnh, đều bị cảnh tượng nơi đây làm cho chấn động. Chỉ thấy một con đường được tạo thành từ rừng trúc tím khổng lồ, dẫn thẳng đến cổng đạo tràng. Bước vào đạo tràng, cảnh tượng càng thêm chấn động. Khắp nơi đều là trúc đắng, hóa ra đều là bản thể của Bán Sinh Trúc. Hơn nữa, đạo tràng được tạo thành từ trúc đắng này tỏa ra linh khí khiến người ta thoải mái. Trên đường đi, thỉnh thoảng lại có tiểu yêu chui lên khỏi mặt đất, rồi lại sợ hãi chui xuống, trông vô cùng đáng yêu. Đây đều là nhân sâm tinh. Sau khi thành tinh, chúng rất thích chạy nhảy lung tung. Sư phụ xin xem, đây là nơi người giảng đạo năm xưa, vẫn giống như trước. Từ Phương nhìn bồ đoàn trước mặt,
Mọi thứ xung quanh đều không thay đổi, ngoại trừ việc được bao phủ bởi một rừng trúc đắng. Nơi này vẫn giống như trước. Sư phụ đừng giận, đây là nơi học tập của đám tiểu yêu, cũng là để tưởng nhớ khí thế giảng đạo năm xưa của sư phụ, để đám nhóc này biết được công tích vĩ đại của sư phụ năm xưa. Ở đây có một đám tiểu yêu đang giảng bài. Tiếp theo, chúng ta bắt đầu giảng về đạo hành. Nội dung chúng giảng rất có hệ thống, trông rất giống với giáo dục hiện đại. Từ Phương thậm chí còn cho rằng mình đã xuyên không. Nhưng nhìn kỹ, Từ Phương phát hiện bán sinh trúc này đúng là đã học được cách giảng đạo của mình. Cách giảng đạo của hắn quả thực khác với các thánh nhân khác. Hắn yêu cầu giảng giải bất kỳ pháp tắc nào cũng phải thật chi tiết, chuyên nghiệp, có thể ứng dụng được. Đạo mà hắn giảng không phải là loại huyền bí, cần phải tự mình lĩnh ngộ. Bán sinh trúc này coi như là đã kế thừa được truyền thừa của hắn. Tốt lắm, những năm qua ngươi đã vất vả rồi. Tuy hắn chỉ cảm thấy như một khoảnh khắc, nhưng đối với bọn họ, dường như đã trải qua vài thế kỷ. Đạo tràng vẫn còn, ta đã rất biết ơn trời đất rồi. Tập hợp mọi người lại đi. Các ngươi tu luyện như vậy tuy hiệu quả không tệ, nhưng vẫn còn thiếu sót. Ta sẽ giúp các ngươi một tay. Từ Phương nghĩ đến công đức đầy mình. Đúng vậy, hắn định chia sẻ một phần. Qua nhiều năm nghiên cứu, hắn cũng đã phát hiện ra một số công dụng thần kỳ của công đức. Công đức, nói trắng ra là có thể kích thích cơ thể con người, khiến người có công đức làm việc gì cũng thuận lợi gấp bội. Nhưng nếu ngươi dùng công đức làm việc xấu, trời cao sẽ tự nhiên trừ đi công đức của ngươi. Hơn nữa, có công đức, cơ bản có thể nói là tỷ lệ đốn ngộ khi tu luyện sẽ cao hơn, thậm chí tốc độ tu luyện cũng sẽ tăng lên rất nhiều. Đó chính là công dụng của công đức. Tuân lệnh sư phụ. Khi tất cả yêu tinh ở Kinh Cức Lĩnh đều tập trung lại, Từ Phương nhìn bọn chúng, thở dài. Các ngươi rất may mắn, nhưng các ngươi cũng rất bất hạnh. Vừa mở miệng, hắn đã khiến mọi người kinh ngạc, ngay cả bán sinh trúc cũng có chút nghi hoặc. Tại sao lời sư phụ nói lại khiến hắn có dự cảm không lành? Các ngươi có biết tại sao ta lại nói như vậy không? Mọi người đều lắc đầu. Không biết. Từ Phương cười. Thực ra đôi khi nghĩ lại, biết quá nhiều cũng không có lợi. Nhưng tai họa này liên quan đến sinh tử của tất cả mọi người. Nghe Từ Phương nói, mọi người đều biến sắc. Bọn họ chưa từng nghĩ đến việc ngay cả Từ Phương, người đã thành thánh, cũng có thể nói ra những lời tuyệt vọng như vậy. Ma Tổ La Hầu đã sống lại, đã trở về ma giới. Đồng thời, hắn đã mời đến một trợ thủ rất lợi hại. Tương lai, cuộc chiến giữa đạo và ma, giữa chính và tà sẽ lại nổi lên. Ma thánh thắng thì hồng hoang diệt vong, đạo thánh thắng thì hồng hoang tồn tại. Mọi người đều kinh ngạc. Chuyện gì vậy? Ma Tổ trong truyền thuyết sao lại còn sống? Không phải Ma Tổ đã bị sư phụ chém bem rồi sao? Đó mà là Ma Tổ trong truyền thuyết đấy. Làm sao bây giờ? Chúng ta có phải sẽ chết hết không? Nghe nói năm xưa một trận chiến đã đánh cho Tây Phương tan hoang. Lần này Ma Tổ trở về, chẳng phải hồng hoang cũng sẽ bị hủy diệt sao? Thấy bọn họ bàn tán, Từ Phương bất đắc dĩ gật đầu. Ta chắc chắn là không dễ chọc. Nhưng nói Ma Tổ lợi hại đến mức nào thì cũng không hẳn. Hắn đã bị ta chém bem vài lần, cũng không đáng ngại. Mấu chốt là người mà hắn mời đến rất khó đối phó. Vừa nói, sắc mặt Từ Phương cũng trở nên nghiêm trọng. Những ngày qua, hắn không chỉ ru rú trong Linh Sơn giảng đạo, hắn cũng đã tìm hiểu rất nhiều về nguyên sát. Tuy những tồn tại cổ xưa ở hồng hoang không còn nhiều nữa, nhưng những bậc đại năng như Từ Phương vẫn có thể tìm được không ít người. Hắn tìm được con Huyền Quy năm xưa. Nhờ công lao vá trời của nữ oa, công đức của nó đủ để tu vi tiến thêm một bước. Nhưng tu vi của nó đã đạt đến đỉnh điểm, nên phần lớn công đức này đều chuyển hóa thành thọ mệnh. Sức mạnh của Huyền Quy cũng đạt đến đỉnh cao chuẩn thánh, nhưng nó vốn không thích tranh đấu, chỉ ẩn mình trong biển cả tích lũy thực lực. Nếu có đủ thời gian, Từ Phương dự đoán con rùa này tương lai sẽ thành thánh nhân. Huyền Quy tự nhiên kể cho hắn rất nhiều chuyện về nguyên sát. Tên này từng nhiều lần muốn xâm chiếm hồng hoang, nhưng đều thất bại một cách khó hiểu. Không ai biết đại năng nào đã ngăn chặn. Nguyên sát thực lực rất mạnh, lại vô cùng xảo quyệt. Nếu hắn ta tiến vào hồng hoang, chắc chắn là nghiệp lực hồng hoang đã tích tụ đến một mức độ nhất định, có xu hướng hủy diệt hồng hoang. Nếu không, tên này tuyệt đối sẽ không dễ dàng xuất hiện. Đây là nguyên văn lời Huyền Quy nói với hắn. Cũng tại đây, Từ Phương bắt đầu coi trọng hắn ta, kể lại những điều này cho mọi người ở núi Kinh Cức nghe, cũng là để họ biết rằng tương lai còn một kẻ thù mạnh cần phải đối phó. Đúng lúc này, Từ Phương đột nhiên cảm nhận được động tĩnh từ ma giới. Thần niệm của hắn tản ra, nhanh chóng hướng về phía lối vào ma giới. Khi đến nơi, hắn phát hiện Hồng Quân bản thể đã đến. Đạo hữu, ma giới xảy ra chuyện gì? Hồng Quân gật đầu, chỉ vào Ma La và đám người nói, một đám ma tộc xâm lược hồng hoang. Ta đã thông báo cho Thiên Đình, để họ đến xử lý. Thần niệm của Từ Phương cũng dò xét qua. Nhìn đám ma tộc đang chạy trốn, hắn có chút nghi hoặc, không giống xâm lược, mà giống như đang chạy nạn. Hồng Quân nhìn kỹ, khẽ gật đầu, vẫn là Thánh Tôn quan sát tỉ mỉ. Chẳng lẽ là nội chiến trong ma tộc? Với thực lực của Ma Tổ La Hầu, lại không khống chế được cục diện ma giới sao? Chẳng lẽ nguyên sát ăn chay à? Hồng Quân có chút không hiểu, Từ Phương cũng không hiểu. Hắn đã cẩn thận kiểm tra, thực lực của những ma tộc này tuyệt đối mạnh mẽ. Cường giả cấp ma thánh có một người,
chính là Ma La, thực lực ngang ngửa đỉnh cao chuẩn thánh ở Hồng Hoang, thậm chí có thể mạnh hơn một chút. Những ma tộc còn lại đều là tinh nhuệ, cơ bản đều có thực lực trên Đại La Kim Tiên. Đội hình này, e rằng Thiên Đình không dễ xử lý. Đạo tổ cần cẩn thận. Với thực lực của Thiên Đình, e rằng không áp chế được đám ma tộc này. Không phải hắn coi thường Thiên Đình, mà là Thiên Đình tuy cường giả đông đảo, nhưng lại tranh đấu nội bộ rất nghiêm trọng. Những người chịu nghe lệnh Thiên Đế không nhiều, cộng thêm nhiều lần âm mưu, khiến nhiều thần tướng Thiên Đình ly tâm ly đức. Điều này khiến Thiên Đình rơi vào tình trạng thiếu người tài. Hồng Quân gật đầu, việc này ta sẽ phái thánh nhân đến hỗ trợ. Chuyện này ông ta vẫn nghe lọt tai, dù sao cẩn thận thêm một chút cũng không hại gì cho Hồng Hoang. Tuy ông ta có thể rời khỏi Hồng Hoang để sinh tồn, nhưng đó là biện pháp cuối cùng. Phải biết rằng nếu một ngày nào đó từ bỏ Hồng Hoang, thực lực của ông ta sẽ bị cố định ở một giai đoạn nhất định, không thể tiến thêm. Đó chính là cái giá phải trả, mà Hồng Quân tạm thời không muốn trả cái giá đắt như vậy. Trong Thiên Đình, trên Lăng Tiêu Bảo Điện, thánh nhân có chỉ lệnh cho chúng ta phái binh đến Nam Thiệm Bộ Châu, tiêu diệt ma tộc xâm lược, đồng thời điều tra rõ mục đích của đám ma tộc này. Các vị có ý kiến gì, mau nói ra. Hạo Thiên có chút bất lực. Hắn đã phái người đi điều tra, nhưng kết quả khiến hắn rất không hài lòng. Trong đám ma tộc xâm lược, không chỉ có ma thánh, mà còn có rất nhiều ma vương, ma soái. Đây đều là những cường giả ngang ngửa chuẩn thánh và Đại La. Quan trọng nhất là, cơ bản không có ma tộc cấp ma tướng nào làm loạn. Thực lực của đội ngũ ma tộc này tuyệt đối mạnh mẽ. Vì vậy, lần này Hạo Thiên Ngọc Đế cũng có chút lo lắng. Các ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Nói đi chứ. Đám người này ăn không ngồi rồi, lại không nói một lời. Hiện tại, cơ cấu của toàn bộ Thiên Đình cơ bản là tứ phương đại đế không quản việc, nhưng binh lính lại không ít. Hắn là Ngọc Hoàng đại đế, uy quyền rất cao, thực lực cũng không yếu, nhưng lại không phải thánh nhân, binh lính cũng không ít. Chỉ riêng thủy binh trấn giữ thiên hà đã có 4-50 vạn, nhưng dưới trướng lại không có mấy tướng lĩnh xuất sắc. Na Cha, Kim Cha, Mộc Cha, Lý Tịnh, Lôi Công, Điện Mẫu, Khuê Mộc Lang, Giáp Mộc Giao. Nghe thì có vẻ nhiều, tên tuổi cũng không yếu, nhưng đáng tiếc đám người này chỉ giỏi đối phó với yêu quái nhỏ. Gặp phải cường giả chân chính, bọn họ chỉ là rác rưởi. Năm xưa, Thạch Hầu Tôn Ngộ Không đại náo thiên cung, nếu không nhờ thánh nhân ra tay, bọn họ đã gặp đại nạn rồi. Đây cũng là lý do hắn thường xuyên đến Tây Phương cầu Phật tổ. Tây Phương giáo có 2 vị thánh nhân tọa chấn, không giống hắn là đệ tử đạo giáo, dưới trướng lại không có ai, muốn mời thánh nhân cũng không được. Bất đắc dĩ chỉ có thể cầu Tây Phương giúp đỡ, khiến thiên hạ đều biết hắn là thiên đế không có chút uy nghiêm nào. Nếu là ngày thường thì thôi, nhịn một chút cũng được. Nhưng vào lúc quan trọng này, thánh nhân lại hạ thánh chỉ, để bọn họ đi dọn dẹp đám ma tộc. Mấu chốt là, thực lực của đám ma tộc đó lại mạnh như vậy. Ngọc Đế bệ hạ, thần nguyện lĩnh binh xuất chiến. Ma tộc không phải đồng loại, tiến vào Hồng Hoang chắc chắn không có ý tốt. Đúng lúc này, Cự Linh Thần đứng ra. Hóa ra vừa rồi hắn nhận được lệnh của Từ Phương, để hắn xuất chiến chống lại ma tộc, thăm dò động tĩnh và ý đồ của ma tộc. Từ Phương cũng cần tình báo, lúc này chính là lúc dùng đến Cự Linh Thần. Ngọc Hoàng đại đế sững người, trong lòng có chút khó chịu. Nhiều đại năng như vậy đều chưa ra tay, ngươi chỉ là một Cự Linh Thần nho nhỏ lại dám ra mặt. Đây chẳng phải là muốn chết sao? Nhưng trên mặt hắn lại không biểu lộ ra. Tốt, điều cho ngươi 10 vạn thiên binh thiên tướng. Kim Cha, Mộc Cha, Na Cha, Lý Tịnh, 4 người các ngươi hỗ trợ Cự Linh Thần. Ngọc Đế cũng có chút tức giận. Ngày thường đối xử với Lý Tịnh rất tốt, đến lúc quan trọng lại không dùng được. Cũng khó trách Ngọc Đế có chút giận dữ. 4 người đồng thời gật đầu, tuân mệnh. Bọn họ cũng nhìn ra sự tức giận của Ngọc Đế, không dám cãi lời vào lúc này. Nhưng bọn họ càng hiểu rõ hơn, thánh nhân tự mình hạ thánh chỉ, đối kháng ma tộc chắc chắn không phải là chuyện tốt. Lúc này có thể không nhận thì tự nhiên là không nhận. Một đoàn người hùng hổ tiến về Nam Thiệm Bộ Châu. Lúc này, Hồng Quân đạo tổ và Từ Phương đã sớm biến mất. Nói trắng ra, đây chỉ là chuyện nhỏ, không đáng để bọn họ tốn nhiều tâm tư. Hơn nữa, chuyện này do Hạo Thiên xử lý, vấn đề hẳn là không lớn. Tuy thực lực của Hạo Thiên chưa đạt đến thánh nhân, nhưng với năng lực của hắn, đối phó với đám ma tộc này vẫn không thành vấn đề. Các ngươi là ma tộc, tại sao lại vô cớ xâm lược Hồng Hoang? Khi thiên binh thiên tướng đến nơi, Cự Linh Thần là người đầu tiên xông lên. Lúc này, Ma La đang dọn dẹp đám man tộc xung quanh. Đám man tộc này căn bản không thể giao tiếp, vừa gặp đã liều mạng với bọn họ. Điều này khiến Ma La có chút bực mình. Khi bị thiên binh thiên tướng bao vây, Ma La càng thêm tuyệt vọng. Bởi vì đến là thiên binh thiên tướng, thực lực tự nhiên không bằng bọn họ. Nhưng điều này lại chứng minh một chuyện, sự xuất hiện của bọn họ đã kinh động đến thánh nhân. Nếu thánh nhân tự mình đến xử lý chuyện này, với thực lực của hắn căn bản không thể chống lại. Vị đại nhân này, Cự Linh Thần hừ lạnh một tiếng, ta là Cự Linh Thần. Ma La im lặng, thực lực không mạnh, khẩu khí thật lớn. Hắn có chút khép nép nói, Cự Linh Thần đại nhân, ta tên là Ma La, là thủ lĩnh của quân kháng chiến ma giới. Chúng ta đã trở mặt với ma tộc, đặc biệt đến Hồng Hoang tìm kiếm một nơi sinh tồn.
Hắn cũng bất đắc dĩ phải hành sự khiêm tốn. Lúc này, Lý Tịnh đột nhiên lên tiếng, ngươi là Ma La. Nghe nói ngươi là huyết mạch của Ma Tổ La Hầu. Ngươi nói đã trở mặt với ma tộc, chẳng lẽ đang đùa với chúng ta? Thật sự cho rằng chúng ta không biết tình hình ma giới sao? Lý Tịnh cũng không phải kẻ ngốc. Chỉ huy thiên binh nhiều năm như vậy, chinh chiến hồng hoang, bem chóc vô số, tự nhiên là rõ ràng về tam giới lục đạo. Yêu giới không đáng lo ngại. Tuy có yêu hoàng lục áp, nhưng vì thiên đạo của yêu giới không hoàn chỉnh, chỉ dựa vào hồng hoang, nên yêu giới không có yêu thánh. Nhiều năm qua chưa từng xuất hiện thánh nhân, nhưng ma giới lại hoàn toàn khác. Ma giới là một sự tồn tại đặc biệt trong hồng hoang. Tuy dựa vào hồng hoang, nhưng lại hoàn toàn khác biệt. Pháp tắc ma giới của nó hoàn toàn độc lập. Toàn bộ thiên đạo của ma giới đều do Ma Tổ La Hầu tự mình thiết lập. Năm xưa, việc tạo ra ma giới chính là vì muốn tạo ra một tiểu thế giới độc lập, làm căn cứ để chống lại Hồng Quân đạo tổ. Vì vậy, trong ma giới có ma thánh, hơn nữa số lượng còn không ít. 3 vị ma thánh thời cổ đại, cùng với một vị ma thánh ẩn mình trong bóng tối. Ma La này chính là ma thánh ẩn mình đó. Hắn là huyết mạch ma tộc, xuất thân chính thống, nhưng tính tình ngang ngược, không hợp với ma tộc. Điểm này trong tình báo của những đại nhân vật này đều viết rất rõ ràng. Vì vậy, khi Lý Tịnh nghe nói tên này là thủ lĩnh quân kháng chiến của ma tộc, mới cố ý hỏi như vậy. Tuy ta là hậu duệ của ma tộc, nhưng ta hoàn toàn khác với bọn họ. Bọn họ coi ma tộc như công cụ, như nô lệ sai khiến. Nhưng ta cảm thấy ma tộc không nên như vậy. Chúng ta cũng có sinh mệnh, có tình cảm, có tư tưởng riêng. Ta muốn tự do. Chúng ta muốn có một quê hương của riêng mình. Chúng ta chỉ muốn sống yên ổn. Ma La nói về ước mơ của mình, nói về sự khác biệt của mình. Mọi người nghe xong đều kinh ngạc, đồng thời cũng cảm nhận được một chút chân thành. Đúng vậy, những lời Ma La nói rất có sức truyền cảm, lại khiến cho đám thiên binh thiên tướng này cảm thấy đồng tình. Lúc này, Cự Linh Thần lên tiếng, các ngươi đã định cư ở Hồng Hoang, đã chọn được địa điểm chưa? Ma La nói, chúng ta ở Nam Thiệm Bộ Châu là được rồi. Nơi này tuy có chút hoang vu, nhưng chúng ta hẳn là có thể sinh tồn. Lúc này, Lý Tịnh và những người khác đứng cùng Cự Linh Thần, thảo luận về việc ma tộc chắc chắn sẽ xâm lược trong tương lai. Nếu an trí đám ma tộc này ở Nam Thiệm Bộ Châu, chắc chắn sẽ là một bức bình phong tốt. Mọi người thấy sao? Cự Linh Thần ra vẻ khôn ngoan. Vẻ mặt này hoàn toàn khác với vẻ chất phác của hắn những năm qua. Lý Tịnh ngạc nhiên nhìn hắn, không ngờ Cự Linh Thần lại nghĩ xa đến vậy. Không đánh được thì đừng đánh, với thực lực của chúng ta, cũng không đánh lại bọn họ. Bây giờ bọn họ nói chuyện dễ nghe, chỉ vì có cầu xin thôi. Ngươi tin hay không, chỉ cần chúng ta dám động thủ, lập tức sẽ bị đánh bại. Hắn vừa rồi đã dò xét một phen. Tuy số lượng ma tộc này không nhiều, có thể chưa đến vạn người, nhưng thực lực của từng người tuyệt đối vượt quá tưởng tượng. Cự Linh Thần gật đầu, ta sao lại không biết? Ta hỏi hắn thêm vài câu, tình hình ma giới hiện nay thế nào? Có biết động tĩnh gì của Ma Tổ La Hầu không? Các ngươi là quân kháng chiến, có biết bố trí binh lực của ma giới không? Cự Linh Thần hỏi một loạt câu hỏi. Ma La đều trả lời chi tiết, ma giới hiện nay hỗn loạn vô cùng. Lúc chúng ta chạy trốn, toàn bộ ma giới đều đang truy nã quân kháng chiến, e rằng đã đại loạn. Nhưng có Ma Tổ La Hầu tọa chấn, hẳn là không có vấn đề gì lớn. Theo tin tức đáng tin cậy, Nguyên Sát đang làm một số thí nghiệm trong ma giới, hẳn là sẽ có chút ảnh hưởng đến ma giới. Cụ thể là gì, chúng ta cũng không biết. Bố trí binh lực của ma giới rất đơn giản, cơ bản đều bố trí ở 6 tòa thành lớn của Lục Đại Ngục. Cuối cùng, hai người hỏi đáp, nói chi tiết về chuyện ma giới. Cự Linh Thần rất cẩn thận, hắn hỏi rất nhiều chuyện về ma giới. Có vài chuyện khiến Ma La có chút mất kiên nhẫn. Tuy vậy, Ma La vẫn rất phối hợp. Hắn không muốn khai chiến. Có thể bem chớt đám thiên binh thiên tướng này cũng không phải là bản lĩnh gì. Thật sự khó đối phó, chính là thánh nhân đứng sau lưng bọn họ. Nếu là thánh nhân ra tay, một người thì còn nói được. Chỉ cần xuất động 2 vị thánh nhân, bọn họ sẽ không tránh khỏi. Đây cũng là lý do hắn thà đầu hàng cũng không muốn khai chiến. Hơn nữa, bọn họ đến đây là để nương nhờ, ngay cả chút nhục nhã này cũng không chịu được, thì làm sao có thể dẫn dắt ma tộc sinh tồn. Ma La tự nhiên có suy nghĩ của mình. Được rồi, ta hỏi xong rồi. Quay về bẩm báo thôi. Cự Linh Thần cuối cùng cũng hỏi xong tất cả các câu hỏi. Những người khác cũng thở phào nhẹ nhõm. Na Cha, ngươi ở lại đây canh chừng bọn họ. Ma La, ngươi đi theo chúng ta đến thiên đình một chuyến, bẩm báo với Hạo Thiên bệ hạ. Nếu có thể, chúng ta sẽ cầu xin cho ngươi, hy vọng bệ hạ có thể cho các ngươi một nơi sinh tồn. Lý Tịnh cười nói, hắn vốn là người giỏi làm việc nước đôi. Loại chuyện vừa bán nhân tình vừa không gánh trách nhiệm này, tự nhiên là tranh nhau làm. Cự Linh Thần đứng bên cạnh không nói không cười, vẻ mặt nghiêm túc. Bọn họ không biết, trong lòng Cự Linh Thần tràn đầy sát ý. Cái gọi là phi ta tộc loại, kỳ tâm tất dị. Bây giờ ma tộc nói hay lắm, chỉ muốn xin một nơi sinh tồn. Ai biết sau khi ma giới xâm lược, bọn họ có còn giữ ý nghĩ như bây giờ hay không? Bây giờ chân thành, tương lai chưa chắc chân thành. Theo ý hắn, thà bem nhầm còn hơn bỏ sót. Mấy người tâm tư khác nhau, rất nhanh đã trở về thiên đình.
Mala trong lòng rất lo lắng. Tuy là lần đầu tiên đến Thiên Đình, nhưng hắn cũng từng nghe nói về một số chế độ của Thiên Đình. Thiên Đình quy mô tuy lớn, nhưng quản lý lại rất khó khăn. Tứ phương thiên đế mỗi người quản một phương. Tuy trên danh nghĩa Ngọc Đế là lớn nhất, nhưng trên thực tế hắn cũng chỉ là hư danh. Tứ phương thiên đế, hắn một người cũng không quản được. Quan trọng nhất là, Thiên Đình tồn tại đã lâu, các phương diện đều đã trưởng thành. Hắn là một ma tộc cô độc đến đây, e rằng sẽ không được đối đãi tốt. Khi bọn họ bước vào Lăng Tiêu Bảo Điện, các tiên gia đã tập trung ở đây từ sớm. Hạo Thiên Ngọc Đế mỉm cười. Vốn tưởng đây là một nhiệm vụ khó khăn, không ngờ lại dễ dàng chế ngự ma tộc, thậm chí còn khiến bọn họ chủ động đến đầu hàng. Đây chính là một công lao lớn của hắn. Hơn nữa, theo báo cáo của Cự Linh Thần, hắn đã đại khái hiểu được mục đích đến đây của ma tộc. Nói là xâm lược Hồng Hoang, chi bằng nói là bị ma tổ La Hầu bức bách phải chạy trốn. Vì vậy, hiện tại Ngọc Đế rất vui vẻ, rất thoải mái. Chỉ cần an trí bọn họ cho tốt, coi như đã giải quyết được vấn đề, còn có thể tăng thêm một lực lượng chiến đấu lớn cho Hồng Hoang. Đương nhiên, vẫn phải có sự đề phòng cần thiết. Bẩm báo Ngọc Đế bệ hạ, ma tộc có ma thánh tên là Mala, đặc biệt đến đầu quân cho bệ hạ, cầu xin bệ hạ thu nhận. Cự Linh Thần quỳ xuống đất, lớn tiếng hô. Giọng nói của hắn như sấm rền, vang vọng khắp Lăng Tiêu Bảo Điện. Ngọc Đế đứng dậy, Cự Linh Thần vất vả rồi. Mau đứng dậy. Các vị tiên gia cũng mau đứng dậy. Hắn đi đến trước mặt Mala, đã sớm nghe đại danh của Mala thánh nhân, là cường giả hàng đầu ma giới. Không ngờ ma tộc lại không biết điều, lại đuổi các ngươi ra ngoài. Hồng Hoang rộng lớn, các hạ muốn định cư sinh sống ở đâu? Mala có chút kinh ngạc. Hắn cũng không ngờ Ngọc Đế lại có vẻ hòa nhã như vậy. Trông giống như một lão hảo nhân, ai cũng không muốn đắc tội. Mala bái kiến bệ hạ. Chúng ta là quân kháng chiến ma tộc, chỉ muốn dẫn dắt ma tộc sống tốt. Ta thấy Nam Thiệm Bộ Châu cũng được. Hoang vu một chút, hơn nữa bên trong linh thú không ít, hẳn là đủ cho ma tộc chúng ta sinh tồn. Tuy bọn họ là ma tộc, nhưng cũng cần ăn uống. Quan trọng nhất là, bọn họ cần một nơi để trồng ma thụ. Đây là một loại cây có thể sinh ra ma khí. Bọn họ sinh tồn cần ăn uống, cũng cần ma khí. Đây cũng là một khó khăn khi ma tộc định cư ở Hồng Hoang. Ngọc Đế lại sa sầm mặt mày. Trong Hồng Hoang, tổng cộng chỉ có 4 đại châu, Đông Thắng Thần Châu, Bắc Câu Lưu Châu, Tây Như Hóa Châu và Nam Thiệm Bộ Châu. Tên này khẩu khí thật lớn, vừa mở miệng đã muốn chiếm lấy Nam Thiệm Bộ Châu. Nếu tùy tiện đáp ứng, e rằng Ngọc Đế chỉ có thể mang tiếng xấu muôn đời. Ngọc Đế nghiêm mặt hỏi, Nam Thiệm Bộ Châu mà Mala nói là nơi nào? Có tiêu chí cụ thể không? Lúc này, Mala tỉnh mộng. Ta cũng là mới đến, không biết ý của Ngọc Đế bệ hạ là gì. Hắn thật sự không hiểu ý của Ngọc Đế. Hơn nữa, trong lòng hắn, Nam Thiệm Bộ Châu thật sự không lớn, chỉ bằng một nửa ma giới mà thôi. Nhưng đây là Hồng Hoang a. Trong truyền thuyết, Hồng Hoang vô cùng vô tận, muốn một nơi như vậy cũng không quá đáng chứ. Dù sao dưới trướng hắn vẫn còn hơn vạn ma tộc. Cộng thêm khả năng sinh tồn và sinh sản của ma tộc, chỉ cần không khống chế, không bao lâu nữa, bọn họ sẽ lan rộng khắp Nam Thiệm Bộ Châu. Ngọc Đế hoàn toàn sa sầm mặt mày. Hắn đã nhìn ra, Mala này thật sự muốn chiếm Nam Thiệm Bộ Châu, chứ không phải là không hiểu ý hắn. Vậy thì mời Mala điện hạ chờ một chút. Ta sẽ thương nghị với các tiên gia, rồi tính sau. Nói xong, Ngọc Đế nháy mắt. Sau đó, Lý Tịnh và những người khác liền đưa Mala vào hậu điện. Mala vừa rời đi, cả đại điện lập tức ồn ào. Ta nói chứ, ma tộc này đâu phải đến đầu quân, rõ ràng là đến cướp địa bàn. Hắn chẳng lẽ là kẻ ngốc sao? Vừa đến đã muốn cướp Nam Thiệm Bộ Châu. Thật sự cho rằng người Hồng Hoang chúng ta đều ăn chay à? Đám ma tộc này thật sự không thể nói lý. Tiểu tiên kiến nghị trực tiếp tiêu diệt bọn họ hết đi. Dù sao có bọn họ, thực lực của tiên giới chúng ta cũng không tăng lên được bao nhiêu, ngược lại sẽ thành mối họa ngầm. Ta thấy đám ma tộc này tâm địa bất lương. Phải biết rằng, bọn họ là quân kháng chiến, vốn không có chút trung thành nào. Nhỡ đâu sau khi bọn họ quen thuộc với Hồng Hoang, trực tiếp làm nội gián cho ma tộc, vậy chúng ta chẳng phải là thiệt lớn sao? Làm nội gián còn đỡ, nhỡ đâu bọn họ trực tiếp phản bội, giúp ma tộc công đánh Hồng Hoang, vậy chúng ta chẳng phải là nuôi ong tay áo sao? Ngọc Đế bệ hạ, ngài phải suy nghĩ cho kỹ. Chi bằng giữ bọn họ lại, không bằng tiêu diệt hết. Ngọc Đế nhìn các tiên gia đang thảo luận, vẻ mặt ngưng trọng. Hắn vừa rồi đã xem xét thực lực của Mala, kinh ngạc phát hiện thực lực của tên này hẳn là ở trên hắn. Với thực lực của hắn mà còn bị đuổi ra, có thể tưởng tượng thực lực trong ma giới mạnh đến mức nào. Quan trọng nhất là, ma giới rốt cuộc có đáng tin hay không. Tục ngữ nói hay, phi ta tộc loại, kỳ tâm tất dị. Lúc này, Cự Linh Thần đứng ra. Hắn là thống soái lúc đó, lời nói của hắn vẫn rất có giá trị tham khảo. Bẩm báo bệ hạ, Cự Linh Thần đầu óc không được tốt, nhưng ta biết ma tộc và sinh linh Hồng Hoang chúng ta không hợp nhau. Bọn họ không thể hấp thụ linh khí để sinh tồn. Hơn nữa, sau khi tiến vào Hồng Hoang, bọn họ liền trồng một loại ma vật đặc biệt, có thể sinh ra ma khí, ma hóa sinh linh thực vật. Điều này đối với Hồng Hoang là sự phá hoại không thể đảo ngược. Nếu để bọn họ sinh tồn,
vậy thì hủy hoại chính là cơ hội sinh tồn của sinh linh Hồng Hoang chúng ta. Hồng Hoang rộng lớn như vậy, tại sao phải chia sẻ với bọn họ? Xin thứ cho ta ích kỷ một chút, ta không muốn để bọn họ tiến vào Hồng Hoang. Bệ hạ nếu nguyện ý, Cự Linh Thần ta nguyện làm tiên phong, tiêu diệt ma tộc, không chút do dự. Nhìn Cự Linh Thần, Ngọc Đế chợt hiểu ra. Được rồi, các tiên gia lùi xuống trước. Lúc này còn phải hỏi Hồng Quân đạo tổ. Thực ra trong lòng hắn cũng không muốn có thêm một cường giả như Ma La. Thực lực mạnh hơn hắn, địa vị lại thấp hơn hắn, sớm muộn gì hai người cũng sẽ xảy ra xung đột. Hơn nữa, hắn làm thiên đế đã lâu như vậy mà vẫn chưa thể thống nhất thế lực của toàn bộ Hồng Hoang. Lòng người khó đoán, mọi người đều có suy nghĩ riêng, tin tức dễ dàng bị tiết lộ. Chi bằng tin tưởng ma tộc sẽ không phản kháng, không bằng tin tưởng vào đao trong tay mình. Tuy hắn đã đưa ra quyết định nhất định, nhưng vẫn phải hỏi qua đạo tổ mới được. Ngọc Đế nói xong, liền trực tiếp đi đến Tử Tiêu Cung. Nói trắng ra, sau khi thánh nhân xuất thế, hắn không thể tự ý làm chủ. Hiện tại hắn càng giống một con rối. Hồng Quân bảo hắn đi về hướng Tây, hắn liền đi về hướng Tây, tuyệt đối không dám có chút nghi ngờ. Khi Hạo Thiên Ngọc Đế đến Tử Tiêu Cung, Hồng Quân chỉ nói 4 chữ, ma tộc đáng tin. 4 chữ này đã quyết định thái độ của thiên đình đối với ma tộc. Hạo Thiên có chút bất lực, cuối cùng vẫn không thể tự làm chủ. Thậm chí suy nghĩ của hắn, Hồng Quân cũng không thèm nghe. Hắn khẽ thở dài, xoay người rời đi. Đồng thời, hắn cũng có chút uể oải. Làm chó cho ông ta cả đời, cuối cùng vẫn không ngẩng đầu lên được. Khi Hạo Thiên Ngọc Đế trở về Lăng Tiêu Bảo Điện, trực tiếp nói, phong Ma La làm Nam Ma Vương, định cư ở Nam Thiệm Bộ Châu, phòng ngừa ma tổ La Hầu xâm lược. Thánh nhân đã có quyết định, các vị tiên gia cứ việc chấp hành. Nghe Ngọc Đế nói, mọi người đều hít sâu một hơi, cảm thấy vô cùng bức bối. Ngọc Đế trở về nhanh như vậy, đã nói rõ một số chuyện. Bọn họ là thần tử, tự nhiên cũng có suy nghĩ riêng. Ngọc Đế bị thánh nhân sai khiến như vậy, trong lòng bọn họ cũng có chút bất mãn. Nhưng bất mãn thì sao? Chẳng phải vẫn phải đi theo bước chân của thánh nhân sao? Từ Phương hít sâu một hơi, linh thạch của hắn đã sớm bám vào người Cự Linh Thần. Nghe Ngọc Đế nói, hắn cũng hiểu đây tuyệt đối là ý của thánh nhân. Nhưng hắn có thể khẳng định, đám ma tộc này cuối cùng chỉ có một kết cục, đó là phản bội. Hắn biết rõ thủ đoạn của ma tổ La Hầu, ta không phải cố ý thả bọn họ ra. Chi voi thực lực thánh nhân hỗn nguyên của hắn, muốn phong tỏa ma giới chẳng phải là dễ như trở bàn tay sao? Nói trắng ra, chính là muốn dùng đám ma tộc này để thăm dò một chút. Không biết đạo tổ nghĩ thế nào, lại đáp ứng yêu cầu của bọn họ. Từ Phương nhẹ nhàng truyền âm cho Hạo Thiên. Ngọc Đế trong lòng, hắn thản nhiên nói, Thái Bạch Kim Tinh, ngươi đi truyền chỉ đi. Ta mệt rồi, muốn nghỉ ngơi vài ngày. Thái Bạch Kim Tinh tự nhiên đi truyền chỉ, tuân mệnh. Các tiên gia khác đều tản đi. E rằng rất nhanh, tin tức ma tộc định cư ở Nam Thiệm Bộ Châu sẽ lan truyền khắp Hồng Hoang. Thánh Tôn đến đây có việc gì? Theo ta được biết, quan hệ của Thánh Tôn và mấy vị thiên đạo thánh nhân không tốt. Hơn nữa, ta là đệ tử của Hồng Quân, là môn đồng dưới trướng ông ấy. Thánh Tôn riêng gặp ta biết ăn nói thế nào đây? Giọng nói của Từ Phương vang lên bên tai hắn. Yên tâm, nơi này ta đã thiết lập kết giới, không ai có thể đột phá. Chỉ cần ngươi không nói, ai biết ngươi có liên lạc với ta. Ngươi đã trảm tam thi, công đức đã đủ, tại sao vẫn không chịu thành thánh? Hạo Thiên có chút bất lực, ta sao lại không muốn lập tức thành thánh? Chỉ là thánh nhân trên trời đều đã quy vị, trong Hồng Hoang, thánh vị có hạn, đã sớm không còn danh ngạch, sao ta có thể mơ ước? Từ Phương cười lớn, ngươi đúng là đệ tử của đạo tổ. Theo đạo tổ nhiều năm như vậy, đạo tổ lại không nói cho ngươi chuyện này. Từ khi đạo tổ hoàn toàn hợp đạo, thành tựu hỗn nguyên, ông ta chính là thiên đạo chính là ông ta. Nói cách khác, thiên đạo đã trở về hỗn độn, thế giới Hồng Hoang, tranh đoạt thánh vị đã không còn ý nghĩa. Thiên hạ tu sĩ nếu có cơ duyên, đều có thể thành thánh. Chỉ là các thánh nhân đều giấu kín, không công bố chuyện này. Ta thấy đối với người trong thiên hạ quá bất công, mới nói cho ngươi biết. Ngươi có biết tâm ý của ta không? Nghe Từ Phương nói, Hạo Thiên Ngọc Đế sắc mặt đại biến. Chờ đã, Thánh Tôn nói là sự thật sao? Ân tình năm xưa Thánh Tôn tiến cử, Hạo Thiên không một ngày nào quên. Hôm nay lại nói cho Hạo Thiên tin tức này, đối với ta mà nói, cho dù là cha mẹ ruột cũng không bằng. Ngày sau nếu ta thật sự có thể thành thánh, đều là nhờ sự dạy bảo của Thánh Tôn. Đồng thời, trong lòng hắn oán hận Hồng Quân, lại không nói cho hắn chuyện này. Có thể tưởng tượng, trong lòng ông ta, hắn rốt cuộc có địa vị gì? Hắn cũng chỉ là một quân cờ trong tay ông ta mà thôi. Đã như vậy, sao không nhân cơ hội thoát khỏi ông ta? Ta có thiên đình trong tay, dưới trướng tuy có đệ tử thánh nhân của các môn phái, tán tu, tà đạo đủ cả, nhưng chung quy vẫn có thể tập hợp được một nhóm người trung thành với ta. Chỉ cần ta có thể thành thánh, lại có Thánh Tôn Từ Phương bên cạnh che chở, còn sợ không thể đặt chân ở Hồng Hoang sao? Hơn nữa, công đức ta tích lũy nhiều năm cũng không ít. Cho dù là công đức thành thánh hay là biện pháp khác, chắc chắn đều có khả năng. Thánh Tôn, tại sao các thánh nhân lại tránh né, không muốn công bố chuyện thánh vị? Trong này còn một tầng ý nghĩa,
đó là tại sao Thánh Tôn lại nguyện ý công bố. Từ Phương trầm mặc một chút, chỉ là một đám nhát gan mà thôi. Nếu trên đời có quá nhiều thánh nhân, thì đám người cao cao tại thượng này còn mặt mũi nào nữa. Bọn họ chỉ là những kẻ ích kỷ mà thôi. Ta đã thành tựu Hỗn Nguyên, cùng Hồng Quân đứng trên đỉnh thiên đạo. Hơn nữa, ta có thể nói cho ngươi biết, cho dù là Hồng Quân liên thủ với Ma Tổ, cũng không phải là đối thủ của ta. Hắn có tự tin như vậy. Năm xưa nếu không phải sợ hủy diệt Hồng Quân sẽ ảnh hưởng đến thiên đạo hồng hoang, thì làm sao lại để ông ta thành tựu Hỗn Nguyên? Quả nhiên là Thánh Tôn. Hạo Thiên tâm phục khẩu phục. Trong mắt Hạo Thiên lóe lên vẻ kính trọng. Tuy bề ngoài hắn đối với Hồng Quân cung kính vô cùng, nhưng thực chất trong lòng hắn lại có thiện cảm với Từ Phương hơn. Bởi vì Từ Phương từ khi gặp hắn, từ đầu đến cuối đều có thiện ý. Ngược lại là Hồng Quân đạo tổ, từ đầu đến cuối đều coi hắn như nô bộc, căn bản không coi là đệ tử. Cho dù là nâng đỡ hắn lên vị trí cao, cũng chỉ là coi hắn như một quân cờ mà thôi. Quân dĩ quốc sĩ chi lễ đãi chi, ngã dĩ quốc sĩ chi lễ đãi chi. Quân dĩ nô bộc chi lễ đãi chi, ngã dĩ cừu địch chi lễ hại chi. Tuy Hạo Thiên không phải người tốt, hắn tâm tư sâu sắc, làm việc chỉ vì bản thân, nhưng hắn vẫn là người biết ơn. Thôi, không cần nịnh nọt nữa, ngươi chỉ cần nhanh chóng thành thánh là được. Ta tin rằng chỉ cần ngươi thành thánh, không bao lâu nữa, chuyện này sẽ bại lộ. Đến lúc đó, cục diện toàn bộ hồng hoang sẽ thay đổi. Từ Phương hiểu rõ, chuyện này không đơn giản như vậy. Bất kể là Âm Tào Địa Phủ, Huyết Hải Minh Hà, hay là Vô Tận Chi Hải, Yêu Đình, Yêu Giới, Tam Tiên Đảo, Tam Thế Tam Thiên, vô số tu sĩ đều sẽ hướng tới thánh vị. Đến lúc đó, mới là đại sự của toàn bộ hồng hoang. Đây cũng là lý do tại sao Hồng Quân bọn họ không dám công bố. Nếu công bố, chẳng khác nào nói cho mọi người biết, bình chứng thánh nhân đã bị phá vỡ, người có cơ duyên đều có thể thành thánh. Thực ra trong lòng Từ Phương có chút bất an. Tại sao Ma Tổ La Hầu lại cam tâm tình nguyện thả ra một vị ma thánh? Chẳng lẽ hắn chỉ là vì thăm dò sao? Nhất định không đơn giản như vậy. Nếu hắn không có chuẩn bị hủy diệt hồng hoang, thì làm sao lại dễ dàng đưa ra lựa chọn như vậy? Đã đến lúc đi ma giới một chuyến. Từ Phương lẩm bẩm. Muốn giải đáp nghi hoặc trong lòng, nhất định phải đến ma giới một chuyến. Nếu không thể đến ma giới, suy nghĩ của hắn sẽ mãi mãi không được chứng thực. Hơn nữa, có một chuyện hắn phải làm. Nguyên sát rốt cuộc là ai? Không tự mình gặp mặt, trong lòng hắn luôn bất an. Đúng lúc Từ Phương đang có dự định, Tử Tiêu Cung đã sớm loạn THANHDOAN. Hồng Quân đạo tổ, thiên cơ đã hiện, thiên đạo đã tiết lộ. Từ khi thành tựu Hỗn Nguyên thánh nhân, mấy vị thiên đạo thánh nhân cơ bản đều là con rối của ông ta. Vì vậy, ông ta không có chút lo lắng nào, cũng chưa từng nhắc đến chuyện thánh vị. Dù sao đều là người của ông ta cần gì phải lo lắng chứ? Hơn nữa, ông ta cũng tin tưởng, không có thánh nhân nào nguyện ý sánh vai với DAMKIN bên dưới. Nhưng vừa rồi, thiên đạo lại tiết lộ chuyện thánh vị. Điều này khiến ông ta giật mình. Rốt cuộc là ai lại có thể giấu giếm ông ta, tiết lộ chuyện này? Phải biết rằng ông ta là Hỗn Nguyên thánh nhân, đại diện cho Hỗn Nguyên thiên đạo. Ông ta đứng trên thiên đạo, trên lý thuyết không có ai có thể cãi lời ông ta. Nhất định là Ma Tổ La Hầu. Ma tộc vừa tiến vào hồng hoang, chuyện này đã bị tiết lộ. Nhất định là Ma Tổ La Hầu cố ý gây rối, muốn cho hồng hoang càng thêm hỗn loạn. Đạo Đức Thiên Tôn cau mày nói, chuẩn đề vuốt râu, ta thấy là Thánh Tôn Tử Phương. Nhất định là hắn không an phận, muốn lung lay địa vị của Thế Tôn. Nữ oa đột nhiên lên tiếng, chẳng lẽ là Bình Tâm nương nương? Hậu thổ, chẳng lẽ Vu tộc muốn trở lại? Mấy vị thánh nhân đoán mò. Mọi người đều cảm thấy chuyện này sẽ không dễ dàng bị tiết lộ. Dù sao, cũng không ai muốn vô duyên vô cớ có thêm nhiều đối thủ như vậy. Nhưng bây giờ xem ra, sự việc không đơn giản như vậy. Có người không muốn hồng hoang yên ổn. Lúc này tin tức đã bị tiết lộ, chẳng khác nào chỉ cần có người thành thánh, thì nhất định có thể đoán ra là ai tiết lộ. Loại chuyện làm hại người khác mà không có lợi cho mình này, thật sự khiến người ta tức giận. Thôi được, đã tiết lộ chuyện thánh vị, vậy các ngươi hãy nhanh chóng truyền đạo, thu nhận đồ đệ trong hồng hoang. Đặc biệt là những người có tu vi chuẩn thánh, đều phải lôi kéo về phe mình, để chuẩn bị cho cuộc tranh đoạt thánh vị sau này. Hồng Quân xoa đầu, có chút đau đầu nói, thực ra nhìn chung, cũng không phải là quá lo lắng. Những người có tư cách thành thánh chỉ có bấy nhiêu đó. Những người khác hoặc là công đức không đủ, hoặc là tu vi không đủ, cũng không cần quá lo lắng. Chỉ là ông ta đã quyết tâm, số lượng thánh nhân nhất định phải được khống chế. Ai dám cưỡng ép đột phá, thì đừng trách ông ta không nương tay. Không còn cách nào khác, không thể để hồng hoang loạn lên. Hồng hoang một khi loạn, địa vị của ông ta sẽ bị khiêu chiến, được không bù mất. Hồng Quân có chút bất lực nhìn về phía Vô Tận Chi Hải. Tu sĩ trên đất liền có thể khống chế số lượng, nhưng trong biển cả thì phải làm sao? Tuy từ trước đến nay, sinh vật trong biển cả đều không thể tu luyện trên đất liền. Trong biển cả cũng có Tứ Hải Long Vương quản hạt, khống chế tiêu hao. Nhưng theo việc thánh vị bị bại lộ, chắc chắn trong Vô Tận Chi Hải sẽ có cường giả khác xuất hiện. Đến lúc đó lại là một trận hỗn loạn. Tứ Hải Long Vương tuy xưng là quản lý Tứ Hải, nhưng bọn họ chỉ quản lý được vùng biển cấm. Trong Vô Tận Chi Hải sâu thẳm,
Rốt cuộc có bao nhiêu yêu thú, linh thú, hải tộc cường đại, căn bản không thể tính toán được. Cho dù là với tu vi Hỗn Nguyên Thiên Đạo của ông ta, cũng không thể tìm được tất cả cường giả trong biển cả vô tận. Số lượng quá nhiều, ông ta không thể tìm kiếm từng người một, hy vọng đừng lan truyền quá nhanh. Trong hỗn độn, Ma Tổ La Hầu và Long Ma đến hư không tàng. Nơi này chính là nơi ngộ đạo của Dương Miêu Đại Tiên trong truyền thuyết. Nếu không có Long Ma dẫn đường, e rằng ngoài cơ duyên trùng hợp, không ai có thể tìm được một đạo tràng ngộ đạo trong bóng tối vô tận này. Nơi này vẫn có chút quy luật. Lần đầu tiên ta đến đây, cũng cảm thấy rất kinh ngạc. Không ngờ trong hỗn độn vô tận lại có người xây dựng đạo tràng. Long Ma cảm thán, bớt nói nhảm, mau đi mời Dương Miêu Đại Tiên. Ma Tổ La Hầu trong lòng khó chịu. Sau khi đến đây, thái độ của Long Ma dường như thay đổi rất nhiều. Long Ma gật đầu, trực tiếp chui vào đạo tràng. Sau khi bọn họ đi vào, Ma Tổ La Hầu rất nhanh cảm thấy không đúng. Nơi này không có chút khí tức sinh linh nào. Khoan đã, ngươi chắc chắn Dương Miêu Đại Tiên ở đây tu hành sao? Long Ma dường như không nghe thấy, chỉ cúi đầu đi tiếp. Lúc này, Ma Tổ La Hầu mới phát hiện, giọng nói của mình lại không truyền ra ngoài. Âm ba vẫn quanh quẩn bên cạnh hắn, dường như bị thứ gì đó ngăn cách. Khi hắn muốn đưa tay bắt Long Ma, lại phát hiện tay mình xuyên qua người Long Ma, như thể hắn là một bóng người trong suốt. Cảnh tượng này khiến hắn kinh hãi. Ta nói chứ, hù dọa ta sao? Chẳng lẽ cho rằng danh hiệu ma tổ của ta là hư danh? Ma Tổ La Hầu nổi giận. Hắn lập tức hiểu ra, nơi này tuyệt đối có cường giả. Hắn ta dùng một loại pháp tắc đặc biệt, trực tiếp chuyển Long Ma đi, mới tạo thành tình trạng hiện tại. Nghĩ đến thân phận của Dương Miêu Đại Tiên, đó là Không Tâm Dương Liễu, chính là người nắm giữ không gian pháp tắc. Không gian cắt sao? Trên người Ma Tổ La Hầu xuất hiện vô số hắc vụ, ma khí ngập trời. Nơi hắc vụ bao phủ, không gian cũng bị trấn áp. Rất nhanh, nơi này đã tối đen như mực, không còn một tia sáng. Nhưng trong mắt Ma Tổ La Hầu, tất cả mọi thứ ở đây đều có thể nhìn thấy, có thể cảm nhận được. Đột nhiên, trong bóng tối xuất hiện một tia sáng chói lọi. Tia sáng đó càng lúc càng mạnh, khiến mắt hắn đỏ ngầu. Đột nhiên, trong mắt hắn bùng lên những tia lửa. Cú này suýt chút nữa đã hủy hoại mắt hắn. Nóng, lạnh, ngươi rốt cuộc là ai? Ma Tổ La Hầu trong lòng kinh hãi. Hắn dù sao cũng là Hỗn Nguyên Ma Thánh, dù yếu cũng mạnh hơn thánh nhân rất nhiều. Cho dù là với thực lực như hắn, vẫn bị đánh bị thương trong nháy mắt. Người này ra tay một chiêu đã làm hắn bị thương, thực lực thật sự đáng sợ. Thực lực Hỗn Nguyên Thánh Nhân của ngươi e là giả tạo. Sao lại yếu như vậy? Tại sao ta luôn cảm thấy ngươi chỉ có một nửa thực lực Hỗn Nguyên, một nửa còn lại bị ai cướp mất rồi? Một tiểu mộc nhân xuất hiện trước mặt Ma Tổ La Hầu. Hơn nữa, trong mắt hắn, tiểu mộc nhân này dần dần lớn lên, sau đó biến thành một công tử tuấn tú, tay cầm quạt xếp, nhẹ nhàng phe phẩy. Trong tay hắn bay lượn một con rắn nhỏ, không ai khác chính là Long Ma. Lúc này, Ma Tổ La Hầu cũng không quan tâm đến những thứ này nữa, các hạ thực lực mạnh, ta bái phục. Chỉ là khẩu khí này có phải quá lớn rồi không? Chẳng lẽ một nửa thực lực Hỗn Nguyên của ta không xứng đứng trước mặt các hạ sao? Lời này nói ra thật sự không có chút tự tin nào. Lúc này, người nọ cười lớn, đừng giận, ta không có ý đó. Long Ma đã nói cho ta biết mục đích ngươi đến đây. Vừa hay, từ khi ta thành tựu Hỗn Nguyên, vẫn chưa được thỉnh giáo người cùng cảnh giới. Vì vậy mới hơi nóng này, đừng trách, ta có thể đáp ứng ngươi đến Hồng Hoang. Năm xưa sau khi ta đánh bại Hồng Quân, vốn định tu luyện ở Hồng Hoang. Đáng tiếc Hồng Quân giở trò, lại lừa ta nói trong hỗn độn có phương pháp thành tựu Hỗn Nguyên, hại ta lưu lạc trong hỗn độn vô số năm. Nhưng ta vẫn phải hơi cảm ơn hắn. Dù sao nếu không có hắn, ta thật sự không có cách nào đột phá thánh nhân, thành tựu Hỗn Nguyên. Chỉ là mối thù này không báo, trong lòng ta vẫn hận.